Chuyển thế, nữ đế quay về tông môn bái sư. Vừa xuất hiện liền dẫn tới các phong trưởng lão chú ý. Nhao nhao muốn đem cô thu làm đệ tử. Nhưng không ngờ nữ đế lại trước mặt mọi người toàn bộ từ chối. Quay người liền bái nhập tu tiên môn hạ phế vật. Tất cả trưởng lão gặp cảnh này. Chẳng những không có tiến lên ngăn cản. Ngược lại lại là vô cùng hâm mộ. Chỉ vì nữ đế trong mắt vị này phế vật này. Tiện tay ở giữa liền có thể phóng thích đại đạo chân lý. Một kiếm liền có thể diệt sát cảnh cường giả. Mặc dù mặt ngoài chỉ là nho nhỏ trúc cơ. Nhưng lại không ai dám đối với hắn không tuân theo. Mà nữ đế sở dĩ nhất định phải bái sư phế vật. Chỉ vì hắn kiếp trước bị gian nhân mưu hại. Đường đường nữ đế bị ép chuyển thế trùng tu. Bây giờ nhu cầu cấp bách một chỗ tiềm tu chi địa. Mà người này môn hạ không có một ai. Với cô mà nói đúng lúc là chỗ tuyệt hảo tu luyện. Lúc này gió trên sàn chính Tô Phạm có chút bất đắc dĩ. Hắn chẳng thể nghĩ tới. Chính mình cũng rốt như thế. Lại còn có người sẽ bái mình làm vi sư. Liền đứng người lên. Chậm rãi nói Ngự Kiếm Phong tôn chỉ là không ngừng vươn lên. Ta cũng sẽ không dạy bảo quá nhiều. Vạn sự còn cần tự mình tìm tòi tiến lên. Nghe nói như thế. Thiến Thiến khuôn mặt nhỏ hơi ngơ ngác. Gia hỏa này tại sao lại ăn đồ yêu giả? Bất quá cái này hợp hắn ý. Liền tiến lên một bước. Đệ tử tuân mệnh. Lập tức xung quanh vang lên một trận ồn ào. Biết Tô Phạm chân thực lực người cũng không nhiều. Lại bình thường đệ tử trong mắt. Vị tiểu sư thúc này. Chỉ là một cái đẹp trai còn lại là phế vật. Song song. Tiểu sư muội sẽ không coi trọng tiểu sư thúc chỉ vì. Tiểu sư thúc rất đẹp trai đó chứ. Sư tôn có thể hay không đem đệ tử cũng điều nhập Ngự Kiếm Gió. Tô Phạm gãi gãi đầu. Thật chẳng lẽ bị hình dạng ta hấp dẫn. Hắn xuất ra một tấm lệnh bài ném cho Thiến Thiến. Về sau ngươi chính là ta. Cạn Tây tiếp nhận khiến đệ tử. Phát hiện lệnh bài bên trong ẩn chứa một tia đạo vận. Hắn tiến dần lên thần thạch càng không có cách nào hiểu thấu đáo. Mang theo một chút nghi hoặc. Hướng phía Tô Phạm thở dài hành lễ. Đệ tử bái kiến sư tôn. Đám người thấy thế cũng là một trận hâm mộ ghen ghét. Không biết là ao ước. Chờ đợi thu đồ đệ kết thúc. Tô Phạm mang theo Cạn Tây trở lại Ngự Kiếm Phong. Sư thật là ta nên ở nơi nào tu luyện? Thiến Thiến đột nhiên hỏi. Bây giờ, hắn hàng đầu mục đích là nhanh chóng tăng lên tu vi. Nhưng mà Tô Phạm lại không chậm không vội. Chỉ vào phòng trước bếp lò. Tu luyện chi thế. Không vừa ý gấp. Ăn uống no đủ. Tu luyện mới có kình. Nói hắn trực tiếp vén tay áo lên đi vào lò bếp. Cầm lấy dao phay mạnh tay vỗ một cái. Tốt nhất nguyên liệu nấu ăn đột nhiên hiện lên ở không trung. Soạt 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 cắt. Đao pháp thật là nhanh. Thiến Thiến mắt thấy Tô Cơm giơ tay chém xuống. Có thể cảm giác được trong đó có một cỗ ý cảnh. Cho dù là cô kiến thức rộng rãi. Cũng chưa từng nghe qua có người thái thịt có thể cắt ra ý cảnh. Suy nghĩ ở giữa Tô Cơm đã đem một đạo thức ăn chay làm tốt. Bày ra trước mặt Thiến Thiến. Ăn đi những đồ ăn thế này nhưng là vi sư tự mình trồng. Chắc hẳn tại tu luyện phương diện có thể cấp cho người một chút trợ giúp. Thiến Thiến ngẩng đầu. Hồ nghi nhìn thoáng qua Tô Cơm. Hắn cầm lấy đũa nếm thử một miếng. Tuyệt mỹ món ngon đánh thẳng vào vị giác cô. Não hải không khỏi nhớ tới kiếp trước tu luyện mới bắt đầu gian nan. Từ nơi sâu xa. Hắn tựa hồ hiểu thứ gì. Rồi bị đạo vận quanh thân hiển hiện. Trong khoảnh khắc cảnh giới lại trực tiếp đột phá đến trúc cơ. Cô đứng dậy đối Tô Phạm cúi đầu. Tạ ơn sư tôn chỉ điểm. Tô Phạm ngẩn người. Không hổ là thiên tài. Ăn một bữa cơm đều có thể ngộ đạo. Sau bữa ăn Tô Phạm cho Cạn Tây thu dọn một gian nhà. Lúc này gặp cô yên lặng tu luyện. Không làm quấy rầy, bất chi bất giác. 3 ngày đã qua. Cảnh giới của cô đã là đến trúc cơ đỉnh phong. Thiến Thiến từ lĩnh ngộ bên trong tỉnh lại. Gặp sư tôn con không còn gặp phải núi. Sau đó ngay tại trong núi du đãng. Đột nhiên một cái dược viên hấp dẫn ánh mắt của cô. Bên trong trồng lấy các loại dược thảo. Một mảnh lớn đã trưởng thành. Thiến Thiến ngồi xổm ở dược viên. Đôi mi thanh tú cau lên. Vì sao những dược liệu này tất cả đều là chi vật khó tu và bổ dưỡng? Đúng lúc này. Sau lưng chuyển đến tiếng bước chân. Tô Phạm cầm trong tay một cái bình ngọc. Chậm rãi đi tới. Vừa mới bế quan kết thúc. Nên củng cố một thân tu vi. Vi sư đặc địa đi đan đường luyện chế ra chút đan dược. Đang nói Tô Phạm đem Ngọc Bình Phong giao trong tay cho Thiến Thiến. Thiến Thiến nắm chặt Ngọc Bình Phong. Trong lòng lại là có chút chấn kinh. Bây giờ mình đã là trúc cơ đỉnh phong. Sư tôn làm sao lại khám phá cảnh giới của mình. Lập tức lại gặp Tô Phạm chỉ vào viên thuốc nói. Đây đều là loại sư tổ ngươi khi còn sống. Thiến Thiến ngẩng đầu. Thần sắc hơi có vẻ mờ mịt. Sư tôn ngươi vì sao quan tâm như vậy ta? Cô phi thường cảm động. Nhưng vẫn là có một tia không hiểu. Rõ ràng hai người vừa mới nhận biết mà thôi. Một trận sư đổ chính là duyên phận. Ta không quan tâm ngươi quan tâm ai.
Tô Phạm nghiêm trang nói. Bộ dáng này cũng là để Thiến Thiến nhịn không được bật cười. Tạ ơn sư tôn, vô luận là kiếp trước kiếp này, đều không ai quan tâm qua cô như vậy. Cô sinh ra vận mệnh long đong. Nếu không phải thiên phú dị bẩm, khả năng sớm đã biến thành tên ăn mày đầu đường. Bởi vậy hắn đối đãi hết thảy sự vật đều rất lãnh đạm. Tô Phạm ngồi xổm xuống, hái một chút dược thảo. Này đều có thể dùng để tẩy tinh phạt tủy. Ngươi là chuẩn bị âu phục vẫn là tắm thuốc? Ta nghĩ tắm thuốc. Thiến Thiến không nghĩ nhiều, trực tiếp mở miệng. Tắm thuốc so khẩu phục hiệu quả tốt hơn, nhưng lại cần chịu đựng được sự thống khổ. Đã như vậy, ngươi đi trước nhìn một chút gian phòng của mình. Vi sư vì ngươi chuẩn bị tắm thuốc. Nói xong, Tô Phạm ôm dược thảo đi vào một bên khác tiến hành nấu nước. Nhìn xem bóng lưng Tô Phạm rời đi, Thiến Thiến có chút ngây người. Trong lòng nổi lên một trận gợn sóng. Cô nắm chặt lại tay nhỏ, âm thầm quyết định, về sau nhất định phải chúc sư tôn. Mà lúc này Tô Phạm một bên ngâm nga bài hát, một bên chơi đùa lấy trong tay các loại dược thảo. Rất nhanh thuốc tắm nấu xong, hắn hô lớn Thiến Thiến. Cơ thể Thiến Thiến đi vào bên người Tô Phạm, đánh giá bốn phía. Sư tôn muốn ta ở chỗ này hút sao? Mặc dù đỉnh núi chỉ có hai người bọn họ, nhưng Tô Phạm tốt xấu là nam nhân dạng này thật không được. Thiến Thiến cảnh giác mắt nhìn Tô Phạm. Hắn luôn cảm giác sư tôn có mưu đồ ý nghĩ bất chính. Liền nhìn xem Tô Phạm nói, sư tôn, ngươi rời đi một chút, không được đến nhìn lén. Tô Phạm khóe miệng hơi giật, ung dung thở dài. Thiến Thiến nếu là quá thống khổ, nhớ kỹ gọi vi sư. Ta biết sư tôn, ngươi mau rời đi. Thiến Thiến thôi thúc Tô Phạm để hắn mau chóng rời đi. Sau đó Tô Phạm đi đến sườn núi. Sườn núi có một chỗ cái đình, khả ái từng cái sân phong mỹ cảnh. Đột nhiên trong đầu xuất hiện một thanh âm. Túc chủ đánh dấu thành công mỗi ngày, tu vi gia tăng 100 năm. Lúc này Tô Phạm mặt mũi tràn đầy vấn an. Hệ thống đây là hóng gió. Cho ta nhiều tu vi như vậy. Trải qua nhiều năm như vậy đánh dấu, hắn vẫn là lần đầu đạt được 100 năm tu vi. Túc chủ đồ đệ chính là nữ đế chuyển thế. Vì vậy túc chủ cùng hưởng khí vận. Như thế đánh dấu trị số gấp bội. Còn có loại chuyện tốt này, làm sao còn không sớm nói cho ta? Thiến Thiến đến Ngự Kiếm Phong 3 ngày. Lãng phí một cách vô ích hắn 2 lần đánh dấu. Bởi vì trước đó túc chủ đồ đệ khoảng cách quá xa, không cách nào tăng thêm ý vị. Tô Phạm lúc này mới nhớ tới, 2 ngày trước đánh dấu địa điểm không tại Ngự Kiếm núi. Mình đi đường gánh cho Thiến Thiến suối luyện dược. Xem ra sau này đến tại Đồ Nhi bên người đánh dấu. Tô Phạm nghĩ thầm, ngẩng đầu nhìn về phía đỉnh núi. Khó trách ăn bữa cơm liền có thể lĩnh ngộ một tia đạo vận. Nguyên lai là nữ đế chuyển thế. Về sau Thiến Thiến sau lưng khẳng định có không ít người theo đuổi. Ta cái này làm sư phụ cũng không thể kéo chân sau hắn. Tô Phạm trong lòng suy nghĩ. Bắt đầu lĩnh hội Thiên Kinh Đại Đế. Đây là một bản thần cấp công pháp. Tham ô càng nhiều, đối với hắn tự thân tạo nghệ thì càng nhiều. Đột nhiên dưới núi truyền đến trận trận tiếng vang. Tô Phạm nhắm lại mắt hướng dưới núi nhìn lại. Chỉ gặp tông môn bên ngoài một mảng lớn sương mù màu đen đánh tới. Sương mù bên trong còn ẩn nấp lấy rất nhiều yêu thú. Hắn vô ý thức ngẩng đầu nhìn về phía đỉnh núi. Lúc này, gặp phải trên núi chẳng biết lúc nào giấy lên khói lửa xích hồng. Ngay tại đốt cháy trên núi cỏ cây. Không tốt, Tô Phạm trước tiên nghĩ. Đến cạn tân tiện tay vung lên. Huyền ảo vô cùng đạo vận từ trong tay hắn khuếch tán, dập tắt những khói lửa này. Sau đó hắn vội vàng đi vào đỉnh núi. Phát hiện Thiến Thiến giờ phút này ngâm tại trong thùng gỗ. Lúc này đóng chặt lại 2 con ngươi. Không có bất kỳ cái gì không ổn. Tô Phạm gặp cảnh này cũng hiểu biết chuyện gì xảy ra. Này xích hồng diễm hỏa là từ Thiến Thiến trên thân thả ra. Mà những cái kia đại yêu thì là nghĩ thừa dịp Thiến Thiến thời điểm niết bàn, ăn hết nhục thể của cô. Suy tư gặp Tô Phạm ánh mắt lần nữa đặt ở trên thân Thiến Thiến. Tinh xảo ngũ quan bên trên dính đầy giọt nước. Không biết là mồ hôi hay là nước. Trang diện 10 phần đẹp mắt. Xem ra còn cần rất nhiều thời gian. Tô Phạm trong lòng suy nghĩ. Lập tức nện bước chân nhỏ tiến về đình nghỉ mát. Đột nhiên 3 cỗ cường hãn khí tức đánh tới. Chỉ gặp 3 con chim thú đen nhánh lơ lửng trên không trung. Tô Phạm liếc mắt liền nhìn ra cảnh giới của bọn hắn. Có thể đến Bách Xuyên chỉ toàn yêu thú quả thực hiếm thấy. Đột nhiên một con yêu thú âm thanh kích động truyền ra. Này khí tức là đại địa chuyển thế. Là đại địa chuyển thế à? Xem ra chúng ta có hy vọng đột phá Bách Xuyên, tiến giai thành biển không muốn bút tích. Mau ăn người liền đi. Trong đó một con yêu thú vội vàng đáp lại. 3 con yêu thú tương hỗ gật đầu. Sau đó lấy cực nhanh tốc độ hướng phía dưới lao xuống. Tô Phạm thấy thế, không nhanh không chậm xuất ra một thanh tụ kiếm. Trong khoảnh khắc thao thiên kiếm cánh tràn ngập giữa không trung. Trong nháy mắt xẹt qua thân thể 3 con yêu thú. Cuối cùng yêu thú thân thể biến mất giữa thiên địa.
Sau đó Tô Phạm phủi tay giải quyết. Lần này tổng không ai quấy rầy. Sau 7 ngày Thiến Thiến chậm rãi mở hai mắt ra. Bây giờ kiếp trước thiên phú hoàn toàn kích hoạt. Tốc độ tu luyện dâng lên thành gấp trăm lần. 20 năm bên trong nàng có lòng tin lại lên đế vị. Thiến Thiến mặc xong quần áo, đi hướng sườn núi. Nhẹ giọng lẩm bẩm nói sư tôn giờ khắc này làm cái gì ở đây? Ngươi tìm ta vừa nói xong. Sau lưng liền truyền đến thanh âm Tô Phạm. Chỉ gặp nàng ôm một đống dược thảo chậm rãi đi tới. Mới từ tắm thuốc tỉnh lại. Nhất định rất mệt mỏi muốn ăn cái gì cứ việc nói. Tô Phạm nói liền vén tay áo lên hướng bếp lò đi đến. Thiến Thiến giờ phút này cũng không muốn mất hứng. Liền mở miệng Thiến Thiến muốn ăn cá. Cá vừa vặn vi sư cũng nghĩ ăn cá. Cầm tô cơm đi vào hồ cá. Nắm lên một con cá, trở lại bếp lò. Bắt đầu đạo diễn. Thiến Thiến khẽ mím môi âm thầm nghĩ. Tốc độ tu luyện của ta có thể hay không quá nhanh. Hắn bỗng nhiên có chút sợ làm bị thương tự tôn sư tôn. Sư tôn bất chi bất giác đã trở thành ràng buộc trong lòng của hắn. Nguyên địa đứng một hồi. Thiến Thiến cười khẽ lắc đầu. Đã không thể tránh né. Vậy hắn liền vui vẻ tiếp nhận, cố gắng tu luyện. Cái này nhược nhục cường thực thế giới bên trong. Một mực bảo vệ được Tô Phàm. Đây cũng là một loại đạo, lập tức Thiến Thiến nghĩ thông suốt. Một thế này ngoại trừ chính đạo đại đế. Hắn còn có một cái mục đích. Đó chính là bảo hộ Tô Phàm. Tuy nói ta có thể bảo hộ sư tôn, nhưng cũng phải cấp cho hắn một chút năng lực tự vệ. Cô ngẫm lại kiếp trước có cái gì công pháp hắn thích hợp cô xem vô số. Trong trí nhớ có thật nhiều cô nhìn qua. Nội dung lại không thích hợp công pháp của hắn. Suy nghĩ kỹ một chút. Nói không chừng có thể tìm thấy một bản thích hợp công pháp tốt cho Tô Phạm. Nghĩ không bao lâu, Tô Phạm liền bưng một bàn thơm ngào ngạt thịt cá đặt lên bàn. Huyền cơ từ không gian bên trong xuất ra rất nhiều bình ngọc. Những đạo đan dược này đối với hiện tại ngươi có tác dụng lớn. Cầm đi dùng đi, không đủ. Vi sư có thể đi đan dược phong lấy một chút thuốc. Vi sư cùng đan dược phong trưởng lão quan hệ không tệ. Sống lâu như vậy, Tô Phạm cũng là lão nhân, mặc kệ ở chỗ nào, quan hệ đều cực kỳ trọng yếu. Cùng cái khác phong tạo mối quan hệ. Ngày sau hắn nếu có cái gì khó khăn, bọn hắn sẽ không ngồi yên. Huống chi là Thiến Thiến dạng này là thiên tài. Xem chừng hắn tùy tiện mở miệng một chút. Những trưởng lão kia liền hấp tấp, hướng bên này đưa lên linh đan rượu dược. Tạ ơn sư tôn. Thiến Thiến thu hồi bình ngọc trên bàn. Miệng nhỏ ăn lấy thịt cá. Lại lần nữa đầu nhập tu luyện ở trong. Thời gian trôi qua rất nhanh. Ngày thứ hai, Thiến Thiến từ trong phòng đi ra hít thở sâu một hơi. Tốt đẹp hào quang cũng không thể hoang phế. Hắn đi vào trước cửa Tô Phạm, vỗ vỗ cửa. Sư tôn mau ra đây cùng ta một chỗ tu luyện. Không có phản ứng hắn lại quay mấy lần. Sư tôn lại không phản ứng. Hắn bỗng nhiên vỗ ầm ầm. Tô Phạm cửa phòng trực tiếp bị hắn đập ngã trên mặt đất. Trên giường bọc lấy chăn mền ngủ say Tô Phạm đột nhiên bừng tỉnh. Mơ hồ nhìn về phía ngoài cửa, xảy ra chuyện gì? Sư tôn mau dậy đi cùng ta tu luyện. Thiến Thiến đi vào trước giường, đem Tô Phạm từ trên giường kéo lên. Tu luyện một chút Tô Phạm bị mộng bức kéo đến ngoài cửa. Ý thức dần dần thanh tỉnh. Đối thời gian không chờ ta. Ngoại trừ thường ngày nghỉ ngơi, chúng ta hẳn là đem mỗi một phút mỗi một giây đều đặt ở trên tu hành, mới có thể truy cầu hằng cổ đại đạo. Tô Phạm lăng lăng nhìn xem tính chất cao Thiến Thiến. Trong lòng thầm than không hổ là nữ đế. Liền cùng người khác không giống. Người khác tại giai đoạn này đều muốn làm sao đột phá cảnh giới. Hắn liền nghĩ truy cầu hằng cổ đại đạo. Khoan thai ngáp một cái. Dạng này vậy ngươi đi tu luyện đi. Nói bữa sáng muốn ăn cái gì? Ăn cái gì bữa sáng? Chúng ta bây giờ hàng đầu mục đích là tu luyện. Mau cùng ta đến. Thiến Thiến dắt lấy xốp giòn cơm đi vào vách đá. Khiến cho hắn khoanh chân ngồi xuống. Sau đó đến ngồi vào đối diện. Sư tôn chiếu vào đệ tử khẩu quyết. Chậm rãi hấp thu thiên địa tinh hoa. Giờ khắc này Tô Phạm tự hồ cảm thấy đối phương mới là sư tôn. Mà hắn là bất thành khí đệ tử. Thiến Thiến vi sư không cần tu luyện. Tô Phạm nhịn không được nói. Cái này sao có thể không đi tu luyện tu sĩ? Bản chất cùng phàm nhân khác nhau ở chỗ nào? Thiến Thiến thần sắc hơi nghiêm túc. Ta sư tôn mau cùng ta niệm, rơi vào đường cùng. Tô Phạm đi theo Thiến Thiến niệm lên khẩu quyết. Chỉ bất quá đọc lấy. Chính hắn là hoàn toàn đầu nhập vào. Ngược lại Tô Phạm dựa vào một bên trên bàn đá. Khoảng cách gần thưởng thức Thiến Thiến bộ kia mỹ nhan thật là dễ nhìn. Trong núi không biết tuế nguyệt. Bất chi bất giác một năm qua. Tô Phạm triệt để thành Thiến Thiến trong nội tâm không thể chặt đứt ràng buộc. Nàng mỗi ngày lôi kéo Tô Phạm tu hành. Chính là Tô Phạm mỗi lần đều lười biếng. Khiến cho cô rất tức tối. Sư tôn ngươi xảy ra chuyện gì? Tu luyện thế nào lâu như vậy? Cảnh giới vẫn là không nhúc nhích. Thiến Thiến đứng lại trước mặt Tô Phạm. Dùng đến thiếu nữ tư thái giận dữ mắng mỏ Tô Phạm. Ngươi không muốn luôn lười biếng.
Ta cũng đã sớm nói, cảnh giới của ta sẽ tự mình dâng lên. Tô Phạm đem Thiến Thiến lạp đến một bên ghế đá ngồi xuống. Lại nói không muốn luôn sụ mặt. Ta là sư phó ngươi không phải đồ đệ ngươi. Thiến Thiến vô ý thức sờ mặt mình một cái. Đừng giật ra chủ đề. Ngươi đã nói ngươi cảnh giới sẽ tự mình tăng. Vậy tại sao còn là trúc cơ? Tô Phạm cười cười. Ngươi không phải cũng che giấu tu vi. Không biết bắt đầu từ lúc nào. Thiến Thiến tu vi hắn đã thấy không rõ. Xem ra là dùng một loại thủ đoạn nào đó cao minh đem nó ẩn tàng. Thiến Thiến sững sờ. Vậy ngươi bây giờ là cảnh giới gì? Bán thánh sư tôn ngươi lại bắt đầu nói đùa. Hắn càng tức. Giống Tô Phạm dạng này mỗi ngày lười biếng mò cá. Sao có thể cùng bán thánh dính vào bên cạnh? Nếu có thể vậy trên đời này không hoàn toàn là bán thánh sao? Nói ngươi lại không tin. Thiến Thiến ta đi tông môn đi một chút. Tức giận vì cái gì hắn nói như thế có căn cứ đâu. Vì cái gì hắn cứ như vậy để đồ đệ hao tâm tổn trí. Một bên khác Thiến Thiến đã đi tới Kiếm Tông. Vừa xuống núi liền có đệ tử hướng hắn lên tiếng kêu gọi. Thiến Thiến sư tỷ. Thiến Thiến nhìn về phía sau lưng hai tên nữ đệ tử. Gặp bọn họ thần thái trước khi vội vàng xuất phát. Liền hỏi các ngươi muốn đi đâu. Hồi sư tỷ mấy ngày nay cấm chế tháp mở ra. Chúng ta muốn đi vào cấm chế tháp tu hành. Cấm chế tháp Thiến Thiến hơi suy tư. Hắn giống như nghe người ta nói qua. Tòa tháp này là Kiếm Tông Thái Thượng Lão Tổ thành lập. Bên trong có 20 tầng cấm chế thí luyện cung cấp đệ tử lĩnh ngộ. Đề nghị 1 năm mở ra một lần. Mỗi lần mở ra đều có thật nhiều đệ tử đi vào tu luyện. Vừa vặn đi bên trong bớt giận. Thiến Thiến hừ lạnh một tiếng. Dạo bước hướng cấm chế tháp phương. Hướng đi đến cô cũng không có dễ dàng như vậy. Thiến Thiến rời đi. Đứng sau lưng cô hai cái sư muội liếc mắt nhìn nhau. Khí chàng thật là đáng sợ. Ai gây sư tỷ tức giận? Đoán chừng là tiểu sư thúc đó. Cũng chỉ hắn có thể gây sư tỷ tức thôi. Hai người nói thầm một trận. Mới hướng cấm chế hướng tháp phương đi đến. Cấm chế ngoài tháp. Đệ tử tụ tập. Thiến Thiến đi vào tháp trước. Chấp trưởng phong một vị sư huynh đi tới. Sư muội muốn nhập tháp sao? Thiến Thiến rất nhẹ gật đầu. Tốt hơn lĩnh ngộ nhiều thêm. Hết thảy cẩn thận. Hắn thân thể tránh ra. Đợi Thiến Thiến nhập tháp sau. Hắn đi vào đồng thời chấp trưởng phong sư đệ trước mặt. Nói cho sư tôn. Thiến Thiến sư muội nhập tháp. Chấp trưởng phong điện đường thủ vệ dừng đóng nhưng hai mắt nhắm lại. Cảm ngộ thiên địa linh khí. Hắn mở hai mắt ra, lạnh nhạt mở miệng. Chuyện gì về sư tôn người xưng sư huynh? Nói cạn Thiến Thiến sư muội đứng im tại tháp tu luyện. Nghe vậy dừng đóng nhưng bỗng nhiên đứng người lên. Thân hình hãi xuống. Líu lo biến mất tại nguyên chỗ. Đứng im ngoài tháp. Dừng đóng nhưng đột nhiên xuất hiện. Dọa đệ tử khác kêu to một tiếng. Cùng một thời gian. Trừ Tô Cơm bên ngoài. Cái khác Gió Phong Trúc cũng là đột ngột xuất hiện. Đứng ở rừng đóng mặc dù bên cạnh. Bọn hắn cũng tiếp vào đệ tử hồi báo tin tức. Chạy tới nơi này đầu tiên, 1 năm ròng rã. Từ lúc Thiến Thiến gặp phải sóng gió. Bọn hắn liền chưa thấy qua nha đầu một chút. Cơ hồ không gặp phải. Thậm chí nhiều lần để Tô Phạm tới từ chối trước mặt của bọn hắn. Cái này khiến bọn hắn rất đau dạ dày. Nếu không phải ngươi thiên phú bất phàm, nào có tư cách để chúng ta những lão nhân gia này cúi đầu cầu kiến. Thời gian 1 năm, cũng không biết tiểu nha đầu này phải chăng có tăng lên. Dừng lông mày nhưng vuốt vuốt bạch hồ. Gần đã qua 1 năm, nàng phi thường chú ý Thiến Thiến. Cũng thường xuyên đem Tô Phạm gọi vào chấp trưởng phong. Nghe ngóng tình huống đối phương. Nhưng là mỗi lần Tô Phạm đều sẽ lấy Thiến Thiến tu hành. Hết thảy thuận lợi kết thúc chủ đề. Trêu đến tâm hắn ngứa một chút. Hiện nay Thiến Thiến nhập cấm chế tháp thí luyện. Đây là một cái cơ hội cực kỳ tốt. Hắn ngược lại muốn xem. Thiến Thiến đến tột cùng tăng lên bao nhiêu. Ít nếu như không có đạt tới giai đoạn dự đoán của hắn. Hắn cho dù chết cũng muốn đến ngự kiếm trên đỉnh. Tự mình chỉ đạo đối phương tu hành. Cái khác chủ ý nghĩ cơ hồ cùng đóng nhưng không dị. Bọn hắn cũng nghĩ nhìn xem đêm trước đến tột cùng có tăng lên nhiều ít. Tưởng tượng năm đó. Bổn tông chủ đoạn thời kỳ này cũng liền đột phá gần đến 5 tầng. Trước kia Tịch Thiên Phú. Các ngươi cảm thấy có thể đột phá nhiều ít tầng Lâm đóng nhưng hỏi ước chừng 5 tầng. Các tông chủ trầm ngâm cho ra đáp án. Nếu như là để cho bọn họ tới dạy. Bọn hắn dám lớn mật dự đoán đêm trước có thể đột phá tầng 8-9. Nhưng không phải Thiến Thiến ở tại Ngự Kiếm Phong. Tô Phạm không có bản sự dạy người. Hắn vốn là chưa xuất sư đệ tử. Dạy phổ thông đệ tử có lẽ có thể làm. Nhưng dạy dị bẩm thiên phú không được. Bổn tông chủ ý nghĩ cùng các ngươi không kém bao nhiêu. Hiện tại chỉ hy vọng hắn có thể thuận lợi tiến vào ta dự đoán cấp độ. Lâm đóng nhưng ngẩng đầu. Hai tay kèm ở sau lưng. Yên lặng chờ đứng im động tĩnh bên trong. Đứng im bên trong Thiến Thiến đã đi tới tầng thứ 2. Bên cạnh có vô số phi kiếm hư ảnh. Không chút lưu tình hướng cô đâm tới.
Chỉ gặp cô đứng tại chỗ suy nghĩ khẽ động. Quanh thân phi kiếm hư ảnh trong nháy mắt tiêu tán. Rất yếu đề nghị. Thiến Thiến không khỏi nhíu mày lại. Cái này cùng hắn tưởng tượng không giống nhau lắm. Xem ra cần phải đi lên nhiều mới được. Nói cô đi đến tầng thứ 3. Tầng thứ 3 đề nghị chỉ so với tầng thứ 2 mạnh hơn một chút. Thiến Thiến cũng rất nhanh đột phá. Đến tầng thứ 4, phi kiếm hư ảnh rốt cục có một tia hương vị kiếm ý. Hắn từ không gian pháp bảo bên trong lấy ra tụ kiếm. Cơ sở kiếm quyết khắc trong tâm khảm. Đột nhiên xuất kích. Phi kiếm hư ảnh trong nháy mắt tiêu tán. Lần nữa bước lên tầng lầu. Hắn cùng Cơm Phạn chờ đợi lâu như vậy. Trừ bỏ mới quen ngày đó lĩnh ngộ đạo vận bên ngoài. Cũng học được cơ sở kiếm quyết. Cũng từ cơ sở kiếm quyết bên trên cảm ngộ ra một tia sáng kiến. Nhưng mà hắn không biết là, tại hắn xông tháp trong khoảng thời gian này, ngoài tháp nhấc lên ầm vang sóng lớn. Có người bên trên tầng thứ 5. Có đệ tử mở miệng. Có phải hay không là Thiến Thiến sư tỷ? Lâm Đệ nhưng bọn người mở to hai mắt. Tựa như thật sự là tiểu nha đầu kia. Cấm chỉ tháp vừa mới mở ra. Tuy có rất nhiều đệ tử đi vào, nhưng trong tông môn cường đại đệ tử còn không có nhập tháp thí luyện. Bây giờ có khả năng nhất leo lên tầng thứ 5. Chỉ có một người Thiến Thiến. Tầng thứ 6, lại có đệ tử hô to. Lâm lông mày nhưng bọn người nghe tiếng ngẩng đầu. Tâm tình không khỏi bắt đầu vui vẻ. Tốt thế mà xông qua tầng thứ 6. Bất luận có phải hay không Thiến Thiến, cái này đệ tử đều coi trọng đáng giá cô. Tầng thứ 7. Nhanh như vậy Lâm Đệ lông mày nhưng bọn người kinh ngạc một chút. Miệng hơi trướng. Lúc này mới vừa lên tầng thứ 6. Tại sao lại bên trên tầng thứ 7? Đây là bay thẳng sao? Bọn hắn không thể tin được cái tốc độ này. Cấm chỉ trong tháp thí luyện cũng không phải nói đùa. Cấm chỉ trong tháp, Thiến Thiến tốc độ không giảm. Tiếp tục lên cao thẳng đến tầng thứ 10 tháp mới dừng lại. Như thế nào kiếm một đạo tang thương thanh âm khàn khàn truyền đến. Tầng thứ 10 không còn phi kiếm hư ảnh. Chỉ có trống trải đục bích cùng dư âm. Thiến Thiến nhắm đôi mắt lại. Trong đầu hồi tưởng lại ngự kiếm trên núi. Tô Phạm đối giải kiếm kiến. Kiếm tại tâm chấp trưởng tại tay thế công dũng mãnh. Thẳng tiến không lùi kiếm là ta vốn là kiếm. Lúc trước cô cũng là dựa vào câu nói này mới lĩnh ngộ kiếm ý. Như thế nào kiếm ý? Tang thương thanh âm khàn khàn lại lần nữa đặt câu hỏi. Đại biểu hắn đồng ý quan điểm Thiến Thiến. Kiếm đạo như hồng. Dùng thạch dẫn cho người khác đột ngột xuất kích. Làm địch nhân trở tay không kịp. Tấn công địch 3 phần. Giữ lại cho mình 7 phần. Mới có thể hiện ra mạnh nhất kiếm ý. Thiến Thiến mở miệng nói. Câu nói này đồng thời xuất hiện ở trong miệng Tô Phạm. Nhưng hắn một mực không thể nào hiểu được. Nói đến như thế. Ngươi xông đến nơi này. Phải chăng đối đề nghị có rõ ràng cảm ngộ? Tang thương thanh âm lại lần nữa vang lên. Thiến Thiến đi sâu dừng lại. Đột nhiên minh bạch cái gì? Đa tạ chỉ điểm. Lập tức hắn nguyên địa ngồi xếp bằng. Kiếm ý dần dần hiển hiện quanh thân. Cảm ngộ trước đó xông tháp kinh lịch. Vấn đề thứ 2. Đáp án hắn hoàn toàn không có. Làm được hắn cảm thấy phía dưới kiếm ý quá yếu. Cho nên không có cái gì ẩn tàng. Trực tiếp đánh tan hải đăng. Thật tình không biết hắn phạm vào sai lầm to lớn. Đề nghị không giữ lại chút nào hiện ra át chủ bài. Rơi vào trong mắt người khác. Tấn công địch 3 phần. Giữ lại cho mình 7 phần. Câu nói này không phải không có lý. Địch nhân nhìn không thấy mới là mạnh nhất. Dòng dã sau một ngày. Thiến Thiến hoàn toàn tỉnh ngộ. Hắn quanh thân còn quấn xích hồng kiếm ý. Thiên mệnh vì phụng. Thánh khiết xích viêm. Xích viêm cùng kiếm ý dung hợp lẫn nhau. Diễn sinh ra chỉ thuộc về kiếm ý của cô. Cô đứng dậy một tay đặt trước bụng. Váy áo thuận kiếm ý hướng về sau lắc lư. Đã có một tia khí chất nữ đế. Không sai biệt lắm. Thiến Thiến ngẩng đầu. Những cảm ngộ này với hắn mà nói đã đầy đủ. Không cần thiết lại lần nữa hướng phía trước. Xoay người hướng tháp hạ đi đến. Tại hành tẩu thời điểm, hắn lại nghĩ tới Tô Phạm đối giải kiếm kiến. Sư tôn hắn đối kiếm ý cảm ngộ sâu như vậy. Không có khả năng cả ngày lười biếng. Sở đông làm tây kiếm đều không động vào một chút. Làm sao có loại này cảm ngộ, hẳn là hắn thật sự là bán thánh. Thiến Thiến không khỏi nhớ tới Tô Phạm, nhưng hắn bộ dáng này, chỗ nào như bán thánh? Hắn nghĩ không rõ lắm. Dứt khoát liền không nghĩ. Như thế nào đi nữa? Tô Phạm trong mắt hắn đều là cái kia thích mò cá lười biếng. Không cầu phát triển sư tôn. Cô sẽ dùng hết tất cả biện pháp bảo hộ hắn. Tiến đến ngoài tháp. Lâm Đệ những đám người đã đứng một ngày. Trong mắt bọn họ vằn vện tia máu. Hiển nhiên đã ở chỗ này dương mắt nhìn hồi lâu. Nếu không phải cấm chế tháp có minh xác quy định, phá đơn cảnh về sau người không thể lại vào tháp, bọn hắn đã sớm xông vào xem xét. Xông tháp người có phải hay không cạn tích 10 tầng. Dòng dã 10 tầng ngoại trừ Tôn Nghị. 5 năm bên trong không có người thể xông đến tầng thứ 10. Lâm Đệ thần sắc hơi có vẻ hưng phấn.
Kiếm tông thật sự là nhặt được bảo bối. Bực thiên phú này ngày sau tất nhiên vượt qua bọn hắn. Cùng kiếm tông làm ra cống hiến to lớn. Sông Tháp đệ tử đã một ngày không có di chuyển. Chắc là tại cảm ngộ lão tổ. Vạn Linh Phong trưởng lão lại mở miệng nói. Cảm ngộ không phải nhất thời nửa khắc sự tình. Tông chủ ta đề nghị gia tăng thời gian mở tháp. Chuẩn Lâm Đại không chút do dự nói. Quy định là người quyết. Tùy thời có thể sửa đổi lấy. Bọn hắn không cần thiết vì chút điểm thời gian này. Mà đi sông tháp đệ tử tiến hành cảm ngộ. Thiến Thiến chậm rãi từ trong tháp đi ra. Nhìn thấy bên ngoài đứng nhiều người như vậy. Dừng một chút mới vừa tới Lâm Đại những bọn người trước mặt. Tông chủ chư vị trưởng lão ra nhanh như vậy. Sẽ không cảm ngộ thất bại chứ? Lâm Đại nóng nảy khoa tay múa chân. Hỏi vừa mới xâm nhập 10 tầng có phải hay không là ngươi? Là ta. Thiến Thiến đáp lại. Vậy sao ngươi ra nhanh như vậy? Đừng lo lắng. Bổn tông chủ đã tăng lên thời gian của tháp mở ra. Ngươi có thể ở bên trong thời gian lâu một chút. Lâm Đại hận không thể để Thiến Thiến trở về. Đệ tử lĩnh ngộ đã đủ nhiều rồi. Liền không chỉ hoãn chư vị đồng môn tu hành. Thiến Thiến mắt nhìn xung quanh sư huynh muội đứng đấy. Lâm Đại bọn người nghe vậy. Trong lòng thầm than. Tuổi còn trẻ liền có thể lĩnh ngộ nhanh như vậy. Nói chuyện lại êm tai, không hổ là thiên tài. Bây giờ suy nghĩ một chút, bọn hắn phi thường hối hận. Liền không nên để Thiến Thiến gia nhập Ngự Kiếm Phong. Bên người có đệ tử như vậy. Mỗi ngày tâm tình nên tươi đẹp đến mức nào. Ghê tởm không phải liền là dáng dấp đẹp trai một chút sao? Đặt ở 100 năm trước, ta cũng là kiếm tông bên trong lừng lẫy nổi danh. Bọn hắn phi thường ghen ghét Tô Phạm. Tông chủ chư vị trưởng lão. Nếu là đã xong, đệ tử liền về núi Ngự Kiếm. Nói xong Thiến Thiến lách qua bọn hắn. Đang chuẩn bị hướng Ngự Kiếm Phong đi đến. Lúc này Lâm Đại bỗng nhiên kêu hắn lại. Nếu là có gì, chỗ nào không hiểu, đều có thể đến Chỉ Trường Phong tìm kiếm. Bổn tông chủ nếu là khuyết thiếu tu luyện dược liệu, cũng có thể đến Đan Dược Phong tìm ta. Đan Dược Phong trưởng lão tiếp tục mở miệng. Lâm Đại dẫn đầu. Cái khác phong chủ không cam lòng yếu thế. Nhao nhao nói ra lời mình muốn nói. Cái này khiến xung quanh đệ tử vô cùng hâm mộ. Thiến Thiến sư tỷ có loại đãi ngộ này. Thiến Thiến nghe vậy, xoay người kiều nói hoành cổ. Không đổi lãnh đạm đáp lại nói. Tạ tông chủ cùng chư vị trưởng lão. Nhưng sư tôn đã đưa cho đệ tử đầy đủ dược vật tu luyện. Cũng cho đệ tử đầy đủ lĩnh ngộ. Không cần làm phiền chư vị. Nói xong Thiến Thiến chậm rãi rời đi. Nhìn Thiến Thiến rời bóng lưng đi. Lâm Đại cái kia cắn răng. Tô Phạm quả thật có thể cho đầy đủ dược vật tu luyện. Nhưng có thể cấp cho đầy đủ lĩnh ngộ. Đơn giản chính là nói láo. Hắn có thể cho cái gì lĩnh ngộ? Dạy ngươi lĩnh ngộ nấu cơm. Vẫn là trồng rau nuôi gà. Không được, sau khi trở về nhất định phải sửa sang một chút dung nhan. Lâm Đại bọn người âm thầm tức giận rời đi. 2 ngày sau Lâm Đại chờ chúng nam nhân trưởng lão xuất hiện xây tông đại đường. Bọn hắn mặt mày tỏa sáng. Quần áo chỉnh tề, bên miệng râu ria cạo đến sạch sẽ. Lấy hoàn toàn hình dạng mới ra hiệu đám người. Tông chủ bọn hắn làm cái gì? Làm sao từng cái thay đổi? Có đệ tử nhịn không được thảo luận. Đại khái là bị Ngự Kiếm Phong tiểu sư thúc khí à? Ngự kiếm trên núi. Tô Phạm tiến hành mỗi ngày đánh dấu. Hệ thống nhắc nhở túc chủ mỗi ngày đánh dấu thành công. Tu vi gia tăng năm 120. Ngộ tính gia tăng 20%. Lại tăng thêm 20 năm tu vi. Xem ra cùng đêm trước mạnh lên nhất định có quan hệ. Tĩnh trí sự tỉnh tháp. Toàn tông trên của hạ đều biết. Hắn cũng không ngoại lệ. Không nghĩ tới thời gian ngủ trưa. Thiến Thiến thế mà làm ra chuyện lớn như vậy. Còn cùng người không việc gì lại trở lại Ngự Kiếm núi. Thậm chí khí thế hung hăng chừng hắn. Sư tôn. Thiến Thiến thanh âm tại sau lưng vang lên. Tô Phạm xoay người, cái này cho ngươi. Thiến Thiến đưa qua một quyển sách. Tô Phạm tiếp nhận thư tịch nghi hoặc ngẩng đầu. Hoành cổ vạn tượng quyết, đây là cái gì? Một loại thích hợp sư tôn tu luyện công pháp. Thiến Thiến đáp lại. Đây là hắn suy tư 1 năm. Mới dần dần viết ra công pháp. Từ đó là một chút cải biến. Phi thường thích hợp bây giờ nhìn sự nhu nhược của Tô Phạm. Tô Phạm lật ra tờ thứ nhất. Lập tức trong đầu hệ thống truyền đến nhắc nhở. Hệ thống nhắc nhở. Kiểm trắc đến. Thiên cực công pháp Hằng cổ vạn tượng quyết phải chăng tu luyện thiên cực. Tô Phạm thoáng nhẹ nhàng thở ra. Trước kia hắn còn không xác định Thiến Thiến phải chăng có trí nhớ kiếp trước. Nhưng hắn hiện tại xác định. Hắn có phải không có khả năng tiện tay ném cái công pháp. Tô Phạm nói nếu là đồ đệ tâm ý. Hắn tại sao có thể lãng phí. Gặp Tô Phạm nhìn chằm chằm tờ thứ nhất không nhúc nhích. Thiến Thiến vỗ xuống bờ vai của hắn. Sư tôn. Tô Phạm lấy lại tinh thần lộ ra tiếu dung. Đa tạ Thiến Thiến. Thiến Thiến thần sắc hơi vui. Sư tôn không cần để ý. Đây là đệ tử việc nên làm. Nhìn một cái đây mới là thân đệ tử lời nên nói. Mỗi ngày cùng hắn. Vậy sẽ hoàn toàn liền không có đệ tử giác ngộ. Tô Phạm cười thu hồi Hằng cổ vạn tượng quyết.
Sư tôn hiện tại không tu luyện sao? Thiến Thiến hỏi. Thiên cực công pháp khẳng định là càng sớm tu luyện càng tốt. Ta đã luyện thành. Tô Phạm giơ lên ra tay. Hằng cổ vạn tượng quyết cơ sở linh lực hiện ra tại trong tay. Thiến Thiến cái này đã luyện thành. Sư tôn hắn giống như chỉ nhìn tờ thứ nhất mà. Hắn vội vàng bắt tay lấy Tô Phạm. Một mặt không dám tin nhìn xem một tấm kia liền luyện. Sư tôn ngươi là thế nào luyện thành? Thiên tài cũng phải cảm ngộ qua mới có thể luyện thành. Chớ nói chi là Tô Phạm là loại kia nhìn qua không có chút nào tư chất. Chẳng lẽ hắn vụng trộm tiến vào phòng ta nhìn qua? Thiến Thiến âm thầm suy tư. Trong lòng đối với Tô Phạm nghi hoặc lại tăng thêm mấy phần. Hắn duỗi ra bạch chất cánh tay, sờ về phía lồng ngực Tô Phạm. Thiến Thiến ngươi làm gì? Chúng ta là sư đồ, không thể làm sự tình vui vẻ. Tô Phạm gặp Thiến Thiến ở trên người hắn sờ tới sờ lui, mở miệng ngăn chặn Thiến Thiến. Khóe miệng của hắn hơi rực. Hắn không biết Tô Phạm vì cái gì có mặt nói ra câu nói này. Một năm này ở chung thời gian, Tô Phạm cũng không có làm ra cử động vui vẻ. Chỉ là mỗi lần đều bị hắn phát hiện. Sau đó đối phương giả ngu bổ sung năng lượng hỗn đi qua. Ta trở về tu luyện. Thiến Thiến cảm thấy ngại, hướng gian phòng của mình đi vào trong. Ngươi lần tu luyện này lại muốn bao lâu vậy? Tô Phạm vẫy vẫy tay. Nha đầu này cũng quá thích tu luyện. Mỗi lần đều phải vài ngày công phu mới ra ngoài. Cũng không biết là nghĩ thế nào. Trong phòng như thế buồn bực, nàng lại thế nào tiếp tục chờ đợi. Thiến Thiến xoay người. Ước chừng 7 ngày qua đi. Trong 7 ngày này, hy vọng sư tôn hảo hảo tu luyện. Đừng lại để đồ nhi hao tâm tổn trí. Nói xong Thiến Thiến đi vào gian phòng. Tô Phạm bất đắc dĩ. Hắn mỗi ngày đều có chăm chú đánh dấu. Tốt vậy chỗ nào không chăm chú. Sau đó thời gian bên trong, Tô Phạm như cùng đi Nhật Bản. Tưới hoa cho cả ăn nhìn mặt trời mọc mặt trời lặn. 7 ngày sau Thiến Thiến trong phòng, truyền đến như có như không linh lực ba động. Tô Phạm quay đầu nhìn sang. Cô vừa vặn từ trong phòng đi ra. Thần sắc hơi buồn khổ. Tô Phạm nhướng mày. Chẳng lẽ đến đại di mụ? Án thường tới nói, bắt đầu tu tiên sau nữ đệ tử đều sẽ lợi dụng linh lực ngăn cách loại bệnh trạng này, để tránh chậm trễ tu hành, mà nương theo lấy thực lực tăng lên, đại di mụ cũng sẽ chậm rãi tiêu trừ. Nhưng có chút nữ đệ tử khác biệt, bọn hắn sẽ không tận lực ngăn cách loại tình huống này. Bọn hắn là loại hành vi này vây đạo chủ động ngăn cách, chính là ngăn cách đại đạo. Cũng tỉ như Thiến Thiến, hắn liền không tận lực đi ngăn cách những việc này. Không đúng, hắn đại di mụ đích thời gian không phải hiện tại. Tô Phạm thế nhưng là đối Thiến Thiến rõ như lòng bàn tay. Ngoại trừ cảnh giới, còn lại đều biết. Suy nghĩ ở giữa, Thiến Thiến đi vào Tô Phạm trước mặt ngồi xuống. Tô Phạm nhấc lên ấm trà, hướng trong chén đổ vào nước trà. Thế nào? Thiến Thiến lục lọi đệ tử cất đặt mặt bàn. Sư tôn có biết đệ tử khiến cách làm. 7 ngày thời gian, hắn đều lĩnh ngộ đệ tử khiến bên trong ẩn chứa đạo vận. Nhưng mà mỗi lần cuối cùng đều là thất bại. Có thể rõ ràng trông thấy, lại chạm vào không kịp. Cô không hiểu rõ. Cô đường đường nữ đế được chứng kiến đạo vận đếm mãi không hết. Vì sao không thể chạm đến? Cái này nhìn qua đạo vận chẳng mạnh mẽ lắm. Tô Phạm vừa nhìn thấy đệ tử như vậy, liền biết cô đang phiền não thứ gì. Nhân tiện nói chuyện tu luyện không thể nóng vội. Ngươi càng nhanh hắn càng không trả lời. Ngươi nên phóng bình tâm thái, vững bước tiến lên. Thuận thì sinh, nghịch thì phiền. Nên tới rồi sẽ tới. Nghe vậy Thiến Thiến thoáng trầm ngâm. Thuận thì sinh, nghịch thì phiền. Cái từ này hắn nghe qua vô số lần, nhưng xưa nay không nghĩ tới sẽ xuất hiện ở trên người hắn. Đốn ngộ một hồi, Thiến Thiến ngẩng đầu. Ta đã biết. Sư tôn hắn ngược lại không gấp. Dù sao kiếp trước kinh nghiệm tu luyện còn tại đó. Biết rõ vội vàng sao động dễ dàng xảy ra chuyện xấu. Chính là một mực không thể lĩnh ngộ. Từ đó đạo vận để hắn cảm giác có sai lầm nữ. Đối Thiến Thiến, ngươi còn có chuyện gì sao? Bỗng nhiên Tô Phạm mở miệng. Tạm thời vô sự. Thế nào? Thiến Thiến nghi ngờ nói. Nghe được Thiến Thiến nói không có việc gì, Tô Phạm mắt sáng rực lên, nghiêm túc nói không có việc gì. Vậy là tốt rồi, vi sư có một cái nhiệm vụ muốn giao cho ngươi. Thiến Thiến nghe xong, lập tức nói nhiệm vụ gì? Nói như vậy, kiếm tông đều sẽ cấp cho một chút nhiệm vụ, cho cái ngọn núi lớn cho các đệ tử tu luyện. Mà Ngự Kiếm Phong là một ngoại lệ, bởi vì nơi này chỉ có 2 người bọn họ. Tô Phạm là người làm biếng không làm việc, hắn lại cả ngày không gặp người, cho cũng là cho không. Dưới mắt Tô Phạm lại đột nhiên nói có cái nhiệm vụ muốn cho hắn. Nói không chính xác là trong tông môn nhiệm vụ trừ yêu. Hắn vừa vặn có thể đón lấy. Chuyển đổi tâm tình. Nói không chính xác liền lĩnh ngộ được. Ngươi chờ một chút nha. Tô Phạm nhấc tay. Sau đó đi vào gian phòng, lấy ra một tờ danh sách đưa cho Thiến Thiến. Dưới núi cách đó không xa có cái tiểu trấn. Ngươi qua bên kia giúp vi sư mua vài món đồ.
Thiến Thiến tiếp nhận danh sách, tưởng rằng muốn mua dược liệu gì. Kết quả xem xét, lập tức mắt dụ cá bột bãi xuống. Vì cắt xén, công kích 10 con lúa nước hạt giống. Nhìn một hồi lâu, Thiến Thiến một bàn tay đem danh sách đập vào mặt bàn sư tôn. Ngươi có thể hay không? Làm chút sự tình tu tiên giả làm. Xin nhờ hắn là nữ đế được không? Mặc dù bây giờ không phải, nhưng tốt xấu đã từng là. Liền gọi hắn mua những vật này xấu hắn giá trị bản thân. Trên núi giống chim cùng gạo đều nhanh ăn sạch, lại không bổ sung. Tất cả mọi người đến đói bụng. Ngươi là nghĩ mỗi ngày ăn ngươi viên thuốc, vẫn là nghĩ mỗi ngày ăn được ăn sinh hoạt? Thiến Thiến nắm vuốt danh sách, không khỏi nhớ tới tô cơm mỹ thực chế tác, vô ý thức liếm láp xuống khóe miệng. Tốt, ta đi mua. Ngươi chờ nói xong, Thiến Thiến gặp phải rời đi Ngự Kiếm Phong. Chuyện cho tới bây giờ, hắn đã sớm quên. Mình là có bản lĩnh tiến hành tích cốc. Nhìn xem dáng người Thiến Thiến rời đi, Tô Phạm nằm xuống. Có đồ đệ chính là tốt. Không cần sự tình gì đều muốn mình làm. Ước chừng nửa ngày sau, Thiến Thiến trở về. Hắn đem mua đồ đặt ở trước mặt Tô Phạm. Tô Phạm bắt lấy trong đó một con gà trống nhìn một chút. Huyết mạch thuần khiết, thân thể cường tráng. Chắc hẳn trên núi gà mái nhất định rất thích. Lần này không cần cân nhắc sinh sôi vấn đề. Sau đó Tô Phạm lại nhìn mắt cá bột. Cá bột cũng là tốt nhất. Không khỏi tán thưởng Thiến Thiến. Ngươi thực sẽ mua đồ. Hắn kéo lấy cá bột đem bọn hắn đều ném vào hồ cá bên trong. Vung xuống vật liệu đá. Lại dùng linh lực rót vào hồ cá. Trong thoáng chốc hồ cá bên trong cá nhảy cẫng hoan hô. Thiến Thiến đi theo Tô Phạm sau lưng, lẳng lặng mà nhìn xem thân ảnh của hắn. Rốt cục, hắn nhịn không được hỏi sư tôn vì sao vui vẻ như thế. Hắn vẫn như cũ không hiểu có thể làm tu tiên giả sự tình cao hứng. Đương đột phá cảnh giới, đương thu hoạch được kỳ ngộ, đương một ngày nào đó đột nhiên ngộ đạo ý. Nhưng mà Tô Phạm lại mỗi ngày lấy nuôi gà cho cá ăn, tưới hoa nấu cơm chờ phàm nhân sự vụ làm vui. Ngày qua ngày, vui không chối từ kia, chưa hề gặp hắn cảm thấy phiền chán. Loại này niềm vui thú từ đâu mà đến? Tô Phạm ngồi xổm xuống, một bên vung đặt vào vật liệu đá. Vừa nói tu luyện cùng nuôi dưỡng vô ích. Lúc tu luyện ngươi sẽ phát giác mỏi mệt, lực bất tòng tâm. Nuôi dưỡng cũng là như thế. Ở giữa sẽ có qua rất nhiều phiền não. Chỉ khi nào vượt qua quãng thời gian này, đổi lấy chính là lòng có chỗ hướng cảm giác thành tựu. Người có sướng vui giận buồn. Thánh nhân đại đế cũng là như thế. Làm ngươi thời điểm lĩnh ngộ đột phá thất bại, sẽ chất vấn mình phải chăng không có năng lực này. Nhưng khi ngươi trọng trấn cờ trống, lấy hoàn toàn mới tâm thái lĩnh ngộ đột phá sau khi thành công, ngươi sẽ thu hoạch được trước nay chưa từng có cảm giác thành tựu. Mà nuôi dưỡng cũng là như thế. Đây là Tô Phạm nuôi cá cho gà ăn 20 năm có được kinh nghiệm. Cũng là dựa vào những kinh nghiệm này, mới lấy lĩnh ngộ đại địa thiên kinh. Thế gian có ngàn vạn đạo ngàn. Đa số đạo, ẩn chứa ý tứ không kém bao nhiêu. Có thể hay không lĩnh ngộ, quy công cho tự thân phải chăng có nghĩ qua. Thiến Thiến ngồi xổm ở sau lưng Tô Phạm, lắng nghe Tô Phạm giảng giải. Từ nơi sâu xa, trong ngực đệ tử, khiến cùng hắn tự thân đạo ý sinh ra cộng minh. Trong chớp nhoáng này, hắn lĩnh ngộ được. Đúng a, kiếp trước ta kỳ ngộ quá nhiều. Lĩnh ngộ đạo ý, cơ hồ là các tiền bối lưu lại kinh nghiệm. Chưa hề tưởng tượng qua, cái khác đạo ý phải chăng có thể cùng ta tiến hành quán thông cộng minh. Hắn tựa hồ biết, mình vì cái gì không thể tiến đến đại đế. Hắn hoàn toàn không có ý nghĩ của mình, sẽ chỉ làm từng bước tiến lên. Mặc dù tấn thăng tốc độ rất nhanh, nhưng quá gàn bướng. Dạng này hắn, đừng nói một thế, coi như lại cho hắn mấy trăm hơn ngàn thế, cũng không thể dãy đến thành công. Thiến Thiến sững sờ nhìn xem bóng lưng Tô Phạm, đột nhiên cảm thấy mơ hồ. Sư tôn hắn thật là bán thánh sao? Nếu quả thật có thực lực này, vậy ta về sau còn thế nào bảo hộ nàng? Qua không lâu, Tô Phạm xoay người, đưa tay tại Thiến Thiến trước mặt vung 2 lần. Ngươi thế nào? Thiến Thiến lấy lại tinh thần, khoảng cách gần nhìn xem Tô Phạm đẹp trai quá, gương mặt không khỏi nhiễm lên một chút ửng đỏ. Không có gì, chính là đột nhiên lĩnh ngộ được. Lại lĩnh ngộ? Tô Phạm dừng lại. Đây chính là thiên tài sao? Tùy tiện nói thời gian nói mấy câu liền có thể lĩnh ngộ. Trên thế giới tại sao có thể có loại này tồn tại làm cho người ghen tị? Thiến Thiến bánh kem gật đầu ngồi xổm tại Tô Phạm bên người không nhúc nhích. Xem ra là không có ý định trở về phòng tiến hành khắc sâu cảm ngộ. Vung xong lương thực dư sau, Tô Phạm lại đi tới chỗ sườn núi, đem gà trống nhóm cùng đồ ăn đặt ở chỗ đó. Thiến Thiến một mực cùng sau lưng hắn, không nói gì, cũng không có làm cái gì, liền lẳng lặng theo sát. Tô Phạm thì thỉnh thoảng dựng lên một ít lời đề, cùng hắn làm lấy giao lưu. Chờ tạp toái làm xong việc sau, Tô Phạm trở lại đỉnh núi.
đem mua tốt cốc loại làm ra, lợi dụng linh lực thúc đẩy sinh trưởng nảy mầm. Đã giảm bớt đi nảy mầm trước trình tự. Thiến Thiến ở một bên kéo lê cái cằm, yên lặng nhìn xem Tô Phạm. Không thích hợp, không thích hợp. Nha đầu này đã một ngày không có tu luyện. Tô Phạm hoài nghi Thiến Thiến có phải hay không đầu óc xảy ra chút vấn đề. Nha đầu này thế nhưng là một khắc cũng không dừng được. Bình thường cũng sẽ tới lải nhải 2 câu. Nhưng hôm nay lại giống nhau khác thường. Hắn ngẩng đầu hỏi Thiến Thiến. Ngươi không đi tu luyện sao? Thích hợp nghỉ ngơi một chút. Càng có thể thể nghiệm ý vị của nó. Thiến Thiến đáp lại nói. Hắn hiện tại, ánh mắt không còn câu nệ tại chỉ có tu luyện mới có thể lĩnh ngộ. Đầu tiên là đạo, phàm ý là đạo. Đi theo Tô Phạm bên người học tập cũng là đạo. Tô Phạm không biết Thiến Thiến suy nghĩ gì trong lòng. Cào phía dưới. Đã như vậy, ngươi liền giúp vi sư đem những hạt giống này trồng lên. Cốc loại đã nảy mầm. Chờ trưởng thành là ương. Cấy mạ liền có thể. Những này trình tự Tô Phạm cũng có thể giảm bớt. Nhưng hắn cũng không muốn bởi vì làm như vậy. Làm ruộng liền không có chút nào niềm vui thú có thể nói. Thế là, Thiến Thiến liền theo Tô Phạm đem cốc trọng cho chồng. Chỉ Trường Phong lâm lông mày nhưng ngồi tại điện đường xử lý sự vụ. Vạn Linh Phong trưởng lão đi vào điện đường chắp tay tông chủ. Gần đây ngoài núi xuất hiện hồng mang tứ hữu bí cảnh sắp xảy ra chuyện. Những tông môn khác có động tĩnh. Ngươi xem chúng ta mỗi cách một đoạn thời gian, Đông Hoang đều sẽ xuất hiện bí cảnh. Những này bí cảnh, có là tiền bối đại năng để lại cơ duyên, cũng có phồn hoa tươi tốt tài liệu quý hiếm. Không hề nghi ngờ chính là, những vật này đều có thể cho tông môn mang đến trợ giúp cực lớn. Lâm Đại thu thập xong sự vật, nhìn về phía Vạn Linh Phong trưởng lão. Không cần lo lắng, ta có dự định. Nói hắn đi vào ngoài điện, nhìn về phía phương hướng Ngự Kiếm Phong. Tông chủ, ngươi là muốn cho thất trách đi. Vạn Linh Phong trưởng lão ngẩn người. Cái này không được đâu. Mặc dù lấy cảnh giới Tô Phạm có thể vào bí cảnh, nhưng thân phận địa vị còn tại đó. Để một vị phong chủ bước vào bí cảnh đi cùng tiểu bối đoạt tài nguyên, truyền đi ảnh hưởng cũng không tốt. Lâm Đại phủi hạ miệng. Ai bảo tiểu tử kia đi? Cái này còn không có cái tiểu nha đầu sao? Để hắn đi. Vạn Linh Phong trưởng lão bừng tỉnh đại ngộ. Đúng a, hắn làm sao quên thân phận Tô Phạm? Không được thân phận Thiến Thiến liền có thể à? Lâm Đệ vuốt vuốt không có sợi râu cái cằm. Lần này bước vào bí cảnh đệ tử tổng cộng có 5 vị. Còn lại 4 vị nhưng có danh sách. Vạn Linh Phong trưởng lão gật đầu. Đã xác định, vậy thì tốt rồi nói xong. Vậy thì tốt rồi nói xong. Lâm Đại thân hình tan biến tại chấp trưởng phong. Hắn muốn đi Ngự Kiếm Phong cáo chi một chút tin tức này. Ngự Kiếm Phong Thiến Thiến đi theo Tô Phạm. Vì đã nảy mầm cốc trồng vào đi trồng. Đột nhiên một thân ảnh hiện lên. Thiến Thiến một cái cơ linh liền muốn quay người công kích. Nhưng vừa nhìn người tới, lập tức ngừng lại động tác. Chỉ gặp Lâm Đại không biết từ nơi nào xông ra. Một bàn tay đập vào trên đầu Tô Phạm. Tông chủ, ngươi đang làm gì? Tô Phạm xoay người, khí thế hung hăng trừng mắt Lâm Đại. Tiểu tử thúi, ta hỏi ngươi đang làm gì? Lâm Đại muốn bị làm tức chết. Vốn là ôm tâm thái tốt đẹp, đến Ngự Kiếm Phong nói sự tình rằng, cũng không có từng muốn. Thoáng qua một cái đến liền gặp được Tô Phạm mang theo Thiến Thiến chơi bùn. Chơi bùn mình chơi bùn coi như xong, còn mang theo đệ tử cùng nhau chơi đùa. Đơn giản có nhục sư cái chữ này. Tô Phạm liếc mắt. Ta đang dạy Thiến Thiến như thế nào là trồng cây nông nghiệp. Hồ nháo. Lâm Đại tức hổn hển. Sau đó đi vào trước mặt Thiến Thiến. Nhìn xem Thiến Thiến bàn tay tràn đầy bùn. Khuôn mặt dần dần trở nên vặn vẹo. Đôi tay này là dùng để tu tiên, là dùng đến cầm kiếm trừ yêu, không phải dùng để chơi bùn. Nhịn không được chỉ trích, ngươi tiểu nha đầu này, học cái gì không tốt. Hết lần này tới lần khác học làm ruộng, hoang phế tu hành làm sao bây giờ? Văn Ngôn Thiến Thiến đuôi lông mày khẽ nhúc nhích, cảm thấy không thích. Đối với nàng bây giờ tới nói, có thể giáo huấn nàng chỉ có một người, Tô Phạm. Bởi vì hắn nhận định hai người quan hệ thầy trò. Nhưng đột nhiên ở giữa một người chạy đến chỉ trích mình. Mặc dù lời nói ở giữa tràn ngập quan tâm, nhưng cũng làm cô cảm thấy khó chịu. Ta làm việc còn cần ngươi dạy không? Lúc này Thiến Thiến mặt lạnh xuống lui lại một bước. Tông chủ, đệ tử là gặp phải chuyện người làm như vậy tự có đạo lý của ta. Xin đừng nên nhiều lời quản thúc. Ngụ ý chính là ngươi chớ xen vào việc của người khác. Lâm Đại làm sao nghe không ra ý tứ trong lời nói. Mặt lập tức lúc đỏ lúc trắng. Tốt thật không hổ là gặp phải chuyện. Dạng gì sư phó dạy dỗ đồ đệ dạng gì. Lúc trước còn tại thời điểm mây khói, hắn liền dạy lấy Tô Phạm chống đối mình. Mà bây giờ đến phiên Tô Phạm quản giáo đệ tử của hắn chống đối mình. Hắn đường đường một trung chi chủ, thế mà nhận loại này đối đãi, thật sự là tức chết mắt của ta. Nhìn thấy Lâm Đại trên mặt biểu lộ, Tô Phạm nhịn không được bật cười, nhưng rất nhanh ngừng lại ho khan 2 tiếng này. Thiến Thiến, ngươi tại sao có thể dùng dạng này đối tông chủ nói chuyện? Tông chủ thật xa chạy tới,
chắc là có chuyện gì gấp, nên hảo hảo chiêu đãi mới đúng. Nói xong Tô Phiến vươn tay. Đông chủ ngài đi trước ngồi bên kia hạ hỏa một chút. Đi một bên thanh lý một lát. Sau đó, Tô Phạm mang theo Thiến Thiến rửa bùn đất trên tay. Lâm Đại đứng tại chỗ, tức giận đến dẫm chân. Ngay cả còn nói cơ hội cũng không cho hắn. Sớm muộn cũng có một ngày, hắn sẽ tức chết tại trong tay Tô Phạm. Hắn hít thở sâu một hơi. Tiểu bối tuổi trẻ không hiểu tôn trọng lễ nghi. Chúng ta chính là một tông chi chủ. Không thể việc nhỏ này làm bực sao động nóng tính. Ngăn chặn trong lòng lửa giận sao. Hắn đi vào một bên ghế đá ngồi xuống. Không bao lâu, Tô Phạm cùng Thiến Thiến ngồi đối diện hắn. Lâm Đại cũng không thể không bán cái mặt mũi. Nói thẳng ước chừng 10 ngày sau, ngoài núi sẽ xuất hiện một cái bí cảnh. Kiếm Tông sẽ phân phối 5 vị đệ tử tiến về trong đó, 4 vị đệ tử danh sách đã xác định. Mà vị cuối cùng, Lâm Đại nhìn về phía Thiến Thiến. Tô Phạm cũng là nhìn về phía Thiến Thiến. Muốn được cô đáp lại. Thiến Thiến về tay ngâm một hồi. Gật đầu nói ta nguyện ý đi. Gặp Thiến Thiến thống khoái như vậy đáp ứng. Lâm Đại nhẹ nhàng thở ra. Còn tốt nha, đầu này tính tình không có bị Tô Phạm cho cải biến. Nếu là Thiến Thiến tính tình trở nên cùng Tô Phạm giống nhau lười nhác, không cầu phát triển, nàng không biết nên làm sao bây giờ. Hắn cua cua ống tay áo, đã như vậy, sau 5 ngày đến đệ tử đường hội hợp. Đến lúc đó Vạn Linh Phong trưởng lão hội mang theo các ngươi tiến về bí cảnh. Nói về phần này, hắn cũng không tiện ở lâu. Nói xong liền rời đi Ngự Kiếm Phong. Tô Phạm lấy ra một viên ngọc thô đưa cho Thiến Thiến. Cạn tay tiếp nhận ngọc thô. Tiếp nhận một khắc này, hắn liền cảm nhận được bên trong ẩn chứa mạnh mẽ đạo vận. Đây là sư tổ ngươi khi còn sống để lại bảo ngọc cho ta dùng bỏ mệnh. Một mực không có phát huy được tác dụng. Bây giờ vừa vặn có tác dụng. Tô Phạm giải thích nói ta rất ít rời đi tông môn. Hoàn toàn không cần huống chi lấy cảnh giới bây giờ của ta. Càng không dùng được. Đêm trước dừng một chút đem ngọc thô đẩy về cho Tô Phạm. Sư tôn đây là sư tổ để lại cho ngươi bảo vật. Vẫn là lưu làm kỷ niệm cho thỏa đáng. Mặc dù chưa thấy qua sư tổ, nhưng hắn thường xuyên từ Tô Phạm trong miệng nghe được tục danh sư tổ. Chắc hẳn vị sư tổ này là nhân vật hắn rất tôn kính. Dạng này người lưu lại đồ vật, kỷ niệm ý nghĩa càng lớn. Tô Phạm cười cười. Trói buộc được quá khứ cũng không phải là tác phong của ta. Vạn nhất ngươi xảy ra chuyện, núi lại còn lại một mình ta. Đến lúc đó người nào ngày ngày qua trước mặt ta lải nhải. Tông chủ lão già kia từ sao? Nghe vậy Thiến Thiến hừ hừ thu hồi ngọc thô. Ngươi không phải thích ta lải nhải ngươi, chính là thích một cái mỹ nữ ở trước mặt ngươi. Lải nhải nàng đã sớm nhìn ra tâm tư Tô Phạm. Người này kỳ thật rất sắc. Mặc dù nói như vậy, nhưng cô nội tâm cũng cảm thấy cao hứng. Lời hữu ích không phải ai đều thích nghe. Nhưng nếu là từ thích nhân khẩu nói ra bên trong, tự nhiên sẽ thích. Tô Phạm ho khan 2 lần. Nghĩa chính ngôn từ nói Thiến Thiến. Lời này của ngươi ý gì? Dù cho ngươi tướng mạo rất xấu, vi sư cũng sẽ không ghét bỏ ngươi. Câu nói này cũng không giả. Hắn chưa từng trông mặt mà bắt hình dong. Chỉ cần cùng hắn có quan hệ tốt đẹp, hắn đều sẽ thực tình đối đãi. Cho dù như Lâm Đại như vậy hơi một tí mắng hắn tiểu tử thúi. Chỉ khi nào tông xảy ra sự tình, hắn chắc chắn hết sức giúp đỡ. Thiến Thiến nhếch miệng tin ngươi mới là lạ. Nói xong cô mang theo bồ ngọc đi trở về gian phòng của mình. 5 ngày thời gian, đầy đủ hắn hiểu rõ bồ ngọc cách dùng cụ thể. Thời gian cực nhanh. Nhoáng một cái 5 ngày qua đi. Đệ tử đường nại trừ Tô Phạm bên ngoài, cái khác chủ đạo đủ mặt hướng trước 5 người. Lâm Đại đứng dậy, lần này xuất hành. Trừ bỏ chúng ta bên ngoài Kiếm Tông, còn có 5 đại tông môn chú ý đáng giá. Tất cả mọi người là danh môn chính phái. Chớ cùng bọn hắn phát sinh xung đột thương vong. Kiếm Tông luôn luôn lấy hòa thuận bày ra. Không thích cùng người phân cao thấp kết thù kết oán. Cái khác 5 đại tông môn cũng là như thế. Tu tiên là lấy tu luyện chính đạo làm chủ. Cũng không phải là lấy kết thù kết oán chiêu địch làm chủ. Vui cùng gây chuyện người thị phi, chú định không có quá xa con đường. Thậm chí rơi vào ma đạo. Như không phải tình huống đặc biệt, mọi người sẽ chỉ giữ lại quan hệ cạnh tranh với nhau, mà không phải kết thù kết oán kéo thù. Thiến Thiến bọn người khẽ gật đầu. Như vậy liền đi thôi. Lâm Đại Thanh huy ống tay áo, chợt lấy Vạn Linh Phong trưởng lão cầm đầu, xuất lĩnh hướng bí cảnh trước mọi người. Trên trời hào quang hiện lên, cùng tầng tầng mây trắng giao hội cùng một chỗ, lưu lại nhàn nhạt ấn ký. Tô Phạm ngẩng đầu nhìn một chút, rất nhanh lại thấp. Hắn biết Thiến Thiến có được trí nhớ của kiếp trước, cho nên không cần quá mức lo lắng. Để cho người ta tiếc nuối chính là thiếu đi cô ở bên người, mỗi ngày đánh dấu ban thưởng sẽ ít một chút. Hơi nhức cả đầu, tính toán bên này mất đi, một bên khác đền bù. Tô Phạm vừa nói, một bên nhắm mắt nếm thử cảm ngộ thiên kinh đại địa.
Hắn không tu luyện nguyên nhân có hai loại. Một loại là có hệ thống. Hắn mỗi ngày đều có thể thu được tu vi cố định, không cần thiết đem thời gian tiêu vào phía trên này. Thứ hai thì là hắn không có thiên phú dốc lòng như thế. Thậm chí thiên phú của hắn đều không theo kịp kiếm tông tuyệt đại đa số đệ tử. Chăm chú tu luyện lấy được ích lợi, thậm chí không nhắm mắt cảm ngộ nhiều. Bởi vậy hắn nhiều thời gian hơn là tiêu vào cảm ngộ đại đế thiên tân phía trên. Chỉ bất quá đại đế thiên tân cảm ngộ độ khó phi thường cao, cho nên hắn nhìn qua mỗi ngày lười biếng mà thôi. Bất chi bất giác 5 ngày đi qua. Bên ngoài kiếm tông, một cánh tay bị thiếu nữ hung hăng cắt vết rách, leo đến trước cổng chính, dùng đến khí lực gõ cửa, không có ý nghĩa vừa vặn một vị nữ đệ tử đi ngang qua đại môn. Hắn nghe được thanh âm cạn hơi, nghi hoặc mở ra đại môn. Khi thấy thiếu nữ trên cánh tay kia nhìn thấy vết thương sau mà giật mình. Hắt thật sâu dừng lại. Vì sao lại có tình huống như thế? Nữ đệ tử vội vàng xuất ra chữa thương dược vật, vẩy vào thiếu nữ trên cánh tay. Cô nương ngươi thế nào? Thiếu nữ run rẩy thân thể, lấy ra một viên đệ tử khiến, ký danh đệ tử Lăng Xương. Cầu kiến sư tôn. Nói xong Lăng Xương té xỉu ở trong ngực nữ đệ tử. Nữ đệ tử thẳng qua đại điện, mắt nhìn lại là dừng lại gặp phải Tô Phạm. Không nghĩ ngợi thêm hắn vội vàng mang theo Lăng Xương tiến về gặp Tô Phạm. Gặp phải trên núi, Tô Phạm mở hai mắt ra. Đối với đại địa thiên tân quyến cảm ngộ, hắn lại thất bại. Bất quá đây là thành sự tình thói quen, hắn cũng không xoắn xuýt. Duyên phận đến, tự nhiên có rõ ràng cảm ngộ. Thiến Thiến không ở đây có chút nhàm chán. Tô Phạm đứng lên, Thiến Thiến ở thời điểm, hắn còn có thể không có việc gì gõ cửa đối phương, kéo đối phương ra tranh luận giải buồn. Nhưng bây giờ cô xuống núi, ngay cả nói chuyện trời đất đều không có. Chẳng lẽ lại muốn đi tìm lão già họm hẹm giải buồn? Tô Phạm không khỏi nhìn về phía chấp trưởng phong. Suy nghĩ một chút vẫn là tính toán. Lão nhân này sẽ chỉ phun hắn. Hắn không phục cũng sẽ phản phun trở về. Hai người đi cùng một chỗ, đơn giản chính là đối phun thôi. Lãng phí thời gian. Đúng lúc này, có hai thân ảnh cấp tốc xuất hiện tại trước mặt Tô Phạm. Chỉ gặp nữ đệ tử đỡ lấy Lăng Xương đạo tiểu sư thúc. Người này người mang ngự kiếm đệ tử khiến. Nói là nơi này Tế Minh đệ tử. Tế Minh đệ tử. Tô Phạm cảm thấy kỳ quái. Trong trí nhớ sư tôn nhưng từ không nói qua Tế Minh đệ tử. Hắn ngồi xổm xuống xem xét cánh tay Lăng Xương. Chân mày cau lại, tựa như thủ đoạn ác độc. Vết thương phát tím máu chảy. Cái này hoàn toàn chính là hiện tượng kịch độc. Vết thương biên giới càng là lưu lại như có ma cung như không. Ăn mòn thân thể thiếu nữ, tựa hồ là muốn tươi sống hành hạ chết đối phương. Nàng này nghị lực coi là thật cứng chắc. Hắn có thể nhìn ra Lăng Xương là không có bất kỳ cái gì tu vi. Lấy phàm nhân thân thể chịu đựng kịch liệt đau nhức cùng nhau đi tới, quả thực không dễ. Có quan hệ sự tình đệ tử khiến, có thể về sau bàn lại. Vậy thì tốt rồi. Nói xong, Lâm Đại thân hình tan biến tại chấp trưởng phong. Hắn muốn đi Ngự Kiếm Phong cáo chi một chút tin tức này. Ngự Kiếm Phong Thiến Thiến đi theo Tô Phạm động tác. Vì đã nảy mầm cốc trồng vào đi trồng. Đột nhiên một thân ảnh hiện lên. Đợi hắn sau khi tỉnh lại, chắc chắn để hắn hào hào cảm tạ Nghê Buồm. Nói Tô Phạm lấy ra một bình ngọc đưa tới. Đây là tạ lễ, hắn sẽ không để cho vãn bối một chuyến tay không? Nữ đệ tử thoáng xuất thần. Trời ạ, đây chính là Ngự Kiếm Phong tiểu sư thúc sao? Thật rất đẹp trai. Nhưng rất nhanh hắn lấy lại tinh thần, vội vàng khoát khoát tay. Không cần tiểu sư thúc, ta chỉ là vừa lúc gặp được mà thôi. Hắn thật không dám tiếp đồ vật Tô Phạm. Tô Phạm cười cười, gặp phải thì là duyên phận. Cứ cất đi những vật này đối ngươi tác dụng rất lớn. Nữ đệ tử lẳng lăng tiếp nhận bình ngọc, mở ra nắp bình. Một cỗ khoan thai mùi thơm nức mũi mà đến. Nữ đệ tử vội vàng tắc lại bình ngọc, hai gò má ửng đỏ. Vậy cái kia liền cảm ơn tiểu sư thúc. Thu hồi ngọc bình phong sau, hắn nhớ tới trong tông môn sư tỷ đối Tô Phạm đánh giá. Quả nhiên là dáng dấp đẹp trai, khí chất tốt lại ôn nhu. Tiểu sư thúc đâu? Những vật này đủ hắn tại sư tỷ muội trước mặt khoe khoang. Đợi nữ đệ tử ngọc kiếm rời đi sau, Tô Phạm cũng là không làm chần chờ, đem Lăng Xương ôm trở về gian phòng, đem hắn đặt ngang tại trên giường. Lập tức ngồi tại bên giường xem xét thương thế của đối phương. Nhịn không được tắc lưỡi. Loại này tổn thương yêu thú nhìn đều phải đi vòng qua. Kiếm tông ngoài có rất nhiều yêu thú du đãng, thực lực không mạnh, nhưng người bình thường tình huống dưới lại không có bảo hộ, không có khả năng đi qua nơi này. Nhưng hắn có thể cũng không phải là hắn lớn bao nhiêu năng lực, mà là trên người hắn khí độc ma công, đủ để cho yêu thú tránh không kịp. Ăn hắn sẽ chỉ hại bản thân. Quan sát, sau khi Tô Phạm bắt đầu xua tan vết thương của hắn bên trên ma công lưu lại. Đối với trước mắt hắn tới nói, ma công mới là tai họa ngầm to lớn. Độc tố hắn có thể tạm thời áp chế,
Nhưng ma công nếu không kịp thời xua tan, chắc chắn tạo thành tai họa. Bất quá lấy bản sự Tô Phạm xua tan ma công, đạn tay sự tình ở giữa. Hắn chạy đến gian phòng Thiến Thiến, lấy một bộ quần áo. Hai người cùng phương diện dáng người, địa phương khác không có gì sai biệt, vừa vặn có thể mặc vào. Sau đó hắn phải vận dụng đao thanh tẩy bôi thuốc. Lâm Đại trên thân kia vừa dơ vừa thúi quần áo quả thực vướng bận, sẽ đánh nhiễu đến hắn trị liệu. Xử lý không tốt. Rất nhanh Tô Phạm về đến phòng, đem dược liệu cần thiết lấy ra, luyện thành dược dịch, dùng đao phá mở vết thương, thanh tẩy bôi thuốc. Trong cõi u minh Lăng Xương tỉnh lại, cảm nhận được cánh tay truyền đến kịch liệt đau đớn, vậy mà ngạnh sinh nhịn được, kêu rên đều không ra vài tiếng. Tiểu nha đầu này nghị lực, Tô Phạm mắt nhìn, cúi đầu xuống tiếp tục xử lý vết thương. Ước chừng sau một ngày, miệng vết thương lý hoàn tất, Lăng Xương nặng nề ngủ thiếp đi. Nhìn đối phương mệt mỏi, Tô Phạm như có điều suy nghĩ. Nhìn hắn Cổ Linh mới 17 tuổi, sư tôn như thế nào thu hắn làm tế minh đệ tử. Suy tư một hồi, Tô Phạm liền thôi. Dù sao tổn thương đã chữa khỏi, chờ hắn tỉnh lại giải thích liền có thể biết. Hắn ra khỏi phòng bốn phía quan sát, ánh mắt dần dần dừng lại tại gian phòng Thiến Thiến. Thiến Thiến à, ngươi nhìn cái này Dạ Hắc Phong cao, ngươi cũng không tốt để vi sư ngủ ở bên ngoài. Có phải hay không vạn nhất bị cảm cũng không tốt. Cho nên vi sư sẽ mượn dùng một chút phòng ngươi mấy ngày. Ngươi hẳn là sẽ không để ý chứ. Một bên khác Thiến Thiến bỗng nhiên hắt hơi một cái. Cô trà sát cái mũi nhíu nhíu mày. Sư tôn hẳn là sẽ không lấy quần áo đi tiến hành bẩn thỉu. Tô Phạm là người ra sao nhưng cô rất rõ ràng. Sắc người một viên, rất khó tưởng tượng hắn thời điểm không có ở đây sẽ phát sinh sự tình gì. Canh giờ đã tới, bí cảnh mở ra, chư vị đồng môn chính phái, mời điều động đệ tử trong môn phái tiến về bí cảnh. Một người mặc áo xanh tóc trắng lão nhân chậm rãi mở miệng. Vạn Linh Phong trưởng lão tiến lên, quay người đối mặt bọn người Thiến Thiến. Bí cảnh mở ra thời gian là 3 ngày. Đi thôi. Thiến Thiến bọn người ứng chúc một tiếng, nhấc chân bước vào bí cảnh. Môn phái khác người cũng là nhao nhao điều động đệ tử tiến vào. Đồng thời một chút bên ngoài tán tu cũng bước vào bí cảnh. Có thể hay không tại bí cảnh thu hoạch được có giá trị bảo vật, toàn bộ nhờ cơ duyên đốn ngộ. Bởi vậy 6 đại tông môn sẽ không đi xua đuổi những tán tu này. Nên có chắc chắn sẽ có. Không thuộc về ngươi cuối cùng không thuộc về ngươi. Lại làm như vậy, cũng không bị bôi xấu thanh danh tông môn. Tô Phạm bên này trời đã mông lung mà lộ ra lên. Hắn ôm chăn mền, làm lấy một trận mỹ lệ mộng. Đột nhiên, hắn phát giác được một ánh mắt đang gắt gao nhìn mình chằm chằm. Lã chã hù dọa. Ai chỉ gặp bên ngoài gian phòng, một đôi rõ ràng trong suốt con mắt chính nhìn chằm chằm hắn. Dù cho chung quanh hiển hắc, Tô Phạm cũng có thể thấy rõ khuôn mặt đối phương. Vô tình biểu mặt một mặt lãnh ý, nhìn chằm chằm vào không phải là hắn người khác, chính là Lăng Xương. Hắn đạn vung tay lên, trong phòng ánh nến trong nháy mắt giấy lên. Ngươi nhanh như vậy liền tỉnh. Tô Phạm từ trên giường đứng lên. Còn tốt chuyện này không có phát sinh ở kiếp trước. Muốn phát sinh ở kiếp trước, hắn sẽ dọa đến coi là đối phương là quỷ. Lăng Xương tựa ở cửa trên lan can, bị thước kim cắn xuống môi. Ngươi tung tóe ta, thân thể ngươi nhất định phải dạy ta tu luyện. Tô Phạm trợn tròn mắt. Đây là yêu cầu gì? Nhưng phàm là loại tình huống này, nữ tử cương liệt một chút, không phải là muốn giết hắn hoặc là để hắn cưới. Cái này cùng hắn nhìn qua tiểu thuyết tình tiết không giống. Cái quỷ gì xúc triển khai phương thức. Lúc này Tô Phạm vỗ xuống áo tắm. Cô nương cứu chữa ngươi lúc ta là đại phu. Tại đại phu trong mắt nam nữ không khác, ta sẽ không để ý. Nghe vậy Lăng Xương khóe miệng mô phỏng ra một vệt máu. Tô Phạm giật mình. Cô nương đừng nghĩ quẩn. Ngươi làm như vậy sẽ chỉ làm bị thương chính ngươi. Tiểu nha đầu này thế mà đem bờ môi của mình cho cắn hỏng. Nhìn qua liền đau nhức. Lăng Xương ngẩng đầu, hai mắt chính đối Tô Phạm. Ta gọi Lăng Xương, là 10 năm trước ngươi xuống núi thu ký danh đệ tử. Quên rồi sao? 10 năm trước Lăng Xương. Tô Phạm thấp khó lấy. Trong đầu bỗng nhiên có hồi ức. Nhớ kỹ 10 năm trước, sư tôn vẫn Lạc Lôi phạt sau. Tâm tình của hắn thực sự sa sút. Thế là liền xuống núi chuyển đổi tâm tình. Mà trùng hợp chính là, hắn vừa vặn gặp yêu quái làm loạn thành trấn. Thế là liền xuất thủ trừ yêu cứu được thành trấn. Nhận dân bản xứ cảm ân. Thành chủ cũng là Thiết Yến hào hùng khoản đãi hắn một phen. Mà tại trong đoạn thời gian đó, hắn gặp thành chủ nữ nhi có duyên phận tu tiên, liền đưa cho một viên đệ tử khiến cho hắn. Cũng nói cho hắn biết sau trưởng thành nếu muốn tu tiên, đến xây tông tìm ta. Nhoáng một cái 10 năm qua đi. Lúc trước 5 tuổi tiểu nha đầu gần 7, đã dáng dấp duyên dáng yêu kiều, lại thân chịu trọng thương xuất hiện ở trước mặt nàng, tuyên bố muốn để nàng dạy nàng hưu nhàn.
Tô Phạm đi vào bên giường ngồi xuống, quan sát tỉ mỉ lấy Lăng Xương. Lăng Xương nhìn thấy động tác Tô Phạm, dùng sức nhéo một cái cửa cột, chậm rãi đi vào Tô Phạm bên người ngồi xuống. Ngay tại Tô Phạm nghi hoặc thời điểm nàng muốn làm gì, hắn lại đột nhiên giải khai trên đai lưng. Các loại Tô Phạm ngừng lại hắn, cả kinh nói ngươi đang làm gì? Đây cũng là triển khai cái gì? Hắn chỉ là nghĩ giả bộ một chút thâm trầm. Sau đó lại hỏi một chút tiểu nha đầu là, không phải trong nhà xảy ra chuyện gì mà thôi. Lăng Xương có chút cúi đầu xuống. Chỉ cần ngươi nguyện ý gọi ta Hưu Nhàn, ta làm cái gì đều có thể. Làm cái gì đều có thể. Tô Phạm sửng sốt 2 lần, lập tức hất ra trong đầu tạp niệm. Mặc dù nàng rất xinh đẹp, dáng dấp không thể so với Thiến Thiến chênh lệch, nhưng nàng thật không nghĩ lấy đối một tên tiểu bối động thủ. Ngươi có phải hay không hiểu lầm cái gì? Tô Phạm đứng lên, lui lại 2 bước lại đạo ngã nhớ kỹ ngươi. Ngươi là tiểu nha đầu lúc trước. Trong nhà phải chăng chuyện gì xảy ra? Lăng Xương ngẩng đầu, 2 con ngươi hiện lên một tia nước mắt. Kim Ma Môn tứ ngược toàn chấn, bao quát người nhà của ta đều bị tàn sát. Vẻn vẹn một mình ta bị thương thoát đi đến tận đây. Ăn nói ở giữa Lăng Xương kia thanh tịnh 2 con ngươi nổi lên đỏ bừng. Ta muốn tu tiên, ta muốn giết bọn hắn. Vì người nhà, vì trên chấn dân chúng báo thù. Hệ thống nhắc nhở, túc chủ kế minh đệ tử chính là truyền thừa chi nhãn, có đại đế chi tử, khí vận gia trì, mang theo túc chủ cùng nhau tăng thêm khí vận rời đến. Trị số gấp bội lại là đại đế. Tô Phạm áp lực thật lớn. Chân trước tới cái nữ đế, chân sau tới cái đại đế. Những này cái gọi là thánh đế cũng vì đó hoảng sợ thiên chi kiêu tử. Làm sao từng cái xuất hiện ở trước mặt hắn. Tô Phát tới đến Lăng Xương ngồi xuống bên người. Đã thu ngươi vì đệ tử, ta tự nhiên sẽ đối phụ trách ngươi. Bất quá lấy tình trạng ngươi trước mắt, không thích hợp tu hành. Đợi thương thế khôi phục về sau lại tính toán sau. Lăng Xương đã bị cửu hận che đôi mắt. Loại hành vi này phi thường dễ dàng trở thành ma tu. Hắn cần phải làm là trước khuyên bảo đối phương, chậm rãi đem đối phương từ trong cửu hận dẫn ra. Cái gọi là quân tử báo thù 10 năm không muộn. Tuy nói hắn thân là nữ tử nhưng tương tự áp dụng. Lăng Xương nghe xong, lập tức gấp không được, ta hiện tại liền muốn tu luyện. Ngươi không dạy ta, ta liền. Hắn nghĩ không ra cái gì có thể uy hiếp Tô Phạm. Tô Phạm nhếch miệng. Ngươi cứu cái gì? Ngươi cứ nói. Tô Phạm đem mình thường dùng tụ kiếm cho lấy ra, cất đặt bên giường. Ngươi nếu có thể thắng lên ta, liền dạy ngươi tu hành. Lâm Xương tổn thương chính là tay phải, chỉ có thể dùng tay trái cầm kiếm. Hắn nắm chặt chuôi kiếm, sử xuất tất cả vốn liếng, muốn thẳng lên thêu kiếm. Nhưng mà thêu kiếm lại không nhúc nhích tí nào. Ngươi động tay chân. Lăng Xương nhìn chăm chú về phía Tô Phạm. Tô Phạm bó tay rồi. Nha đầu này đến tột cùng là thế nào lười nhác giải thích. Nhân tiện nói thời điểm làm ngươi có năng lực chấp lên tụ kiếm, ta liền dạy ngươi kiếm đạo. Nói xong Tô Phạm ra bên ngoài một chỉ tụ kiếm hạ nhưng bay co lại. Đứng ở ngoài phòng Lăng Xương muốn đuổi theo, nhưng thân thể tình huống cũng không cho phép nàng làm như vậy. Tô Phạm đưa tay giúp hắn đem trên quần áo đai lưng buộc lại. Đừng dùng thế tục ánh mắt đối xử vi sư. Chậm chút chờ ngươi sư tỷ trở về, vi sư mới hảo hảo dạy bảo các ngươi một phen. 2 người này không có một cái nhìn hắn bình thường, ít nhiều có chút vấn đề lớn. Hắn nhất định phải hảo hảo cho bọn hắn bên trên một bài giảng. Nói xong Tô Phạm liền đi ra ngoài. Lăng Xương lăng lăng nhìn xem, cúi đầu mắt nhìn trên lưng túi, lại nghĩ tới vừa rồi không để ý tới cử động, gương mặt không khỏi nhiễm lên ửng đỏ. Nàng mới 17 chính vào tuổi trẻ, trong nhà hiếm khi cùng phụ thân bên ngoài nam tính tiếp xúc giao lưu, gặp được Tô Phạm loại này tướng mạo xuất khí chất tốt, tránh không được nổi lên gợn sóng. Đây là trạng thái bình thường phàm nhân. Cho dù nàng bây giờ bị cửu hận che đôi mắt, nàng thật sự là một chút cũng không thay đổi. Dừng xong cúi đầu nỉ non. Nhớ kỹ 10 năm trước, Tô Phạm hình dạng cũng là như thế, cho nên hắn mới nhận ra đối phương. Sau một lúc Tô Phạm bưng một bát cháo trở về, ngồi ở bên cạnh cô. Đây là cháo thuốc, đối ngươi thương miệng khép lại có trợ giúp rất lớn. Uống đi. Vô ý thức đưa tay nghĩ tiếp nhận cháo thuốc, nhưng tay phải đau đớn không cho phép cô làm ra động tác. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm múc nửa muôi cháo thuốc, thổi 2 cái, đút tới trước mặt Lăng Xương. Nhìn xem trước mặt thìa, Lăng Xương mấp máy môi, 2 gò má lần nữa nổi lên đỏ ửng. Gặp nàng không có ý tứ, Tô Phạm cũng là mở miệng làm dịu. Nếu như ngươi nhận ta vi sư, đó chính là phần. Bên trong sự tình không cần vì thế cảm thấy chú ý. Nghe nói như thế, Lăng Xương vận may dần dần tiêu tán. Đa tạ sư tôn. Cô nhẹ nhàng uống xong thìa cháo bên trong, lập tức cảm giác đói bụng liền quét sạch bụng vây. Rất nhanh một bát cháo sau, Tô Phạm liền để cô nằm xuống nghỉ ngơi. Nha đầu này ngữ khí cũng không còn va chạm,
ngoan ngoãn nghe hắn, nằm xuống nghỉ ngơi. Thời gian đi vào buổi chiều. Lâm Đại xuất hiện ở ngoài phòng. Sơn môn làm sao đột nhiên tới cái nữ oa? Tiểu tử ngươi sẽ không phải đi thế gian làm loạn chứ? Tông chủ ta là như vậy người sao? Tô Phạm im lặng. Làm sao cả đám đều nhìn ta như vậy? Cũng bởi vì hắn dáng rất đẹp trai. Giống Lãng Tử sau đó. Tô Phạm nói một lần tình huống Lăng Xương. Lại là ma môn. Lâm Đại lắc đầu. Gần đã qua 1 năm. Nước Khiến Châu phát sinh rất nhiều ma môn sự tình tứ ngược. Không nghĩ tới lại một thành trấn thảm tao độc thủ. Ma môn từ trước đến nay xuất quỷ nhập thần. Dù cho 6 đại tông môn cố ý muốn diệt trừ, cũng khó có thể tìm. Lần này bí cảnh chi đồ, chính là vì phòng ngừa ma môn đột nhiên xuất hiện họa loạn, mới để cho Vạn Linh Phong trưởng lão dẫn đầu. Dù sao Vạn Linh Phong trưởng lão tại Kiếm Tông, là có thể cùng hắn so sánh tồn tại. Một bên khác Bạch Dương núi Hoàng Đồ bí cảnh. Giản Tây khi tiến vào hoàn cảnh sau, liền cùng những đồng môn khác phân tán. Loại chuyện này sớm có đoán trước, cho nên Vạn Linh Phong trưởng lão sớm chuẩn bị cho bọn họ có thể tương hỗ lệnh bài liên hệ. Tốt mau chóng sẽ cùng trợ giúp lẫn nhau. Bất quá đêm trước có thể dùng không đến. Với hắn mà nói, những người khác sẽ chỉ kéo chân cô. Một thân một mình tiến lên mới có thể thu được thứ càng tốt. Tựa như là thông sâu 7 cường giả lưu lại bí cảnh. Hẳn là có giấu không ít bảo vật. Đêm trước hơi ngẩng đầu. Thông sâu 7 khoảng cách bán thánh giếng cách xa 1 bước. Hắn nhiều ít có thể cảm nhận được một chút. Loại này bí cảnh không nên do chúng ta tiểu bối đến đoán đúng. Thông sâu kỳ cường giả lưu lại bí cảnh. Dung nạp trình độ tự nhiên so cái khác bí cảnh cao hơn. Theo đạo lý tới nói, là thuộc về các tông môn trưởng lão. Bí cảnh nhưng vì sao bọn hắn sẽ để cho môn hạ đệ tử tiến đến? Hẳn là nhìn không ra cái này bí cảnh dung nạp trình độ. Đây là Thiến Thiến lý không rõ, nhưng cũng không xoắn xuýt. Cảnh giới của cô mặc dù không thể so với phía ngoài tông môn trưởng lão, nhưng trước kia thế kinh nghiệm, ngược lại là có cơ hội va vào. Cái này thuộc về thông sâu 7 cường giả bí cảnh. Nghĩ tới đây, Thiến Thiến tiến một bước dò xét bí cảnh. Mà không lâu sau, Kiếm Tông 4 vị khác đệ tử tụ hợp cùng một chỗ. Cầm đầu Kiếm Tông đại sư huynh Tôn Nghị nhìn xuống 3 người nhíu mày. Thiến Thiến sư muội đâu? Hắn không thấy Thiến Thiến thế khứu giác, nhưng rất hiển nhiên, hắn phát giác được, cái này bí cảnh cùng hắn trước đó từng tiến vào khác biệt. Mọi người hội hợp cùng một chỗ, tiến lên tốt hơn. Lâm Yến mà nhẹ lay động đầu. Ta liên lạc qua sư muội, hắn cũng không có làm ra bất luận hồi âm cái gì. Kiếm Tông đệ tử trên bảng Tôn Nghị đứng hàng thứ nhất. Cái thứ hai là Lâm Yến mà Vạn Linh Phong trưởng lão thủ tịch đại đệ tử. Tướng mạo thanh mỹ, tính cách tốt đẹp, vẻn vẹn so Cạn Suối kém 1 điểm. Tạm thời không nên khinh cử vọng động. Trước tìm đến suối Cạn, sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu, nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác, cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp, một đường dò xét bí cảnh. Nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Xương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn 4 phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích. Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương thực. Ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo. Thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát trung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm. Hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm.
một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo. Tốt một xấu, Lăng Xương từ trên giường đứng lên. Từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh. Đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên. Bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cừu hận che đậy người không có khả năng rút lên. Chỉ có đi ra cừu hận, mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cừu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Xương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cừu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh. Sau đó thì sao, giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới. Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo. Phàm là muôn màu cũng là đạo, nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Xương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa? Đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến xây tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu. Nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt. Nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi, Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút, rất nói mau, đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại, ngươi không ngại, ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy, nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành, lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng, nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm láp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa, chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên. Sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng.
Thiến Thiến hơi híp mắt. Du đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng, cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế. Hắn vươn tay, một sợi đạo vận bay vào hoàng lăng đại môn. Dính đầy rêu xanh cổ lão hoàng lăng u rộng mở. Vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào hoàng lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh. Chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống, triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân, thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết, sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo nghĩa. Trấn áp tan rã. Thiến Thiến rời đi hoàng lăng. Lăng giá tại dãy núi Chi Đỉnh. Xem ra bản địa nhập lăng trong khoảng thời gian này, bên ngoài phát sinh không ít sự tình. Hắn hiện tại hình tượng rất có thánh nhân chi tư. Cái này xóa thánh khiết đạo vận, rõ ràng là sư tổ. Cũng chính là Tô Phạm sư phụ mây khói có đạo vận. Là hắn từ Tô Phạm đưa tặng viên kia ngọc thô bên trong lấy được. Ngọc thô bên trong đạo vận nguyên bản tới nói chỉ có thể dùng một lần. Nhưng chẳng biết tại sao, mây khói đạo vận thế mà tiếp nạp cô, cũng trở thành đạo thứ hai của cô. Bởi vậy cô bây giờ người mang hai loại đạo vận. Một loại là tự thân Phượng Hoàng Đỏ Nham cùng kiếm y kết hợp đạo vận. Một loại khác thì là cùng mây khói như vậy, như sông băng chi sen thánh khiết đạo vận. Mang về sau, nhất định phải hướng sư tôn hỏi thăm một chút tin tức sư tổ. Có đạo mạnh như vậy, làm sao có thể ngay cả bán thánh lôi pháp đều không qua được. Một bên khác, đêm trước tiến vào hoàng lăng trong khoảng thời gian này, những tán tu kia giống như là nhập ma, đột nhiên đối 6 đại tông môn người hạ thủ, cướp đoạt bọn hắn thu hoạch tài nguyên bảo vật. Tôn Nghị dừng theo mà chờ 4 vị kiếm tông đệ tử, dựa lưng vào nhau, mắt nhìn chằm chằm vây công bọn tán tu hắn. Đại sư huynh, những người này tựa như đều nhập ma. Lâm theo mà nắm chặt chuôi kiếm, muốn hay không hạ tử thủ giết. Trước tìm đến suối cạn. Sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu. Nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp, một đường dò xét bí cảnh, nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Sương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn bốn phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích. Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương thực, ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo, thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát trung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm. Hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm. Một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo.
Tốt một xấu Lăng Xương từ trên giường đứng lên, từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh, đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên, bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cừu hận che đậy người không có khả năng rút lên, chỉ có đi ra cừu hận mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cừu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Xương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cừu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh, sau đó thì sao giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới. Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo, phàm là muôn màu cũng là đạo. Nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Xương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa? Đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến xây tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu, nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt, nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi, Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút. Rất nói mau đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại. Ngươi không ngại. Ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy. Nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành, lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng, nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm láp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa, chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên. Sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng. Thiến Thiến hơi híp mắt. Dù đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng, cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế.
Hắn vươn tay, một sợi đạo vận bay vào Hoàng Lăng đại môn, dính đầy rêu xanh cổ lão Hoàng Lăng u u rộng mở. Vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào Hoàng Lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh, chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống, triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân. Thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết, sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo ánh mắt phát lạnh. Rút kiếm xông tới, lập tức chém giết một người ma môn. Dừng y mà cùng cái khác hai vị kiếm tông đệ tử không chút thua kém. Rất nhanh liền giải quyết vây công bọn ma môn hắn. Đợi giải quyết xong ma tộc, mấy người tụ tập cùng một chỗ. Vì sao những tán tu này lại đột nhiên biến thành ma môn? Dừng y mà nghi ngờ nói. Trước tìm đến suối cạn. Sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu. Nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp, một đường dò xét bí cảnh, nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Sương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn bốn phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích. Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương thực, ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo. Thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát, chung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm, hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm. Một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo. Tốt một xấu Lăng Sương từ trên giường đứng lên. Từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh. Đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên. Bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cửu hận che đậy người không có khả năng rút lên. Chỉ có đi ra cửu hận, mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cửu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Sương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cửu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh,
Sau đó thì sao, giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới. Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo. Phàm là muôn màu cũng là đạo. Nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Xương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa? Đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến Xây Tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu, nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt, nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi! Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút. Rất nói mau, đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại. Ngươi không ngại. Ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy. Nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành, lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng, nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm láp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên, sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng. Thiến Thiến hơi híp mắt. Dù đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng, cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế. Hắn vươn tay, một sợi đạo vận bay vào hoàng lăng đại môn. Dính đầy rêu xanh cổ lão hoàng lăng u u rộng mở, vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào hoàng lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh. Chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống, triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân, thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết, sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo vận cau mày. Có lẽ lần này bí cảnh
Có lẽ là ma môn sớm có dự mưu, cố ý để chúng ta tiến đến. Nhưng chẳng biết tại sao, bọn hắn có thể trốn qua pháp nhãn các vị trưởng lão. Điểm ấy hắn cảm thấy rất không thể tưởng tượng nổi. Không nói những trưởng lão tông môn khác, riêng là Vạn Linh Phong trưởng lão, cảnh giới của hắn ngay tại trong vắt biển cảnh. Có ma môn khí tức lại không có khả năng thoát ly mắt mới đúng. Tại lại cái này bí cảnh, cũng không thích hợp bọn hắn những bọn tiểu bối này tiến hành thí luyện. Nhưng mà chư vị trưởng lão lại không nhìn ra. Câu đố quá nhiều, bọn hắn cũng không giải quyết tốt. Đại sư huynh phải chăng rời đi bí cảnh bẩm báo trưởng lão? Rừng Yên Nhi nhìn về phía trước tìm đến suối cạn. Sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu. Nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác, cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp. Một đường dò xét bí cảnh. Nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Sương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn bốn phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích. Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương thực. Ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo. Thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát chung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm. Hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm. Một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo. Tốt một xấu Lăng Sương từ trên giường đứng lên. Từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh. Đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên. Bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cừu hận che đậy người không có khả năng rút lên. Chỉ có đi ra cừu hận, mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cừu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Sương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cừu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh. Sau đó thì sao, giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới. Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo. Phàm là muôn màu cũng là đạo. Nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Sương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa?
đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến xây tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu. Nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt. Nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi! Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút. Rất nói mau đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại. Ngươi không ngại. Ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy. Nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành, lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng, nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm lắp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa, chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên. Sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng. Thiến Thiến hơi híp mắt. Dù đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng, cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế. Hắn vươn tay, một sợi đạo vận bay vào hoàng lăng đại môn. Dính đầy rêu xanh cổ lão hoàng lăng u u rộng mở. Vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào hoàng lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh. Chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân, thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo vận. Trước tìm đến suối cạn. Sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu. Nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác, cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp. Một đường dò xét bí cảnh. Nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Xương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn bốn phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích.
Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương thực, ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo. Thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát trung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm. Hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm. Một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo. Tốt một xấu Lăng Xương từ trên giường đứng lên. Từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh. Đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên. Bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cửu hận che đậy người không có khả năng rút lên. Chỉ có đi ra cửu hận, mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cửu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Xương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cửu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh, sau đó thì sao giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới. Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo. Phàm là muôn màu cũng là đạo, nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Xương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa? Đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến Xây Tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu, nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt, nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi, Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút. Rất nói mau đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại, ngươi không ngại, ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy, nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành,
lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm láp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên, sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng. Thiến Thiến hơi híp mắt. Du đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế. Hắn vươn tay, một sợi đạo vận bay vào hoàng lăng đại môn. Dính đầy rêu xanh cổ lão hoàng lăng u u rộng mở, vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào hoàng lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh, chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân, thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo vận lắc đầu, các ngươi rời đi trước. Ta muốn đi tìm trước tìm đến suối cạn. Sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu. Nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp, một đường dò xét bí cảnh, nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Xương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn bốn phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích. Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương, ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo. Thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát, chung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm. Hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm. Một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo. Tốt một xấu Lăng Xương từ trên giường đứng lên.
từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh. Đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên. Bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cừu hận che đậy người không có khả năng rút lên. Chỉ có đi ra cừu hận, mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cừu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Xương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cừu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh. Sau đó thì sao, giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới. Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo. Phàm là muôn màu cũng là đạo. Nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Xương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa? Đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến Xây Tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu, nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt, nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi! Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút. Rất nói mau đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại. Ngươi không ngại. Ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy. Nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành, lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng, nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm láp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa, chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên. Sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng. Thiến Thiến hơi híp mắt. Dù đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng, cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế. Hắn vươn tay,
Một sợi đạo vận bay vào Hoàng Lăng đại môn. Dính đầy rêu xanh cổ lão Hoàng Lăng u rộng mở. Vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào Hoàng Lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh. Chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống, triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân. Thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết, sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo nghĩa sư muội. Từ lúc tiến vào bí cảnh sau, trước tìm đến suối cạn. Sư muội Tôn Nghị phân phó nói. Đám người gật đầu. Nhìn thấy đại sư huynh nghiêm cẩn, liền đại biểu lấy lần này bí cảnh không đơn giản. Những đệ tử tông môn khác cũng là cùng riêng phần mình sư huynh muội tụ hợp, một đường dò xét bí cảnh, nhìn qua các loại hòa thuận, riêng phần mình tìm kiếm cơ duyên. Ai không biết trừ Thiến Thiến bên ngoài, tất cả mọi người bị theo dõi. Buổi chiều Lăng Sương nằm ở trên giường, làm sao cũng vô pháp an tâm nghỉ ngơi. Mỗi lần nhắm mắt lại, liền có thể hồi tưởng lại tràng cảnh thành trấn lúc ấy. Ma môn bốn phía đồ sát, phóng hỏa đốt cháy. Nếu không phải có mật đạo, cô cũng khó có thể thoát đi tới đây. Hắn mắt nhìn trên cánh tay băng bó, hung hăng cắn chặt răng. Ma môn ta chắc chắn để ngươi nợ máu trả bằng máu. Trên cánh tay của cô tổn thương, chính là bị Ma Uyên gây thương tích. Trên trấn cư dân nhiệt tình hiếu khách, là truyền thống bọn hắn. Mới đầu Ma Uyên mang theo bệnh nặng, tại trên trấn bỏ ra nhiều tiền cầu y. Sự tình truyền đến bên trong phụ thân liền để cho người ta tìm đến bác sĩ giỏi nhất vì hắn tiến hành cứu chữa. Cũng không có từng muốn hắn cũng không phải là mang theo bệnh nặng, mà là giả bệnh nặng, dẫn trên trấn bách tính nhập ma, tuyên dương ma môn. Phụ thân biết chân tướng sự tình sau lập tức phái người muốn giết Ma Uyên. Hắn phi thường rõ ràng, một cái ma môn sẽ đối với phổ thông bách tính tạo thành tổn thương gì. Tại ma môn, quản dụng nhất thủ đoạn không phải làm cho người đọa ma bố trí, nhất là dân chúng bình thường, lại càng dễ hãm nhập ma đạo. Mà một khi hãm nhập ma đạo, dân chúng liền sẽ trở thành ma môn tinh thần lương thực, ngoại trừ dùng để tăng thêm thực lực, không dùng được. Khả thi ở giữa đã chậm, có không ít cư dân rơi vào ma đạo, thụ Ma Uyên chỉ dẫn, bắt đầu trắng trợn đồ sát, chung quy là phàm nhân. Cho dù mạnh hơn, cũng chính là nghệ võ giả, không cách nào cùng tu tiên giả bằng được. Thành trấn cũng rất nhanh luân hãm. Hắn cũng bị trọng thương. Nếu như không phải trong nhà có mật đạo, hắn cũng không có khả năng trốn tới đây. Vừa ra tới liền nghĩ đến Tô Phạm. Một đường 7 ngày không nghỉ không ngủ hướng Kiếm Tông tiến đến. Đồng thời cũng đưa đến trong thân thể của hắn mãn tính kịch độc chuyển biến xấu. Nhưng may mà hắn sống tiếp được. Đã sống tiếp được lại tìm đến sư tôn. Thù này không thể không báo. Tốt một xấu. Lăng Sương từ trên giường đứng lên, từng bước chuyển đến tụ kiếm bên cạnh, đưa tay trái ra thử nghiệm rút lên tụ kiếm. Nhưng vô luận như thế nào, hắn cũng không thể rút lên. Bởi vì Tô Phạm tại tụ kiếm bên trong thiết hạ cấm chỉ. Phàm là bị cừu hận che đậy người không có khả năng rút lên. Chỉ có đi ra cừu hận, mới có thể đem kiếm cho rút ra. Kiếm sĩ đạo nó mục đích vì bảo vệ tự thân, mà không phải dẫn đạo cừu hận. Cầm kiếm nơi tay, nên một lòng hướng kiếm. Kiếm ra ngoài hầu, xuyên qua bên tai. Tô Phạm thanh âm bỗng nhiên vang lên. Lăng Sương xoay người, thân thể hơi run rẩy. Ngươi là trong núi tiên nhân, không hiểu phàm nhân thống khổ, không hiểu cừu hận thống khổ, không hiểu trong lòng ta thống khổ. Tô Phạm đi vào trước mặt cô, đưa tay vỗ vỗ bả vai của đối phương. Hiểu cùng không hiểu, cùng nhìn thấy không quan hệ. Nếu như ngươi cả một đời đều nghi ngờ, giấu tâm tư như vậy, cho dù để ngươi tu tiên, ngươi cũng liền như thế. Truyền thừa chi nhãn, đại đế chi biết, không có hảo hảo làm ra dẫn đạo, phần này tư chất cũng là lãng phí. Giống như Thiến Thiến, hắn kiếp trước vì nữ đế mang theo ký ức chuyển sinh. Sau đó thì sao, giai đoạn trước không ai bảo hộ, hắn y nguyên sẽ chết tại trong miệng yêu thú. Truyền thừa chi nhãn càng là như vậy. Này đôi con ngươi có thể cho tự thân mang đến tư chất bất phàm, đồng dạng có thể cho tự thân mang đến tai họa, rơi vào vực sâu, không sớm thoát thân. Cho dù tốt tư chất cũng là hắn người áo cưới.
Tô Phạm đem tay phải đặt ở trên chuôi kiếm, nhẹ nhàng rút lên. Kiếm là đạo, ngươi là đạo, ta cũng là đạo. Phàm là muôn màu cũng là đạo. Nhưng cừu hận không đủ thành đạo. Vận khí tốt, cừu hận có lẽ có thể là một người nhanh chóng tiến lên. Chỉ khi nào đạt tới mục đích, mất đi cừu hận, đến tiếp sau liền vô đạo có thể nói. Lăng Xương độn tại nguyên chỗ, không biết như thế nào lý giải câu nói này Tô Phạm. Tô Phạm nhẹ nhàng cười một tiếng, đem tụ kiếm một lần nữa lập về mặt đất. Đói bụng chưa? Đến nếm thử tay nghề vi sư. Nói Tô Phạm mang theo Lăng Xương đi vào trước bàn đá, đem làm tốt đồ ăn bưng ra. Đồ ăn đã lâu, để Lăng Xương không chịu được nuốt xuống yết hầu. Đến Xây Tông trong mấy ngày này, nàng cũng không tốt đẹp gì. Một bên chịu đựng đau đớn, một bên vội vàng đi đường. Trên thân lại không bàn rung động, chỉ có thể ăn cỏ dại bổ sung phó dạ dày. Nhìn thấy thức ăn trên bàn, nàng liền nghĩ tới thời gian cùng phụ mẫu cùng nhau ăn cơm. Thân là thành chủ nữ nhi, từ nhỏ vô ưu vô lự, càng là bởi vì phụ thân thụ bách tính kính yêu. Nàng đi trên đường đều sẽ có người cùng với nàng chào hỏi. Mà bây giờ hết thảy cũng không còn tồn tại. Nàng đưa tay trái ra, thử nghiệm kẹp lên chim thịt. Nhưng quen dùng tay phải nàng thực sự khó mà kẹp lên. Ta cho ngươi ăn. Tô Phạm không chút do dự kẹp lên một khối nhỏ thịt, đưa tới trong miệng Lăng Xương. Bởi vì lúc trước Tô Phạm cho hắn ăn qua cháo, hắn cũng không chậm trễ, miệng nhỏ ăn. Tô Phạm thấy thế rất là kinh hỉ. Cái này tiểu đồ đệ tính tình mặc dù vội vàng, nhưng có bồi dưỡng giá trị. Tô Phạm lại kẹp lên một miếng thịt để vào trong miệng cô. Hai người dùng chính là cùng một cái đũa. Ngươi! Lăng Xương trên mặt không khỏi lại xuất hiện ửng đỏ. Hắn sao có thể dùng qua đũa mình đã dùng? Tô Phạm sửng sốt một chút. Rất nói mau đạo sư đổ tình cảm. Từ trước đến nay không phân ngươi ta. Ta không ngại. Ngươi không ngại. Ta để ý. Lăng Xương rất muốn nói như vậy. Nhưng nhìn Tô Phạm kia ánh mắt chân thành, lại không tốt ý tứ nói ra miệng. Nàng không biết đối phương là như thế nào đối đãi nàng. Nếu như lấy sư đồ ánh mắt đối đãi nàng, nàng già cảm giác Tô Phạm đối nàng có ý tưởng. Nhưng là sáng sớm như vậy cử động thế lực, đối phương lại thờ ơ. Cái này dẫn đến Lăng Xương đối với hắn nội tâm đánh giá rất mâu thuẫn. Đến tột cùng là có ý tưởng vẫn là không ý nghĩ gì. Hắn có thể hay không dạy ta? Hưu nhàn sau bữa ăn, Lăng Xương liếm láp một chút khóe miệng. Cô không thể không tán thưởng Tô Phạm chủ nghệ là thật bổng. Răng môi lưu hương không, là mùi thơm ngào ngạt đã lấp đầy. Hắn còn muốn lại ăn mấy ngụm. Tô Phạm thu thập bộ đồ ăn, sau đó xuất ra chuẩn bị xong dược thảo vì Lăng Xương thay thuốc. Một ngày cũng liền dạng này đi qua. Hoàng đồ bí cảnh Thiến Thiến du tẩu tại bí cảnh bên trong, cùng nhau đi tới. Hắn thu hoạch không ít dị bảo sinh trưởng ở chỗ này, nhưng với hắn mà nói không có gì tác dụng. Thuần túy chính là hừng hực tồn kho. Nhìn không có như vậy dùng mình. Hắn đưa tay đụng chạm đến một tia như có như không đạo vận. Ầm vang ở giữa núi lâm chấn rung động. Toàn bộ bí cảnh lay động. Một tòa hoàng cung cổ xưa, chậm rãi từ mặt đất trong cái khe dâng lên. Sừng sững tại ngọn núi ở giữa. Quả nhiên có tòa hoàng lăng. Thiến Thiến hơi híp mắt. Du đãng trong khoảng thời gian này, hắn thấy được không ít phí tổn đắt đỏ vũ khí áo giáp. Thế là liền cho rằng, cái này bí cảnh có thể là cái nào đó hoàng thất lăng mộ. Hiện tại xem xét, quả thật như thế. Hắn vươn tay, một sợi đạo vận bay vào hoàng lăng đại môn. Dính đầy rêu xanh cổ lão hoàng lăng u u rộng mở. Vì Thiến Thiến khai thông một đầu con đường đi tới. Thiến Thiến nhấc chân bước vào hoàng lăng. Vừa bước vào, một đạo mênh mông đạo vận đột nhiên xuất hiện ở trước mặt cô. Hiện ra một bộ thân ảnh. Chỉ gặp thân ảnh nửa quỳ, cúi đầu chắp tay. Đông Hoang Đế Lý Chấn nói mở to hai mắt. Không có khả năng, không có khả năng. Ngươi vì sao có đạo vận mạnh như vậy? Rõ ràng đã vừa mới thể hiện ra đạo vận của mình. Rõ ràng vừa mới hắn là nghiền ép đối phương. Nhưng vì sao đối phương trái lại nghiền ép chính mình? Hắn luống cuống triệt để luống cuống. Lại tiếp tục như thế, hắn cái này xóa đạo vận thế tất sẽ tiêu tán ở trong tay Thiến Thiến. Không, bản hoàng không muốn như vậy. Không, Lý Chấn Viêm khản giọng kêu gào. Bận bịu sự tình cầu xin tha thứ. Đúng không dậy nổi. Nữ đế đại nhân, ít hơn nhiều có mạo phạm. Nguyện dâng lên tất cả đạo vận. Nhìn nữ đế đại nhân khai ân, thả tiểu nhân một con đường sống. Thiến Thiến nện bước nhẹ nhàng linh hoạt dáng người. Ngươi vốn là người chết sao là sinh lộ có thể nói. Họa rơi Lý Chấn nói đạo vận. Thiến Thiến vẫn không có trả lời bọn hắn. Cũng không biết sống hay chết. Hiện tại ma môn hoắc loạn bí cảnh, hắn thì càng lo lắng an nguy đối phương. Hắn tại chấp trưởng phong tu luyện. Tô Phạm nhiều lần tới qua chấp trưởng phong, cùng hắn giao tình rất là tốt. Không có một chút tiểu sư thúc đỡ. Hắn thân là tông môn đại sư huynh. Nếu như ngay cả tiểu sư thúc đồ nhi không bảo hộ được,
Sau khi trở về hắn làm như thế nào hướng Tô Phạm ăn nói, làm như thế nào hướng sư tôn bàn giao. Dừng Y Nhĩ bọn người nghe xong, nhân tiện nói không đại sư huynh, chúng ta vẫn là cùng nhau đi tìm Thiến Thiến sư muội. Kiếm tông đồng khí liên chi, hòa thuận trình độ lớn hơn những tông môn khác, có rất ít lục đục với nhau. Bọn hắn cũng không nguyện ý từ bỏ Thiến Thiến. Tốt, chúng ta liền cùng nhau đi tới đám người Thương Định tốt sau. Bắt đầu tìm kiếm khắp nơi. Suối bóng dáng, một tòa ngọn núi cao vút bên trên, một đạo thân mang áo đen, khuôn mặt tuấn giật nam tử đứng ở nơi đó. Hoàng lăng đã mở, chắc là có người tiến vào hoàng lăng. Lý Chấn Ngôn tình huống như thế nào? Ngoái nhìn chủ Lý Chấn nói đạo vận. Biến mất cái gì? Nam tử xoay người, có thể nhìn thấy có ai ra. Thủ hạ đầu lâu lại lần nữa thấp. Lúc ấy thuộc hạ không tại phụ cận hoàng lăng, cũng không biết ai ra vào hoàng lăng. Hừ, nam tử hừ lạnh một tiếng. Như thế liền bóp nát giải phóng cấm chỉ. Bí cảnh bên trong ma tu, phân phó bọn hắn bằng nhanh nhất tốc độ giết người đoạt bảo. Bên ngoài 6 đại trưởng lão tông môn các, toàn vẹn không biết nghịch cảnh tình huống bên trong. Bọn hắn ma môn, sở dĩ có thể bế qua con mắt của bọn họ tiến đến, hết thảy đều là bởi vì có Lý Chấn nói tồn tại. Lý Chấn nói có một loại công pháp có thể che giấu khí tức, vừa vặn áp dụng ma môn bí cảnh thống lĩnh. Phía ngoài các trưởng lão, sở dĩ nhìn không ra đây là thông sâu kỳ bí cảnh, rất lớn trình độ đều là Lý Chấn nói làm ra ẩn tàng. Rất sớm trước đó, hắn ma môn liền cùng Lý Chấn nói làm ra giao dịch. Hắn ma môn nguyện trợ hắn mở ra bí cảnh, hấp dẫn thiên kiêu vì đó đoạt xá nhục thân. Mà Lý Chấn nói, thì là đem bí cảnh bên trong bảo vật hiến cho ma môn. Ma môn từng được vinh dự trên đời này không thể không trừ tai họa. Dã tâm phi thường lớn. Bọn hắn muốn không chỉ có riêng là bảo vật, bọn hắn muốn là để thế nhân đều biết, ma môn chưa hề liền không có biến mất qua. Bọn hắn chỉ là tạm thời yên lặng, sớm muộn cũng có một ngày sẽ trở về đến đám người tầm mắt. Mà bây giờ chính là hắn ma môn xúc thế đã lâu, trở về đám người thời điểm tầm mắt. Ma chủ thủ hạ gật đầu ứng thanh, bóp nát bí cảnh bên trong ma môn tử đệ đứng im. Thình thịch ở giữa bí cảnh bên trong ma môn thực lực đại trướng, từng cái khuôn mặt uốn éo, giống như dã thú bốn phía phá hư. Rất nhiều tông môn đệ tử bị bất thình lình một màn giật nảy mình, bị đánh đến không hề có lực hoàn thủ, thậm chí thân chịu trọng thương. Tôn Nghị mấy người cũng là như thế, tại đi chưa được mấy bước sau, lại bị ma môn vây công. Bọn hắn dựa sát vào cùng một chỗ, nhíu chặt lông mày. Bọn hắn làm sao lập tức trở nên mạnh như vậy? Hoàn cảnh bên ngoài thiếu đi Lý Chấn nói đạo lý, bí cảnh lập tức trong sáng rộng mở. Không tốt, Vạn Linh Phong trưởng lão một kiện bí cảnh lại là thông sâu kỳ, sinh lòng không ổn, không chút do dự bước vào bí cảnh. Cái khác 5 vị tông môn mang đối trưởng lão cũng có dự cảm, nhao nhao bước vào bí cảnh. Đợi bọn hắn bước vào bí cảnh sau mới biết được, bí cảnh đã sớm bị ma môn chiếm lĩnh. Bọn hắn điều động đi vào đệ tử thí luyện, từng cái bị ma môn thủ hạ trấn áp. Như đến chậm một bước nữa, những đệ tử này sợ là sẽ phải toàn diện chết trong tay ma môn. Vạn Linh Phong trưởng lão không làm chần chờ, cấp tốc cảm ứng linh khí Tôn Nghị đám người, khởi hành chạy tới. Các trưởng lão khác cũng là nhanh chóng tìm vị trí đệ tử nhà mình, tiến đến cứu viện. Một bên khác Thiến Thiến đi tại chật hẹp con đường bên trên, sau lưng hắn nằm có không ít thi thể. Những thi thể này đều là đến đây vây công hắn ma môn. Nho nhỏ ma môn cũng dám cản bản địa con đường. Kiềm Tây Đô khinh thường xem bọn hắn một chút. Ở kiếp trước, ma môn chính là bị hắn nghiền ép bất nhập lưu môn phái. Một thế này cũng giống như thế. PS cảnh giới luyện thể trợ kích tên đan phá đan tán đan. Trăm sông trong vắt biển thông sâu, bán thánh nhập thánh. Trên ngọn núi ma chủ vẫn như cũ đứng ở nơi đó. Phụ quan bát phương. Ma chủ bọn hắn tiến đến. Thủ hạ ma tu ngẩng đầu nhìn về phía ma chủ. Phải chăng phân phó ma tu nhóm thối lui? Ma chủ cao cao hất cằm lên, làm sơ suy tư. Mặc dù so với trong tưởng tượng phải nhanh, nhưng không ngại tiếp tục để bọn hắn sát phạt. Chỉ cần không trở ngại hắn mục đích. Những cái này ma tu chết thì đã chết. Trên thế giới có nhiều người như vậy, dự đoán thành ma không phải số ít. Không thiếu chút người này là. Thủ hạ gật đầu. Giải Thiên Kiếm Tông. Người tại chỗ nào? Bỗng nhiên ma chủ hỏi. Tại phía tây. Ma chủ nghĩ đối Kiếm Tông động thủ. Ma chủ nhẹ gật đầu. Các đại trưởng lão đã tiến vào bí cảnh. Không thiếu chút người này là. Thủ hạ gật đầu. Giải Thiên Kiếm Tông. Người tại chỗ nào? Bỗng nhiên ma chủ hỏi. Tại phía tây. Ma chủ nghĩ động thủ đối Kiếm Tông. Ma chủ nhẹ gật đầu. Các đại trưởng lão đã tiến vào bí cảnh. Nếu như liên hợp cùng một chỗ, hắn thế tất không có cơ hội phản công. Không bằng thừa dịp bọn hắn phân tán. Tiên hạ thủ vi cường.
đánh bọn hắn trở tay không kịp. Sau đó lại mệnh lệnh ma tu rút lui. Hiệu quả không để ý tới vẫn tưởng tốt như vậy. Nhưng làm như vậy, trọng trấn ma môn cái mục đích thứ nhất cũng liền đạt đến. Về phần tại sao lựa chọn kiếm tông, nguyên nhân rất đơn giản. Hắn hiểu qua 6 đại tông môn mang tới đệ tử. Trong đó kiếm tông ngoại trừ cái kia gọi nữ tử bên ngoài Thiến Thiến, mang tới đều có danh vọng thiên kiêu. Dẫn đội trưởng lão càng là Vạn Linh Phong gió chủ. Xuống tay với bọn họ, so với những người khác ra tay càng lộ vẻ ma môn uy phong. Chật chật, ma chủ xoa cằm. Thật sự là hai vị mỹ nhân đẹp mắt, nếu như có đủ thời gian, hắn muốn đem hai người bắt sống mang về ma môn, biến thành nô bộc. Dù là thời gian không đủ, hắn cũng muốn bắt tiếp người theo. Cái này quá hấp dẫn hắn. Không khỏi thân thể của hắn bên trên ma dực cấp tốc bành trướng. Dục vọng càng mạnh, ma khí càng phong phú, hắn đã không nhịn được. Muốn nhìn hai người ở trước mặt hắn quỳ xuống đất dáng vẻ cầu xin tha thứ. Thủ hạ biết ma chủ tính tình, cho nên cười. Hai vị nữ tử cùng ma chủ lúc chính là tuyệt phối. Ma môn lại lần nữa hưng thịnh ở trong tầm tay. Ma chủ ha ha nở nụ cười. Một lát sau thân hình của hắn biến mất tại đỉnh núi bên trong bí cảnh phía tây. Bởi vì Vạn Linh Phong trưởng lão đến, Tôn Nghị bọn người bình yên vô sự còn sống sót. Bọn hắn ngồi tại nguyên chỗ, cấp tốc khôi phục linh khí tiêu hao. Thiến Thiến đâu? Vạn Linh Phong trưởng lão nhíu mày. Linh theo mà mở to mắt. Không biết ở nơi nào. Hắn không có trả lời qua liên hệ chúng ta. Vạn Linh Phong trưởng lão lập tức cảm giác không tốt. Bí cảnh bị ma môn chiếm lĩnh trước kia tịch thực lực, thiên phú lại cao hơn. Hắn cũng không thể rất nhiều ngăn cản ma tu vây công. Hắn thử nghiệm cảm ứng linh lực Thiến Thiến, lại không đạt được bất kỳ đáp lại nào. Hẳn là đã gặp nạn. Vạn Linh Phong trưởng lão có chút nắm chặt nắm đấm như vậy. Hắn nên như thế nào cùng Tô Phạm bàn giao? Ngay tại hắn đang suy nghĩ nếm thử cảm ứng thời điểm, một đạo nhìn qua tươi yếu thân ảnh đi tới. Sư muội Lâm Yến mà hô to một tiếng, lập tức đi vào cạn suối trước mặt. Ngươi không sao chứ? Thiến Thiến lắc đầu. Vô sự. Ngươi vì sao không trả lời chúng ta liên hệ? Lâm Yến hỏi. Mới vào một cái cấm địa, không có phát giác được các ngươi liên hệ. Thiến Thiến thoáng giải thích. Hắn bộ này dáng vẻ thanh lãnh, vung lên láo đến đều không có thay đổi gì, rất dễ dàng để cho người ta tin tưởng. Không có việc gì liền tốt. Vạn Linh Phong trưởng lão nhẹ nhàng thở ra, lại nói đều đứng lên đi, theo ta rời đi bí cảnh. Hắn rất hiếu kỳ, Thiến Thiến tại trong cấm địa thu được kỳ ngộ gì. Nhưng ở loại tình huống này, trước thoát ly làm chủ. Đám người đứng lên liền muốn rời đi. Đúng lúc này, giữa rừng núi bay lên hắc vụ. Không ít ma tu từ trong hắc vụ vọt ra, công hướng đám người. Vạn Linh Phong trưởng lão thấy thế, nhấc chân đạp đất oanh một tiếng. Linh lực cực lớn phạm vi ba động khuếch tán, tứ phương đẩy lui, xông tới ma tu. Đi mau! Hắn quay người hét lớn. Ở phía trước khoáng đạt con đường, đám người đi sát đằng sau. Nhưng mà không có chạy một hồi, một cỗ nghiêm nghị ma dực xông tập mà đến. Giữa rừng núi lập tức giống như lâm vào hầm băng, như vậy hàn ý 10 phần. Vạn Linh Phong trưởng lão ngẩng đầu, liền gặp ma chủ gánh vác lấy, hai tay đỡ ở trên không trung. Ma chủ ánh mắt đặt ở trên thân Thiến Thiến cùng Lâm Yến, liếm liếm khóe miệng. Rất tốt. Hắn chậm rãi hạ xuống mặt đất, đưa tay chỉ huy. Lên cho ta! Mệnh lệnh vừa ra, trong hắc vụ lần nữa hiện lên ma tu, 4 phương 8 hướng bao phủ tới. Vạn Linh Phong trưởng lão thấy thế, muốn lần nữa phóng thích tuyệt kỹ đẩy lui bọn hắn. Nhưng mà ma chủ sớm có đoán trước, tại hắn nhấc chân một khắc này, liền phóng thích ma dực tiến hành đánh gãy. Người tới không đơn giản, mọi người cẩn thận chút. Vạn Linh Phong trưởng lão căn dặn một tiếng, lấy ra linh kiện tùy thân, thẳng tiến không lùi. Chúng ta ma chủ há lại ngươi có thể tác chiến? Già nua hơi có vẻ tiếng bén nhọn nói truyền ra. Ma chủ bên người xuất hiện một cái mặt mũi nhăn nheo người, chặn lại Vạn Linh Phong trưởng lão tiến công. Người đến chính là ma chủ lúc trước thủ hạ La Triệt. Vạn Linh Phong trưởng lão lùi lại 2 bước, nhận ra người tới. Lương Quy Y hồi lâu không thấy, gần đây vừa vặn rất tốt. La Triệt lộ ra nụ cười gằn ý, dị thường khiếp người. Vạn Linh Phong trưởng lão cười lạnh một tiếng. Ta cùng ngươi cũng không quen, ít liên hệ. Nói xong hắn liền lần nữa rút kiếm công tới. Trong lúc nhất thời hai người đánh cho hừng hực khí thế, bốn phía đều gặp kịch liệt phá hư. Tôn Nghị mấy người cũng là như thế, đang ra sức chống cự tiến công mà đến ma tu. Thiến Thiến mắt nhìn phương hướng ma chủ, mặt mày không hiện ra bất kỳ mục đích gì. Hắn đối chiến ma môn kinh nghiệm nhưng nhiều lắm. Ma chủ xưng hô thế này nghe vào rất mạnh rất bá, nhưng kỳ thật lực phần lớn không kịp bên người. Bởi vậy bên người đều sẽ có cái cực mạnh thủ hạ tiến hành bảo hộ. Tác dụng của hắn ở chỗ, có thể tăng cường xung quanh thực lực ma tu, có lãnh tụ chi phong.
mới phụng làm ma chủ. Bởi vậy chỉ cần đánh bại hắn, những ma tu này thực lực thế tất giảm bớt đi nhiều. Bất quá như thế nào đi nữa, cũng là trăm sông cạnh Thiến Thiến mới tán đan. Muốn trực tiếp đánh giết đối thủ là không thể nào. Nhất định phải đánh lén mới được. Trong đầu suy tư hảo kế hoạch, Thiến Thiến váy linh lực tiêu hao, ngồi sập xuống đất. Sư muội Lâm Yến theo mà thấy thế, đứng ở trước người Thiến Thiến vì cô hộ thân. Ta không sao, không cần phải để ý đến ta. Thiến Thiến nói khó mà làm được. Ta cũng không muốn mang ngươi theo thân chịu trọng thương. Đi gặp tiểu sư thúc. Như vậy sư thúc đối ta ấn tượng sẽ giảm bớt đi nhiều. Lâm Yến mà khẽ cười nói. Thiến Thiến ngầm thúy một tiếng. Hắn cái này hỗn đản. Sư tôn lại như thế nhận thích người. Tạp đàm 2 lần sau, Lâm Yến mà đầu nhập chiến đấu bên trong. Không biết qua bao lâu Vạn Linh Phong già cùng La Triệt như cũ tại đối bính. Hắn mấy lần nghĩ thoát thân trợ giúp bọn người Thiến Thiến, lại bị La Triệt hung hăng cuốn lấy. Mà Tôn Nghị mấy người cũng có dấu hiệu tình trạng kiệt sức. Thời cơ không sai biệt lắm. Ma chủ nheo cặp mắt lại, nhảy lên đi vào Thiến Thiến cùng Lâm Yến mà bên cạnh trước, đem Lâm Yến mà triệt để đánh bại. Hai vị mỹ nhân, bản ma chủ thèm các ngươi chết. Ma chủ ngồi xổm xuống, đưa tay liền muốn đem hai người bắt lại. Đối mặt loại tình huống này, Tha thị Thiến Thiến không thế nào biến hóa biểu lộ, cũng không cầm được triển lộ một vòng ý cười. Đến rất đúng lúc, liền chờ giờ khắc này, thoại âm rơi xuống. Thiến Thiến khí thế trên người thình lình xuất hiện biến hóa. Thể nội ẩn chứa đạo vận giống như là đạt được giải phóng như vậy. Trong khoảnh khắc phóng xuất ra, ngay tại run rẩy Vạn Linh Phong trưởng lão cùng La Triệt giật mình. Kỳ Kỳ quay đầu nhìn về phía Thiến Thiến, thân thể không chịu được run rẩy lên. Mây khói cái này xóa đạo vận, không phải là độc thuộc về mây khói đạo vận sao? Giờ này khắc này thế mà xuất hiện tại trên thân Thiến Thiến. Cái gì ma chủ toàn thân kinh dị, ám đạo không ổn, vội vàng phóng thích tất cả linh lực cùng ma dực, muốn cởi ra phạm vi Thiến Thiến quanh thân. Nhưng đã chậm, thánh khiết đạo vận hung hăng trấn áp hắn ma dực, không cách nào thoát thân. Mà Thiến Thiến nhìn qua cũng không còn từ trước đó như vậy tươi yếu, đột nhiên trở nên cường đại dị thường. Hạo Mạnh, lẻ một hai ngẩng đầu nhìn về phía Thiến Thiến đã đứng lên. Mặc dù chỉ có thể nhìn thấy bóng lưng, nhưng hắn tựa hồ có thể cảm giác Thiến Thiến bẽ nghễ khí thế tứ phương. Tôn Nghị mấy người cũng là kỳ kỳ kinh ngạc. Lúc nào, Thiến Thiến sư muội đã vượt qua bọn hắn. Bọn hắn nhớ kỹ Thiến Thiến mới nhập môn hơn 1 năm thời gian mà thôi. Ngươi đến tột cùng là ai? Ma chủ bắt lấy mình cái cổ ngạnh, có vô hình ý cảnh tại giữ cổ họng của hắn, làm hắn hô hấp khó khăn. Thiến Thiến không nói gì. Tô Phạm Tặng cùng tụ kiếm chẳng biết lúc nào xuất hiện trong tay, thẳng tiến không lùi thử. Thiến Thiến tụ kiếm mang theo bên liền nói, hung hăng xuyên trái tim ma chủ, để hắn lại khả năng không phục sinh. Một sát na này, giữa rừng núi ma dực thối lui hắc vụ tiêu tán. Tất cả ma tu, bao quát La Triệt, thực lực mức độ lớn hạ xuống. Vạn Linh Phong trưởng lão lấy lại tinh thần, một kiếm đâm xuyên La Triệt bả vai. La Triệt vội vàng lui về phía sau. Chủ quan hắn không nghĩ tới, trừ mây khói bên ngoài, thế mà còn có người có loại đạo vận này. Cỗ này thánh khiết đạo vận, chính là tồn tại trấn áp bọn hắn ma môn. Chết tử không thể lưu. La Triệt trong lòng ấn định, trực tiếp phóng tới, mưu toan một chiêu đánh giết đối phương. Vạn Linh Phong trưởng lão thấy thế, một kiếm đâm tới, đâm trúng La Triệt. Nhưng đối phương không có bất luận cái gì dấu hiệu dừng lại. Ngược lại là lần nữa thích giả ma giật, tốc độ càng nhanh mấy phần. Không tốt, mau tránh ra. Vạn Linh Phong trưởng lão hét lớn một tiếng. Thiến Thiến thấy thế, cũng không làm ra trốn tránh, thuần thục vận dụng băng liền nói. Ở giữa không trung ngưng kết ra một đạo băng to lớn vỡ nát khuếch tán, rớt xuống vụn băng, đem xông tới La Triệt ngưng kết. Ma chủ đã chết, thực lực của hắn trên phạm vi lớn hạ xuống, lại bị Vạn Linh Phong trưởng lão đánh trúng yếu hại, không đủ để cùng hắn đối kháng. Cùng một thời gian, bí cảnh bên trong các đại tông môn trưởng lão gặp xóa đạo vận cái này, chợt nhớ tới người kia tuyệt đại dáng, mây khói hắn thế mà còn sống. Tất cả trưởng lão thân thể không khỏi nổi lên lãnh ý. Mây khói danh vọng, đừng nói nước khiến thuyền, liền ngay cả toàn bộ Đông Hoang đế đô vì đó kinh hãi. Bọn hắn những người này, không có một cái có thể tại mây khói thủ hạ vượt qua 10 chiêu. Là Đông Hoàng đế từ trước tới nay có thiên phú nhất thiên tài. Lấy thiên phú của hắn, tất cả mọi người cho là hắn có thể nhẹ nhõm vượt qua bán thánh nửa bước nhập thánh, cũng không có từng muốn. Hắn vậy mà vẫn lạc ngàn vạn lôi phạt bên trong, quả thực làm cho người tiếc hận. Bây giờ binh liền nói nghĩa lại xuất hiện, hắn còn sống hay không? Uyên một cái nào đó canh giờ sau, tất cả mọi người đã thoát ly bí cảnh. Bí cảnh cũng chậm rãi nhắm lại, từ đây không còn hiển lộ nhân thế.
Lương trưởng lão xin hỏi, vừa rồi đạo vận là Quý Tông Mây Khói tiên tử. Vạn Linh Phong trưởng lão dẹp nghiêm mặt, liếc nhìn sau lưng. Không xa Thiến Thiến, là ta Tông Ngự Kiếm Phong danh hạ đệ tử Thiến Thiến. Đám người nhìn sang giật nảy cả mình. Ngự Kiếm Phong, không phải tại một cái tên là Tô Phạm trong tay vãn bối sao? Bọn hắn nhớ mang máng. Cái kia gọi Tô Phạm chính là cái đệ tử không có gì tu vi. Đúng vậy, hắn sư tôn chính là Tô Phạm. Vạn Linh Phong trưởng lão không biết là nên khóc hay nên cười. 1 năm không thấy, cái này tiểu nữ oa tử mang cho hắn khiếp sợ thực quá lớn. Không nói trước binh liền nói nghĩa. Liền cái này cảnh giới, sợ sớm đã vượt qua đồng môn đại sư huynh Tôn Nghị. Các cửa trưởng lão chuyện gì xảy ra? Không phải nói Ngự Kiếm Phong Tô Phạm là cái lười biếng phế vật sao? Làm sao lại dạy ra đệ tử như vậy? Còn kế thừa tiền nhiệm phong chủ binh liền nói nghĩa. Chẳng lẽ tin tức sai? Tất cả trưởng lão nhìn xem Thiến Thiến, hảo hảo hâm mộ. Bực này đệ tử có thiên phú, vì sao không đến tông môn bọn hắn? Chuyện cho tới bây giờ, nhìn chư vị đồng môn bẩm báo sự kiện lần này, tương hỗ làm ra phương án ứng đối. Vạn Linh Phong trưởng lão làm cái đạo. Một ma môn có vô số chi nhánh. Vô số chi nhánh có thể xưng ma môn. Có lẽ lần này tiêu diệt chỉ là trong đó một cái chi nhánh. Nhưng không thể phủ nhận là ma môn có động tác này, sợ không phải muốn lại lần nữa diện thế. Tất cả trưởng lão gật đầu, tương hỗ thở dài sau rời đi nguyên địa. Thiến Thiến thả lỏng trong lòng, rốt cục có thể đi về. Thu hoạch lần này không nhỏ, hắn phải thật tốt thiện dùng mới được. Gặp phải trên núi, Tô Phạm ngồi tại ghế đá, chống đỡ cái cằm, một mặt bất đắc dĩ. Người cũng rút một ngày, còn không có nhổ đủ. Lăng Xương đứng tại bên cạnh tụ kiếm, tay trái gắt gao nắm chặt chuôi kiếm, rất có một bộ tư thế không nhổ ra được thể không bỏ qua. Ai? Tô Phạm thở dài, chết đầu óc một cái. Hắn nhiều hơn cảm ngộ một chút mình trước đó nói lời, rất dễ dàng liền có thể rút ra. Chỉ chốc lát Lăng Xương đi vào trước bên cạnh Tô Phạm. Ta đói bụng liền tự mình nấu cơm đi. Vật liệu đều ở nơi đó. Tô Phạm chỉ hướng một bên. Trải qua mấy ngày ở chung, nha đầu này tựa hồ không chống lại mình. Sẽ từ từ hướng hắn đưa ra một chút quá phận yêu cầu. Tỉ như nấu cơm thay thuốc. Để hắn điểm nhẹ cái gì, khiến cho hắn tựa như người hầu. Quá phận. Ta là sư phó ngươi, không phải ngươi tôi tớ. Lăng Xương nhấp môi dưới. Tự mình làm liền tự mình làm. Hắn đi vào nguyên liệu nấu ăn trước mặt. Rất không quen dùng tay trái chọn lựa vật liệu. Nhóm lửa nấu cơm. Đem thứ gì đều hỗn hợp lại cùng nhau chế tác. Lấy xốp giòn cơm kinh nghiệm, tự nhiên có thể nhìn ra hắn là tại làm hắc ám. Hắn đường đường một vị thành chủ nữ nhi, tất nhiên không thiếu ăn mặc cùng người hầu chiếu cố. Nếu là biết xuống bếp, kia mới kỳ quái. Nghĩ vì để tránh cho lãng phí nguyên liệu nấu ăn, Tô Phạm vẫn là đi qua hỗ trợ. Không cần ta sẽ làm. Lăng Xương hơi khó chịu. Muốn đoạt lại vật liệu, tay phải của ngươi còn chưa tốt, phế đi cũng đừng tìm ta. Tô Phạm chỉ vào tay phải của cô, sau đó đẩy cô một cái. Đi chỗ nào mát mẻ nào đợi đi. Thật sự là tạo nghiệt. Thế mà thu 2 cái đồ đệ dạng này. Nhất là Thiến Thiến. Nhìn hắn xuống bếp còn ghét bỏ. Ăn đồ vật lại không hài lòng. Hắn thu là đồ đệ sao? Hắn thu là tổ tông. Cái này nếu là đặt ở Sơn Phong bên trong, đệ tử dám như thế cùng sư phó nói chuyện, sẽ phạt 1 tháng tài nguyên. Lăng Xương trở lại ghế đá ngồi, móp méo miệng. Hẹn nửa giờ sau, Tô Phạm bưng đồ ăn đi tới, kẹp lên một viên rau xanh. Ăn đi, một đạo thanh lãnh lại thanh âm quen thuộc vang lên. Thiến Thiến bỗng nhiên xuất hiện sau lưng Tô Phạm. Tô Phạm hạ đắc thủ lắc một cái, một bộ dáng có tật giật mình. Thiến Thiến, ngươi tại sao trở lại? Quấy rầy đến các ngươi. Thiến Thiến đi vào một bên ghế đá ngồi, trên mặt không có triển lộ bất luận thần sắc gì. Tô Phạm trong lòng hơi hồi hộp một chút, vội giải thích. Thiến Thiến đừng hiểu lầm, vị này là sư muội của ngươi. Lăng Xương đến cùng ngươi đại sư tỷ chào hỏi. Lăng Xương ngừng tạm. Sư tỷ tốt. Thiến Thiến nhìn chằm chằm Lăng Xương lại nhìn về phía Tô Phạm. Thầm nghĩ không nghĩ tới hỗn đản sư tôn này nhìn người có một tay, tìm một cái truyền thừa chi nhãn làm đồ đệ tiền thị vì nữ đế. Kiến thức rộng rãi, có được truyền thừa chi nhãn người hắn tự nhiên gặp rồi không ít. Có đại đế chi tử, chỗ danh vọng cũng không so với hắn cái này nữ đế thân phận muốn thấp. Nhưng có đại đế chi tử không giả. Thiến Thiến nhưng chưa từng thấy qua có một vị truyền thừa chi nhãn. Chính đạo quá lớn, phần lớn chết tại trên đường chính đạo. Truyền thừa chi nhãn nhận hết yêu tộc ưu ái, phụng làm chí bảo. Nếu có yêu tộc biết được, thế tất sẽ không bỏ qua. Dù là bên người có đại năng tiến hành bảo hộ, cũng khó có thể ngăn cản yêu tộc mỗi giờ mỗi khắc xuất nhập đánh lén. Yêu tộc thể lượng nhưng so sánh ma môn lớn,
lại chiếm cứ có không ít địa vị. Một khi bị biết được, liền hắn cùng Tô Phạm khó khăn lấy bảo trụ đối phương. Cạn bánh kem động ngón tay ngọc, gõ nhẹ mặt bàn đồng ý. Sư môn hạ tu luyện chính là duyên. Sư tỷ tặng ngươi một câu nói. Ngươi đôi mắt này rất xinh đẹp, nhưng vĩnh viễn đừng cho ngoại nhân biết. Sư tỷ Lăng Xương ít nhiều biết mình con mắt có chút đặc biệt, nhưng cũng không hiểu đối phương trong ý tứ lời nói. Ngồi ở một bên Tô Phạm gãi gãi đầu. Không hổ là nữ đế chuyển sinh, lập tức liền nhìn ra chỗ truyền thừa chi nhãn. Nghe ngữ khí hắn, tựa hồ còn đối truyền thừa chi nhãn có hiểu biết. Chậm chút thời điểm cùng hắn tâm sự, hỏi thăm một chút. Thiến Thiến từ bổn bí cảnh xuất hành có thu hoạch được kỳ ngộ gì sao? Tô Phạm nói sang chuyện khác hỏi. Thiến Thiến giơ lên ống tay áo. Vô số kỳ chân dị bảo bị hắn ném đi ra. Tại Tô Phạm trước mặt xếp thành một tòa núi nhỏ. Nhiều như vậy Tô Phạm kinh hô một tiếng. Sau đó vội vàng nói nhanh giấu đi. Tuyệt đối đừng để tông chủ lão già tử phát hiện. Nhiều như vậy tài nguyên, Lâm Đại gặp được nhất định sẽ đỏ mắt. Tất nhiên sẽ tới tước đoạt một chút. Mỹ danh nói vì tông môn cống hiến lực lượng. Mặc dù đối với hắn tác dụng không lớn, nhưng những tư nguyên này đầy đủ Thiến Thiến cùng Lăng Xương hai người tu luyện thật nhiều năm. Cạn Tịch khóe miệng hơi giật. Nguyên lai ngươi còn có một mặt hẹp hòi cái này. Hắn lại lần nữa phất tay, thu hồi những kỳ chân dị bảo. Lập tức nói sư tôn ta muốn hướng ngươi hỏi thăm một chút sự tình sư tổ. Hắn không quên hướng Tô Phạm nghe ngóng sự tình. Ngươi trượt chân a? Tô Phạm phóng lớn một chút ngữ điệu, thêm chút suy tư. Dáng dấp rất xinh đẹp, dáng người cùng ngươi không sai biệt lắm, cao hơn ngươi một điểm. Thích mặc quần áo màu trắng xen lẫn một chút màu hồng phấn. Đối hắn còn có một loại hành vi biến thái, chính là thích tiến phòng ta lục đồ. Không biết đang tìm cái gì. Đêm trước hắn một tay nâng trán. So sánh sư tổ, hắn cảm thấy Tô Phạm mới là tên biến thái kia. Thế mà đối sư tôn dáng người quần áo rõ như lòng bàn tay. Bỗng nhiên hắn sau sống lưng mát lạnh. Gia hỏa này sẽ không đối ta cũng là như thế đi. Hắn cảm thấy có khả năng. Hắn người sư tôn này, phàm nhân khí tức thế nhưng là rất nặng. Nhìn thấy Thiến Thiến ánh mắt đột nhiên cảnh giác. Tô Phạm ho khan hai tiếng. Này, kỳ thật đối với sự tình sư tổ ngươi, ta biết cũng không nhiều lắm. Ta chỉ biết là, hắn 20 năm trước được vinh dự Đông Hoàng đế thiên kiêu thứ nhất. Sự thật xác thực như thế. Người tu tiên phần lớn đợi tại Sơn Môn bồi dưỡng. Ngẫu nhiên đón lấy nhiệm vụ tông môn xuống núi trừ yêu. Trừ bỏ được chứng kiến mây khói binh liêm đao bên ngoài, hắn lại chưa thấy qua đối phương thi triển thủ đoạn chiến đấu. Thì ra là thế. Thiến Thiến chọn lấy hạ lông mày. Xem ra từ sư tôn nơi này không nghe được cái gì. Đổi đến mai đi tông môn phòng sách nhìn một chút. Lại nói ta muốn ăn cá. Đêm trước lại điểm 2 lần cái bàn. Còn muốn uống trà. Tô Phạm được. Ngươi một đường bôn ba vừa trở về. Vi sư đi làm cho ngươi. Rơi vào đường cùng, Tô Phạm trở lại bếp lò. Tiếp tục lên làm đầu bếp. Một hoàng thất trời quá khứ. Trước kia trồng tại đất bên trên hạt thóc đã thành ương. Trên núi linh khí đông đảo. Khí hậu tốt đẹp. Thụ mỗi ngày ôn dưỡng tình huống dưới. Bọn chúng sinh trưởng tốc độ tất nhiên so thế gian phải nhanh. Lăng Xương vết thương cũng đã kết vảy. Đợi vết máu rơi xuống liền có thể khỏi hẳn. Hai vị đồ nhi, hôm nay vi sư muốn dạy các ngươi một kiện đại sự. Tô Phạm đi vào trước mặt hai người. Đàng hoàng nói. Chuyện gì? Thiến Thiến sửng sốt một chút mỗi. Thời điểm Tô Phạm dùng bộ dáng nghiêm chỉnh nhìn cô, giống như liền không có chuyện tốt. Theo ta thay xong quần áo này. Tô Phạm nói. Lấy ra 2 bộ quần áo để bọn hắn thay đổi. Đây là Lăng Xương, tiếp nhận quần áo dị thường nhìn quen mắt. Nhìn kỹ, cái này không phải liền là bên trong thế gian. Thôn phụ dùng quần áo để làm việc nhà nông sao? Hắn muốn làm gì? Thiến Thiến không khỏi nhìn về phía cách đó không xa. Trưởng thành mênh mông lớn mầm. Biết đại khái ý nghĩ Tô Phạm. Nhanh đi. Vi sư chờ các ngươi ra. Thiến Thiến cùng Lăng Xương liếc nhau. Riêng phần mình về đến phòng thay xong quần áo. Rất nhanh, bọn hắn từ gian phòng đi ra. Hình tượng không cầm được để Tô Phạm tán thưởng. Mỹ nữ chính là mỹ nữ. Mặc quần áo gì cũng đẹp. Lộ ra có khí chất. Đi theo ta, Tô Phạm nói. Đem mạ rút ra. Từng chút vận đến đồng ruộng dưới núi. Thiến Thiến cùng Lăng Xương cùng sau lưng nàng. Lẳng lặng nhìn dáng vẻ nàng lao động. Cái này khiến Tô Phạm có chút bất mãn. Ta là tới để các ngươi cùng làm việc, không đến để các ngươi giám sát ta làm việc. Dưới núi bên trong đồng ruộng, Thiến Thiến ngồi ở một bên dưới cây nhắm mắt hóng mát. Lăng Xương thì là ngồi xổm ở đồng ruộng bên cạnh chơi nước. Nàng ngẩng đầu nhìn về phía trước mặt Tô Phạm. Sư tôn ngươi là như thế nào đối đãi ta? Nghĩ cô vẫn hỏi ra câu nói này. Hắn tại Ngự Kiếm Sơn giã chờ đợi hơn nửa tháng. Mặc dù mỗi ngày xưng đối phương vi sư,
nhưng không có học qua một điểm bản lĩnh. Liền mỗi ngày dùng đến tay trái rút kiếm, còn không nhổ ra được. Cái này dẫn đến hắn có chút mê mang, thậm chí có chút vội vàng xao động. Lại như thế mang xuống, đừng nói báo thù, có thể hay không tu tiên cũng thành vấn đề. Tô Phạm cũng không đình chỉ động tác trong tay, mà là đạo đang trả lời vấn đề này. Trước tiên ta hỏi ngươi một vấn đề, ngươi là như thế nào tự thân đối đãi? Lăng Xương ngừng tạm. Đạo ngã muốn giết bọn hắn, đây cũng là lý do ta sống. Có đúng không? Giết bọn hắn về sau, ngươi nên làm cái gì? Ta Lăng Xương không mở miệng được. Hắn vốn là nghĩ đến học thành bản lĩnh, xuống núi tìm Ma Uyên báo thù. Một khi báo thù thành công, tự sát hoặc vì chết đi phụ mẫu bách tính thành lập phần mộ, vĩnh cửu trường cư. Nhưng tại Ngự Kiếm núi sinh hoạt hơn nửa tháng bên trong, nội tâm của hắn dần dần xuất hiện dao động. Tô Phạm đãi nàng như thân nhân. Sư tỷ mặc dù không yêu phản ứng người, nhưng cũng đãi nàng vô cùng tốt. Quan hệ của ba người từ từ cột vào cùng một chỗ, làm Lăng Xương có một loại cảm giác trói buộc. Nàng dạng này người mang cừu hận, không nên có loại đãi ngộ này. Gặp nàng cúi đầu trầm mặc, Tô Phạm nói tu đạo thì làm tu tâm. Ngươi ngay cả mình tâm cảnh cũng không thể đi ra, nói gì tu đạo? Trên đời có không ít người giống như ngươi, người mang cừu hận, cầu đạo tu tiên, hoặc thành công báo thù, hoặc chết bởi cừu địch, hoặc rơi vào ma đạo. Mạnh được yếu thua là thế giới này tiềm ẩn pháp tắc. Ngươi nhất định phải tiếp nhận pháp tắc này, mới có thể đi ra con đường càng thêm rộng rãi. Lăng Xương ngẩng đầu, nhìn xem Tô Phạm tấm khuôn mặt kia xuất khí. Một hồi lâu sau, ta biết nên làm như thế nào. Đa tạ sư tôn. Hắn rốt cuộc minh bạch Tô Phạm hàm nghĩa trong lời nói. Trước đó bị cừu hận bao trùm, mặc dù mặt ngoài không nói gì, nhưng trong nội tâm nhiều ít oán trách qua Tô Phạm. Vì cái gì không dạy hắn tu hành, dẫn đến hắn sẽ không đi nhiều hơn suy tư lời nói của đối phương. Mà trải qua nửa tháng lắng đọng, tâm tình của hắn dần dần khôi phục, cũng thích hợp nghĩ tới nói lời Tô Phạm. Thù này hắn không thể tất báo, nhưng không phải vì người khác mà báo. Hắn là vì mình mà báo, là vì giải khai khúc mắc, thành tựu càng dài con đường mà báo. Minh bạch liền tốt. Tô Phạm đưa tay muốn sờ sờ đầu Lăng Xương, nhưng nhìn thấy trên tay tràn đầy bùn, ngạnh sinh sinh ngừng lại. Ta không chê bẩn. Lăng Xương gặp Tô Phạm dừng lại tay, lần thứ nhất triển lộ ý cười. Tóc ô uế có thể tẩy, làm sâu sắc sư đồ chăm chỉ cơ hội cũng không nhiều. Tốt ngoan. Tô Phạm nội tâm không khỏi một trận cảm động. Muốn Hoán Thiến Thiến đã sớm một bàn tay đem hắn đẩy ra, ngay tại trước người hắn. Thời điểm bàn tay sờ một chút tóc Lăng Xương, một đạo cự hạc đột nhiên truyền tới. Dừng tay. Chỉ gặp Lâm Đại đột nhiên xuất hiện tại trước mặt hai người, khí hò hét nói: tiểu tử ngươi ngay cả vừa tới đệ tử cũng không buông tha, thật sự là tức chết mắt của ta. Trước đó vài ngày giao Thiến Thiến làm ruộng còn chưa tính, ngay cả cái này mới nhập môn tiểu đệ tử cũng không buông tha. Còn có trên người bọn họ quần áo là có ý gì? Đem gặp phải coi như thôn trang không thành. Không đợi Tô Phạm nói chuyện, một bên Lăng Xương đứng lên. Ngươi là ai, vì sao đối sư tôn ta nói chuyện như thế? Nghe vậy Tô Phạm trong lòng lột bột một tiếng, vô ý thức nhìn về phía Lâm Đại. Mà giờ khắc này, Lâm Đại mặt đen không ra dáng. Lại tới trước đó vài ngày Thiến Thiến đối với hắn, hiện tại mới nhập môn đệ tử mới cũng tới đối với hắn. Cái này nếu là truyền đi, hắn tông chủ nguy hiểm còn mặt mũi nào mà tồn tại. Hại Tô Phạm ho khan hai tiếng, dọn dẹp cánh tay một cái, đem Lăng Xương kéo ra phía sau, lộ ra nhẹ nhàng khoan khoái ý cười. Tông chủ mới nhập môn, đồ nhi không hiểu chuyện, mong được tha thứ. Lâm Đại hừ nhưng giận phất tay áo. Thôi ta cũng không phải tìm đến phiền phức, là có chuyện đến hỏi một chút Thiến Thiến. Dưới đại thụ Thiến Thiến mở hai mắt ra, chậm rãi đi vào trước mặt ba người. Tông chủ tìm đệ tử chuyện gì? Ta nghĩ đến hỏi một chút, ngươi là có hay không kế thừa văn tự đạo vận? Lâm Đại mở miệng hỏi. Vạn Linh Phong trưởng lão trở về sau, liền đem sự tình nói cho hắn. Lúc ấy hắn liền muốn đến hỏi cho ra nhẽ, nhưng lại nghĩ tới bọn hắn một đường bôn ba, tao ngộ nhiều chuyện như vậy, cũng không tốt đột nhiên đi quấy rầy người ta. Cái này không cách vài ngày sau, hắn mới đến đây hỏi cho ra nhẽ. Thiến Thiến mắt nhìn Lâm Đại, mở miệng đáp lại. Kia là sư tôn cho đệ tử Ngọc Thô. Ngọc Thô bên trong có thi tổ lưu lại đạo vận. Nói xong Thiến Thiến đem Ngọc Thô vỡ vụn lấy ra. Lâm Đại mắt nhìn Ngọc Thô, thần sắc rất là thất vọng. Thì ra là thế. Nếu như Thiến Thiến thật kế thừa băng liền nói vận, hắn Lâm Đại coi như hao hết tất cả tài nguyên tông môn, cũng muốn đem Thiến Thiến bồi dưỡng. Nhưng bây giờ xem ra, hết thảy đều là tại nằm mơ thôi. Cũng đối sư muội băng liền nói nghĩa nhất là đặc biệt. Lại sớm đã đầu tiên là, không phải tốt như vậy kế thừa.
Thở dài một tiếng, Lâm Đại âm thầm lắc đầu, quay người rời đi Ngự Kiếm Phong. Hoàng hôn giáng lâm, tất cả mạ đều đã bị Tô Phạm trồng tại bên trong đồng ruộng. Thiến Thiến cùng Lăng Xương cũng không hiện nhàm chán cùng làm ầm ĩ, sửng sốt cùng sau lưng hắn nhìn một ngày. Sáng sớm hôm sau, Tô Phạm mở cửa gian phòng liền bị quay phanh phanh vang lên. Hắn ngáp một cái, mặt mũi tràn đầy bối rối mở cửa phòng. Thiến Thiến vi sư hôm qua làm việc quá mệt mỏi, nghĩ ngủ tiếp một hồi, tối nay lại tu luyện. Có thể chứ, ngoại trừ Thiến Thiến, ai sẽ bạo lực như vậy đi cửa phòng quay hắn? Là ta Lăng Xương. Lăng Xương là một tay bên trong thêu kiếm. Ta rút ra. Rút ra? Cái gì rút ra? Tô Phạm tỉnh đồng lên, mới nhìn ra Lăng Xương đã đem tụ kiếm rút lên. Vui vẻ cười nói, xem ra ngươi đã triệt để chạy ra. Hắn mắt nhìn cánh tay Lăng Xương. Thương thế cảm giác như thế nào? Đã không còn đáng ngại. Lăng Xương động hạ miệng vết thương, ra hiệu không có bất kỳ cái gì cảm giác đau đớn. Tô Phạm lôi kéo hắn đi vào một bên ngồi xuống, mở ra trên cánh tay mắt nhìn băng vải. Xác thực không có vấn đề gì, không uổng phí hắn mỗi ngày hỗ trợ thay thuốc. Ngươi đi bên ngoài ở lại, chờ một lát vi sư tìm thuốc, giúp ngươi dẫn dắt. Giống như Thiến Thiến cương đến giống nhau, Tô Phạm sẽ dùng dược vật trợ hắn tôi thể. Thoát ly phàm dễ, tu tiên bước đầu tiên, tẩy thân phạt tủy. Đây là mỗi cái đệ tử cần phải trải qua kiều đoạn, nhất là từ thế gian tới. Hắn đi vào trước của phòng Thiến Thiến, gõ nhẹ 2 lần. Rất nhanh Thiến Thiến từ trong phòng đi ra, cảm thấy nghi hoặc. Sư tôn hôm nay vì sao sáng sớm? Nói như vậy, hắn không thúc giục Tô Phạm, chí ít có thể ngủ đến mặt trời treo trên cao. Tới lấy một chút linh dược ra, vì ngươi sư muội tẩy phát. Trên núi có thể dùng đến tẩy phát dược vật, đã dùng tại trên thân Thiến Thiến. Trong tông môn tẩy phát dược vật hiệu quả bình thường, tối thiểu đối có được đại địa chi tư Lăng Xương tới nói. Vừa vặn, Thiến Thiến từ bí cảnh bên trong mò không ít kỳ chân dị bảo, nghĩ đến cũng có một chút tẩy phát dược vật, thế là liền tới tìm cô muốn. Thiến Thiến mắt nhìn lúc đã bên cạnh ngồi Lăng Xương, đi tới thuận tiện, hắn lấy ra một ít linh thảo. Đây là tẩy tủy châu, tẩy tủy đan chủ yếu thuốc dẫn, hiệu quả ứng so tẩy tủy đan tinh khiết. Tô Phạm tiếp nhận linh thảo, đuổi đối phương nhanh đi về tu luyện, miễn cho quấy rầy ngươi. Đi đừng quấy rầy. Vi sư trụ đồ đệ tắm rửa, không đối tẩy phạt. Sư tôn nhưng mà, không chờ hắn cô ra rời đi, Thiến Thiến liền bắt lấy góc áo hắn. Hắn là bực nào quen thuộc, Tô Phạm như thế nào không biết trong lòng của hắn ý nghĩ đâu. Hắn người này mặt ngoài chững chạc đàng hoàng, dáng rất đẹp trai hết lần này tới lần khác quý công tử, kỳ thực trong lòng một bụng ý nghĩ xấu. Già sắc phê luôn yêu thích chiếm tiện nghi cô, bởi vậy hắn xem chừng đối phương khẳng định là nghĩ nhân cơ hội này đi đối sư muội đi tiến hành bẩn thỉu. Thế nào? Tô Phạm lộ ra chính trực mỉm cười. Không có gì, chính là sư tôn lâu dài đợi ở trên núi, sợ là quên nam nữ hữu biệt cái từ này, vẫn là từ đệ tử đến vì sư muội tiến hành giáo dục a. Vừa nói, Thiến Thiến một bên nghĩ cầm lại linh thảo. Tô Phạm gắt gao níu lại dược thảo. Ngoan cố đạo Thiến Thiến, ngươi phải tin tưởng vi sư. Vi sư không phải người như vậy. Vi sư như thế nào đối với nhà đệ tử ra tay? Hắn không nguyện ý lãng phí loại cơ hội này bồi dưỡng tình cảm sư tôn. Thiến Thiến vỗ xuống tay Tô Phạm, trực tiếp đoạt lại linh thảo. Sư tôn ngài vẫn là thành thành thật thật xuống núi thôi. Tẩy phạt kết thúc sau, ta sẽ để cho ngươi đi lên. Sau đó Tô Phạm liền bị Thiến Thiến thôi táng đuổi xuống sườn núi. Giữa sườn núi, Tô Phạm nhìn xem Thiến Thiến lên núi bóng hình xinh đẹp, một mặt buồn khổ. Cần gì chứ? Mọi người sinh hoạt tại một chỗ, ngẩng đầu không thấy cúi đầu gặp. Cần gì phải như thế ngăn cách hắn đâu? Liền không thể mở rộng cửa lòng tiếp nhận hắn tồn tại sao? Hệ thống nhắc nhở túc chủ đồ đệ sắp thoát ly phàm dễ, bước vào tu đạo ý đồ. Đánh dấu trị số thừa 5 lần. Trị số dâng lên. Giới hạn hôm nay. Xin mau sớm đánh dấu. Tô Phạm đi vào cái đỉnh bên cạnh tọa hạ, mở ra hệ thống tiến hành đánh dấu. Hệ thống nhắc nhở, túc chủ mỗi ngày đánh dấu thành công tu vi gia tăng năm 250. Ngộ tính gia tăng 50% năm 250. Tô Phạm vặn vẹo cổ tay. Trải qua thời gian dài như vậy đánh dấu, hắn tựa như sờ đến một sợi cánh cửa nhập thánh. Hiện tại khan hiếm một tia cơ duyên. Mà cái cơ duyên này, có thể là hắn lĩnh ngộ Đại Đế Thiên Tân Quyển. Một khắc này hắn mở ra Đại Đế Thiên Tân, đọc qua đến Thiên Tân Quyển. Thiên Tân Quyển tờ thứ nhất y nguyên chỉ có vấn đề kia. Ngươi đối phàm nhân có gì kiến giải? Hồi tưởng lại Lăng Xương vào núi trước kia phiên kinh lịch, Tô Phạm khó khăn lắm mở miệng. Phàm nhân một thế. Phàm nhân đương trải qua gặp trắc trở, mới thu hoạch thành công. Bọn hắn có mệnh,
Chính là thiên mệnh. Thiên mệnh gặp nạn, khó mà ngăn cản. Có lâm vào ở trong cơn nguy khốn thống khổ không cách nào tự kiềm chế. Cũng có đi ra nguy nan, vì tự thân rộng mở một đầu hoàn toàn con đường mới. Thoại âm rơi xuống, thiên tân cuốn lên một tia gợn sóng. Nhưng rất nhanh yên lặng. Hiển nhiên hắn đồng ý Tô Phạm bộ phận thuyết pháp, nhưng không đồng ý toàn bộ. Tô Phạm khẽ bóp thái dương. Vẫn là không đúng sao? Đối phàm nhân có liên quan tri thức, hắn vẫn là quá nông cạn. Ai thoáng thở dài. Tô Phạm nằm tại cái đình chiếc ghế bên trên, nhắm mắt lại. Không biết qua bao lâu, trên núi vọt tới cạn tích đạo vận. Tô Phạm mở hai mắt ra. Tiềm ẩn tại chỗ sâu đại địa ý cảnh buông ra, bao trùm cả ngọn núi, làm lẫn lộn thiến thiến đạo vận. Như đoán không sai, thiến thiến giờ phút ngay tại áp chế Lăng Xương trên người truyền thừa chi nhãn. Hắn cũng từ thiến thiến bên kia nghe qua sự tình truyền thừa chi nhãn, cũng biết được truyền thừa chi nhãn là chí bảo yêu tộc tu luyện. Dưới mắt Lăng Xương triệt để lui lật, truyền thừa chi nhãn thế tất sẽ không giống thường ngày như thế, ẩn vào thể xác tinh thần. Trong khoảng thời gian này có lẽ sẽ là hắn là thời gian hưng phấn nhất. Vì để tránh cho yêu tộc phát hiện, thiến thiến đành phải lấy tự thân đạo vận bao trùm ở Lăng Xương truyền thừa chi nhãn. Đương nhiên hắn phi thường rõ ràng, Tô Phạm cũng không phải là mặt ngoài đơn giản như vậy. Hắn tin tưởng Tô Phạm sẽ ra tay, giúp bọn hắn bao trùm trên người đạo vận. Sự thật xác thực như thế. Tô Phạm có năng lực làm được điểm này. Cho dù không có năng lực, hắn cũng sẽ dùng hết toàn lực hỗ trợ phụ tá. Ai kêu trên núi kia hai cái vẫn là mình ngoan đồ đâu. Bất chi bất giác, 3 ngày qua đi, truyền thừa chi nhãn phát ra khí tức từ từ thu hồi. Thiến thiến chậm rãi từ trên núi đi xuống sườn núi, thần sắc hơi có vẻ mỏi mệt. Sư tôn sư muội đã thành công lui phàm, cũng đã tới trúc cơ. Tô Phạm lấy ra một viên hồi phục linh đan đưa cho thiến thiến, sờ lên tóc của nàng. Vất vả thiến thiến hai gò má ửng đỏ, giống như vậy sờ tóc mình. Tô Phạm là đầu một cái, mà lại nàng thể xác tinh thần không có bất kỳ cái gì chống lại, hoàn toàn bỏ mặc hành vi đối phương. Đêm trước tiếp nhận linh đan ăn vào sau nhân tiện nói, đệ tử cũng lĩnh ngộ được một chút ý cảnh. Sau đó trong khoảng thời gian này, đệ tử sẽ bế quan một hồi. Nhìn sư tôn không muốn đến đây quấy rầy. Tô Phạm lại là vỗ vỗ đầu của cô, cười nói ta là hạng người như vậy sao? Bế quan cùng tu luyện khác biệt. Bế quan là vì truy cầu cảnh giới càng cao hơn, mới có thể lựa chọn bế quan. Tu luyện thì là vì tu luyện mà tu luyện. Hắn sẽ không ngốc đến mức ngay cả mình đệ tử bế quan đều đi quấy rầy. Ai biết thiến thiến đẩy ra tay Tô Phạm, quay người hướng trên núi đi đến. Tô Phạm đi theo phía sau, tĩnh giữ bóng lưng người. Không bao lâu, hai người trở lại trên núi. Thiến thiến không chần chờ làm, về đến phòng bắt đầu bế quan, mà đổi thành một bên. Lăng Xương đứng tại sườn núi, một hơi gió mát nhẹ phẩy mà đến, gợi lên tóc lấy nàng tràn đầy nước đọng. Tiên khí nghiêm nghị, có đại đế chi tư người. Tu đạo sau chính là cùng người khác không giống. Tô Phạm đứng tại đối phương sau lưng, âm thầm sợ hãi thán phục. Sư tôn Lăng Xương xoay người, trong lúc lơ đãng vẩy xác lơ dễ mái tóc, khóe miệng giơ lên một vòng cười yếu ớt, hai gò má mang theo từng tia đỏ nhạt, nhất tiếu khuynh thành. Thấy cảnh này, Tô Phạm cuối cùng biết tú sắc khả san là cái gì ý tứ. Hắn đi lên trước, lấy ra một thanh tụ kiếm tế minh. Đệ tử Lăng Xương nghe lệnh. Lăng Xương bận bịu sức đi vào Tô Phạm trước người. Nửa quỳ Tô Phạm đem tụ kiếm nằm ngang ở trước người. Hôm nay vi sư tất trừ ngươi tế minh đệ tử danh hào, chính thức thu ngươi làm chân truyền. Đệ tử ngày sau hảo hảo tu hành, kiên định đạo tâm, không được bước vào lạc lối. Đệ tử cần tuân sư mệnh. Lăng Xương duỗi ra hai tay, nâng qua tụ kiếm, chợt vuốt ve thân kiếm. Đây chính là ta thanh thứ nhất kiếm sao? Mặc dù vết dỉ loang lổ, nhưng hắn không có chút nào ghét bỏ. Đây là sư tôn tiễn hắn phần thứ nhất lễ vật, hắn phải thật tốt bảo hộ lấy. Tựa như chuôi kiếm này là sư tôn giống nhau. Bất quá thiến thiến ngẩng đầu, quan sát tỉ mỉ một chút Tô Phạm. Làm sao sư tôn mới cảnh giới trúc cơ, bây giờ từ phàm nhân tấn thăng đến trúc cơ, cũng lập tức có thể nhìn ra cảnh giới Tô Phạm, cảm thấy rất là kỳ quái. Sư tôn yếu như vậy sao? Vẫn là nói cùng sư tỷ giống nhau, có cái gì thủ đoạn ẩn tàng cảnh giới? Điểm ấy hắn không được biết, cũng không cần biết. Hắn chỉ cần biết rằng, ngày sau đi theo bên người Tô Phạm, dốc lòng tu luyện. Một ngày kia xuống núi tìm cửu nhân, diệt trừ tai họa, vì chính mình báo thù. Tô Phạm sau lưng sờ lên đầu. Đứng lên đi, đứng lên. Đi đến sau lưng đối phương. Tô Phạm cất bước, đi vào một chỗ địa phương trống trải, lấy ra tụ kiếm. Hôm nay vi sư muốn dạy ngươi một môn tuyệt chiêu. Lăng Xương đứng tại chỗ, trừng trong mắt,
trong lòng chờ mong Tô Phạm dạy tuyệt chiêu. Nhìn cho thật kỹ, vi sư chỉ biểu thị một lần. Sau đó Tô Phạm đem Thiên Kiếm Tông cơ sở kiếm quyết đùa bỡn một lần. Cái này mấy chiêu đẹp trai a. Đùa bỡn xong sau vẫn không quên cầu được đối phương tán dương. Lăng Xương nhẹ gật đầu, nhắm mắt lại, nhớ lại Tô Phạm sử dụng chiêu thức, nhấc lên tụ kiếm, ở trước mặt hắn biểu thị, thật không hổ là truyền thừa chi nhãn. Lập tức liền nhớ kỹ tất cả chiêu thức. Tô Phạm thấy nghẹn họng nhìn chân chối. Nhớ năm đó thời điểm mình học chiêu này, thế nhưng là dùng gần 1 tháng. Ai không có cách nào? Ai bảo hắn tư chất bình thường đâu? Cùng bên người hai vị đồ nhi hoàn toàn không cách nào so sánh được. Người so với người làm người ta tức chết. Câu nói này cũng không phải không hề có đạo lý. Bất chi bất giác nửa năm trôi qua, dưới núi có không ít phàm nhân gặp ma môn xâm hại. Mặc dù các đại tông môn đã phái người tiến đến chống lại, nhưng mỗi lần đi đến đều là chậm một bước. Không có cách nào, ma môn ẩn tàng thủ đoạn cực kỳ khắc sâu. Bọn hắn không tốt phát hiện tung tích. Một khi phát hiện tung tích, ma môn cũng sẽ lập tức che giấu. Lại vô tuyến tác có thể nói. Vì triệt để diệt trừ Thủy Linh Châu ma môn, 6 đại tông môn quyết định sau 3 tháng mở ra hàng ma đại điển. Các đại tông môn tông chủ hội tụ ở một đường, tương hỗ thương lượng như thế nào diệt trừ ma môn. Mà lần này hàng ma đại điển là tại Kiếm Tông chấp trưởng phong cử hành. Lập tức trở thành không ít đệ tử thời gian nhàn hạ nóng đàm. Gặp phải trên núi Thiến Thiến đã lâu mở ra cửa phòng, bế quan thời gian nửa năm, hắn rốt cục có thể tăng lên, thành công đột phá tán đan, đến trăm sông cảnh giới. Trên người hai loại đạo nghĩa vận dụng cũng là càng thêm thuần thục. Nhất là tại vận dụng binh liền thời điểm nói nghĩa, Tô Phạm giống như là thấy được lúc trước mây khói bóng dáng sư tôn. Quả thực làm cho người hoài niệm. Xuất quan trước tiên, Thiến Thiến liền tìm kiếm thân ảnh Tô Phạm, lại không phát hiện đối phương không có. Hắn đi vào trước người Lăng Xương, đánh gãy đối phương luyện kiếm. Sư muội sư tôn đâu? Lăng Xương sững sờ. Sư tỷ ngươi xuất quan. Thiến Thiến nhẹ gật đầu. Huyền Cơ mắt nhìn cảnh giới Lăng Xương, coi như không tệ, đã tới trúc cơ đỉnh phong. Nghĩ đến lại muốn không lâu liền có thể tiến hành đột phá. So sánh mình, Lăng Xương mới xem như chân chính từ phàm nhân bắt đầu tu luyện. Hắn có kinh nghiệm kiếp trước, biết được nên như thế nào vận dụng linh dược phụ tá, lúc nào nên vững chắc cảnh giới, lúc nào nên nhanh chóng tăng lên. Tấn thăng tốc độ tự nhiên là Lăng Xương không cách nào so sánh. Ngươi đang luyện tập kiếm quyết. Nhìn xuống Lăng Xương tụ kiếm. Nha đầu này, sẽ không phải thật đem cơ sở kiếm quyết xem như sư tôn. Tuyệt chiêu đi. Nhớ ngày đó Tô Phạm cũng là như thế tự nhủ. Lúc ấy hắn lại còn tin. Kết quả đi dưới núi xem xét, các đệ tử đều sẽ học môn kiếm quyết này. Mới biết được Tô Phạm đang gạt mình. Cái này căn bản liền không phải cái gì tuyệt chiêu, là Kiếm Tông cơ sở kiếm quyết. Tức giận đến hắn tại chỗ tìm Tô Phạm lý luận. Kết quả đối phương không để ý lý luận của mình, dùng mỹ thực dụ hoặc hắn nói sang chuyện khác. Hiện tại tưởng tượng, vẫn là thở phì phò. Trên thế giới tại sao có thể có dạng người này? Lăng Xương một tiếng. Ta tựa hồ đã đụng chạm đến chỗ kiếm ý, cho nên siêng năng luyện tập. Nói không chừng liền có thể lĩnh ngộ kiếm ý. Nửa năm qua này, hắn mỗi ngày đều kiên trì luyện tập kiếm quyết. Cũng xuống sơn môn. Biết được môn này kiếm quyết cũng không phải là cái gì tuyệt chiêu, nhưng hắn vẫn là siêng năng luyện tập. Bởi vì hắn cảm thấy sư tôn đem môn này kiếm quyết giao cho hắn, nhất định có đạo lý gì. Biết được đối phương sắp ngộ đạo vận, Thiến Thiến cũng không làm quấy giày. Ngồi vào sườn núi bưng bên cạnh trước bàn đá quan sát phong cảnh bốn phía. Không bao lâu, Tô Phạm trở về. Hắn người mặc nông phục, trên bờ vai trở đi một cái túi y lớn vô cùng. Nhìn thấy Thiến Thiến, hai mắt một minh. Rốt cục xuất quan. Hơn nửa năm không thấy, có thể nghĩ người chết. Hắn nếm thử thăm dò một chút cảnh giới Thiến Thiến, nhưng vẫn như cũ nhìn không ra. Xin nhờ nơi này lại không có ngoại nhân, làm gì ẩn ẩn giấu giấu. Liền không thể mở rộng cửa lòng để cho ta nhìn một chút. Thiến Thiến mắt nhìn Tô Phạm cái túi trước người, sửng sốt một chút. Sư tôn, đây là cái này. Tô Phạm vỗ vỗ cổ đại. Lúc trước gieo xuống mạng, đã có thể thu hoạch được. Đây là thành quả thu hoạch. Thiến Thiến đi vào cổ đại bên cạnh trước, mò một chút hạt thóc ra. Màu sắc xinh đẹp, sung mãn có thực. Cũng khó trách nơi đây chính là tu tiên chi địa. Nhật nguyệt tinh hoa phong phú, thu hoạch trình độ không phải thế gian có thể so sánh. Dừng một chút, Tô Phạm quay người nhìn về phía Lăng Xương. Lăng Xương ngày mai đi một chuyến tháp. Vi sư vì ngươi cầu được một lần cơ hội đi vào. Nói như vậy, tháp 1 năm mở ra một lần. Nhưng bởi vì Lăng Xương có đại đế chi tư, Tô Phạm liền đi tìm Lâm Đại. Vì hắn cầu được một cơ hội. Lâm Đại tưởng lầm là Thiến Thiến có hiểu mới.
muốn nhập tháp lại lần nữa thí luyện, cho nên không chút do dự mở ra. Quy củ là người thiết, ngươi phải có thiên phú, cũng có thể tùy thời tới tìm hắn phá lệ. Là Lăng Xương nhẹ gật đầu, biết đây là hiếm có cơ hội. Thời gian trôi qua rất nhanh. Ngày thứ hai Lăng Xương ôm tụ kiếm đi vào cấm chế tháp. Cấm chế ngoài tháp đứng đấy không hạ 15 người. Lâm Đại bao quát 10 vị Sơn Phong phong chủ. Cùng nửa năm trước, cùng Thiến Thiến cùng nhau đi tới bí cảnh Tôn Nghệ. Lâm Nhất Nhị đẳng người. Bọn hắn đều là nghĩ lầm Thiến Thiến muốn tới thí luyện, mới chạy tới quan sát nhìn xem trong nửa năm này Thiến Thiến có tăng lên dạng gì. Mà tận mắt chứng kiến qua, Thiến Thiến thực lực Tôn Nghị cùng Lâm Nghị mà bọn người càng là chờ mong vị này dị bẩm thiên phú sư muội có cái gì làm cho người biểu hiện kinh diễm. Ngươi là gặp Lăng Xương đi tới, đám người dừng lại. Bộ này gương mặt tốt là lạ lẫm, bọn hắn từ trước tới nay chưa từng gặp qua. Là đệ tử mới nhập môn sao? Lâm Đại đi lên trước, sư tỷ của ngươi đâu? Đồng thời trong lòng nghi ngờ, hẳn là không phải Lâm Đại mắng một trận Tô Phạm. Lăng Xương đối với hắn ấn tượng một mực không tốt, cho dù hắn là tông chủ. Hơi lui lại 2 bước. Đầu tiên là đệ tử có lễ phép đạo. Lăng Xương gặp qua chư vị trưởng lão sư huynh. Sư tỷ Lăng Xương. Đám người liếc mắt nhìn nhau. Tựa như xác thực nửa năm trước Ngự Kiếm Phong lại tới một vị đệ tử. Chỉ bất quá hắn không giống đêm trước như vậy thiên phú hơn người, cho nên cũng không ai đi chú ý. Sư tỷ ở trên núi tu hành, sư tôn gọi ta đến đây thí luyện. Nghe vậy đám người ít nhiều có chút thất vọng. Nguyên lai không phải Thiến Thiến tới thí luyện a, sớm biết liền không tới, hại bọn hắn một chuyến tay không. Lâm Dại là sắc mặt có chút không tốt. Trước đó vài ngày Tô Phạm chạy tới chấp trưởng, để hắn mở ra cấm chế tháp. Hắn lúc ấy không muốn. Qua Lăng Xương tưởng rằng Thiến Thiến phải tiếp tục thí luyện, trực tiếp đáp ứng yêu cầu đối phương. Chỉ là không nghĩ tới, Tô Phạm thế mà giao thứ 2 đệ tử mới nhập môn nửa năm đến đây xông tháp. Đến tột cùng là nghĩ thế nào? Nhập môn mới nửa năm, cảnh giới cũng liền trúc cơ đỉnh phong. Có lẽ là có thiên phú và thực lực đệ tử, nhưng tiến sĩ tháp là lĩnh ngộ đề nghị dùng. Thực lực mạnh hơn, không có cảm ngộ cũng là không tác dụng. Trong tháp tình huống xa so với bên ngoài tu luyện tàn khốc. Người nhất định phải nhập tháp. Lâm Đại hỏi. Đã đáp ứng. Tô Phạm cũng không tốt lâm chàng đổi ý. Dạng này có sai lầm tông chủ uy nghiêm. Ta xác định. Lăng Xương điểm nhẹ đầu, ôm tụ kiếm hướng đứng im tháp đi đến. Lăng Yên mà nhìn chằm chằm bóng lưng Lăng Xương. Nàng có loại cảm giác Lăng Xương cùng nàng có chút tương tự. Lúc này Lâm Đại đi tới. Ngươi cùng kinh nghiệm của hắn không kém bao nhiêu. Người nhà đều là bị ma môn đổ sát. Ngươi vận khí hơi tốt đi một chút, có đệ tử đi ngang qua cứu ngươi một mạng. Hắn thì là hoàn toàn dựa vào lấy tự thân ý chí bái nhập Ngự Kiếm Phong. Ngẩn người khó trách. Trải qua giống nhau vận mệnh người tự nhiên lòng mang tiếc hận. Cũng không biết phải chăng có thể đi ra. Nếu như không đi ra, ta có lẽ có thể tận bên trên một phần khí lực. Lâm Y mà trong lòng suy nghĩ, quyết định chờ đối phương ra. Tất cả trưởng lão cũng không tốt rời đi. Đến đều tới, xem hết lại đi cũng không muộn. Bọn hắn không cảm thấy Lăng Xương có thể xông đến tầng thứ 3. Đứng im trong tháp, Lăng Xương đi vào tầng thứ nhất. Thoáng chốc đếm mãi không hết kiếm ý tàn ảnh phi toa. 4 phương 8 hướng tập kích tới. Hắn nhấc lên kiếm, thân kiếm rung động, phát ra âm thanh ong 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 khẽ kêu. Kiếm lên tứ phương, kiếm thế như hồng, thẳng tiến không lùi. Ta vốn là kiếm, kiếm chính là ta. Hắn cái này tâm tư một lòng hướng kiếm, trong nháy mắt phá vỡ phi toa tàn ảnh. Hắn cùng đêm trước khác biệt. Thiến Thiến chủ tu vẫn là kiếp trước Xích Viêm đạo nghĩa, kiếm tu dễ dàng mục nát. Hắn thì làm kiếm thiên vị tại kiếm, kiếm chính là hắn. Cả hai đối kiếm hướng tới trình độ khác biệt, lĩnh ngộ trình độ cũng không giống nhau. Cho nên Tô Phạm mới có thể để hắn đến cấm chế. Bởi vì hắn đã nhìn ra, Lăng Xương đối kiếm ngộ tính cao hơn nhiều cùng Thiến Thiến. Nhanh như vậy liền tầng thứ 2. Tiến đến ngoài tháp, đám người gặp Lăng Xương bước vào tầng thứ 2, cảm thấy kinh ngạc. Tốc độ thật nhanh, hẳn là sớm lĩnh ngộ. Theo bọn hắn nghĩ, chỉ có lĩnh ngộ mới có tốc độ nhanh như vậy. Nhưng tỉ mỉ nghĩ lại không đối. Mới trúc cơ đỉnh phong, làm sao có thể lĩnh ngộ được? Phải biết lĩnh ngộ đề nghị thấp nhất cánh cửa là trúc cơ, về sau là đan kính. Nhưng tiểu nha đầu này rõ ràng cảnh giới không đến, hẳn là lại là dựa Thiên Kiêu Lâm trời trưởng lão. Trong lòng nổi lên gợn sóng. Cái này tốt thiên tài cái gì? Bọn hắn thích nhất. Lăng Xương không biết động tĩnh ngoài tháp, một lòng hướng về phía trước, đi vào tầng thứ 2. Vẫn như cũ là phi kiếm tàn ảnh, kiên định tín niệm trong lòng, đánh tan tàn ảnh, lại lần nữa trèo lên tháp. Tầng thứ 3 vẫn như cũ như thế. Kiếm tông tĩnh chế tháp,
Khảo nghiệm cũng không phải là cảnh giới của ngươi đạo nghĩa, mà là ngươi đối kiếm cảm ngộ. Cảm ngộ càng cao, trèo lên tháp càng nhanh. Không phiền phức nói, cho dù ngươi là phàm nhân, không có cái gì tu vi, nếu có cảm ngộ, đề nghị thuần thục vận dụng, đề nghị đối kiếm có hiểu mới, liền có thể đăng đỉnh. Lăng Xương chính là như thế. Hắn cảnh giới không cao, nhưng đối kiếm lý giải là người khác không thể lý giải. Ngưng kết với hắn trong lòng đạo nghĩa, cũng chỉ sẽ độc thuộc về tự thân. Bất chi bất giác, Lăng Xương đã đi đến tầng thứ 5. Tầng thứ 5 phi kiếm tàn ảnh theo tại, nhưng không có đối với hắn tiến hành công kích, ngược lại là dựa đi tới, cùng hắn trong tay kiếm rỉ sinh ra cộng minh, như muốn dung nhập kiếm rỉ, trợ hắn nhẹ nhõm đi ngang qua. Không bao lâu, hắn đi tới tầng thứ 10. Dưới đáy số tầng phi kiếm tàn ảnh đi theo sau lưng hắn, tại quanh người hắn vần quanh, giống như đang vì hắn cổ vũ. Trở về đi, tang thương thanh âm khàn khàn truyền đến. Vì sao? Lăng Xương ngẩng đầu biểu đạt nghi hoặc. Ngươi ứng đi tìm kiếm cao hơn. Lăng Xương chạm đến lấy bên cạnh kiếm ảnh. Những này kiếm ảnh có vẻ như đều công nhận nàng. Đi tiếp nữa, cũng không có chút ý nghĩa nào. Bởi vậy đạo thanh âm này mới có thể làm ra ngăn cản. Hồi tưởng lại nửa năm qua này, Tô Phạm ở tại bên người, một cách toàn tâm toàn ý nhìn hắn luyện kiếm, thỉnh thoảng làm ra ngôn ngữ chỉ đạo. Liền nghĩ đến sư tôn đề nghị có thể hay không càng cao thâm hơn. Nói đến vô luận là hắn hay là sư tỷ, đều không có thực sự được gặp Tô Phạm xuất thủ. Hắn thậm chí chưa thấy qua đối phương tu luyện. Sư tôn hắn thật đúng là cao thâm mặt chắc đâu. Không khỏi Lăng Xương lại đối Tô Phạm sinh ra hiếu kỳ. Thật nhiều đệ tử đều nói, Ngự Kiếm Phong tiểu sư thúc thiên phú, chỉ có trợ đánh trúng lực, là dễ dàng nhất bị mới nhập môn đệ tử vượt qua một vị. Nhưng trên thực tế thật như thế sao? Giống như Thiến Thiến đối Tô Phạm sinh ra rất nhiều nghi hoặc giống nhau. Lăng Xương cũng sinh ra nghi hoặc. Thật sự là càng ngày càng xem không hiểu sư tôn. Cấm chế ngoài tháp, mỗi người cao cao hất cằm lên, cùng nhau sững sờ tại nguyên chỗ. Tông chủ, cấm chế này tháp có phải hay không hỏng? Vạn Linh Phong trưởng lão híp mắt. Tình huống này, cùng bọn hắn trước kia xông tháp thời điểm không giống a. Bọn hắn là bò đi lên, Lăng Xương thì là bay đi lên. Hiện tại đệ tử mới nhập môn, đối đề nghị cảm ngộ cao đến loại trình độ này. Thật chẳng lẽ là Trường Giang sóng sau đè sóng trước? Sóng trước chết tại trên bờ cát. Trong lòng mọi người ế ẩm, ý vị thâm trường. Tôn Nghị cùng Lâm Nhất Hai cũng không biết nên như thế nào biểu đạt tâm tình nội tâm. Chân trước đi cái Thiến Thiến, chân sau lại tới cái Lăng Xương. Nếu như đứng im tháp không có xảy ra vấn đề, như vậy cái này Lăng Xương sẽ rất nhanh vượt qua bọn hắn. Tông chủ, ngươi nói cái này gọi nha đầu Lăng Xương, cùng y mà có giống nhau kinh lịch. Như vậy nàng chạy ra sao? Vạn Lăng Phong trưởng lão bỗng nhiên nói. Lâm Đại sờ lên cằm, nhìn nàng bộ dáng, hẳn là chạy ra. Vừa dứt lời, Lăng Xương đi ra cấm chế tháp, tồn tại đứng im trong tháp phi kiếm tàn ảnh, lại thành tựu Lăng Xương đạo nghĩa. Đi theo ở phía sau hắn, Lăng Xương đi vào trước mặt mọi người, hành lễ, hướng Ngự Kiếm Phong phương hướng đi đến. Hắn đi xa sau mọi người mới có chỗ hoàn hồn. Người tông chủ kia, tàn ảnh những phi kiếm kia, có phải hay không cảm thấy có chút quen mắt? Là rất nhìn quen mắt. Lâm Đại nhẹ gật đầu, tựa như ở đâu gặp qua. Sư tôn. Lúc này, một bên Tôn Nghị mở miệng, chỉ vào cấm chế tháp. Sư muội trên người, tựa như là trong tháp kiếm ý. Đám người trong không khí trầm mặc một hồi. Lâm Đại bọn người vội vàng tiến vào đứng im tháp, lại phát hiện đứng im trong tháp đã không có mảy may đề nghị. Phi kiếm tàn ảnh cũng không còn tồn tại. Trong chốc lát toàn trường kinh ngạc. Người qua đây thí luyện lừa dối liền phải. Vì sao đem đề nghị đều cho mang đi? Đề nghị biến mất, đại biểu cho đứng im tháp thí luyện đem không còn tồn tại, biến thành một cái bình thường, không có chút giá trị lại chiếm chỗ phá tháp. Cái này khiến bọn hắn nửa năm về sau nên như thế nào mở ra? Gặp phải trên núi, Tô Phạm ngồi tại sườn núi, bất đắc dĩ nhìn xem Lăng Xương trên người trộm ấn. Ngươi nói người ta cho ngươi đi xông cái tháp thí luyện, ngươi vì cái gì đem trong tháp đề nghị đều cho mang ra ngoài? Lần này nhưng nguy rồi. Một màn này xuống tới, gặp phải gió cũng đừng nghĩ an bình. Lăng Xương giơ lên một vòng ý cười. Bọn hắn muốn theo tới, ta cũng không có cách nào. Đây chính là thiên tài sao? Tùy tiện nói câu nói đều giả bộ như vậy. Quả nhiên không phải chúng ta phàm nhân tư chất có thể so sánh. Tô Phạm than nhỏ một tiếng, khoát tay áo. Tính toán ngươi đi về nghỉ ngơi trước đi. Cảm ngộ nhiều hơn, mau chóng thuần thục ngươi cái này thân đạo nghệ. Lăng Xương gật đầu, chậm rãi đi trở về gian phòng của mình. Nhìn xem bóng lưng Lăng Xương, Tô Phạm lại nắm tóc. Đệ tử đều như thế yêu nghiệt, áp lực thật lớn.
Hắn là nhìn ra Lăng Xương đối kiếm lĩnh ngộ tương đối cao, nhưng không nghĩ tới cao đến loại trình độ này. Trực tiếp đem đứng im tháp đều rời trống. Cái này nên như thế nào cùng tông chủ bàn giao? Lăng Xương là đệ tử. Lâm Đại tất nhiên sẽ không đem phiền phức tìm tới trên đầu đệ tử. Muốn tìm cũng khẳng định là tìm hắn cái này làm sư phụ. Lúc này một đạo thân ảnh quen thuộc bay tới. Nói đến là đến. Tô Phạm bó tay rồi. Hắn còn đang suy nghĩ lấy có cái phương án giải quyết. Không nghĩ tới Lâm Đại liền đến. Chỉ gặp Lâm Đại chắp hai tay sau lưng rơi xuống trước mặt Tô Phạm. Ngươi hai vị kia đồ nhí đâu? Bọn hắn tại tu luyện. Tô Phạm tiến lên cười nói. Chịu tu luyện chính là chuyện tốt. Lâm Đại hài lòng nhẹ gật đầu. Lập tức lấy ra một viên ngọc giới. Phía trên có không ít tài nguyên cùng công pháp. Làm phiền ngươi giao cho bọn hắn hảo hảo tu luyện. Ta liền bất tiện quấy rầy. Nói xong Lâm Đại rời đi Ngự Kiếm Phong. Nguyên lai không phải tìm phiền toái. Tô Phạm nhẹ nhàng thở ra. Liền muốn trở về nằm xuống. Kết quả vừa không đi hai bước. Lại một đường thân ảnh bay tới. Là gặp chủ phong trưởng lão. Tô Phạm thất trách. Ngươi sư thúc ta gần đây có chút miệng thèm. Nghĩ đến lấy điểm chim thịt. Không biết có thể cho bên trên một chút chim thịt. Tô Phạm sững sờ tốt sư thúc cầm đi chính là. Ha ha tốt thất trách. Kiếm chủ phong trưởng lão vỗ Tô Phàm bả vai quan sát bốn phía. Ngươi Đồ Nhi Lăng Xương đâu? Làm sao không thấy bóng dáng hắn? Ách hắn tại dốc lòng tu luyện. Tu luyện a vậy cũng tốt. Vậy cũng tốt kiếm chủ phong trưởng lão cười. Từ trong ngực lục lọi ra một bản kiếm quyết. Đây là ta kiếm chủ phong bên trong đỉnh cấp kiếm tuyệt. Chiêu thức vạn biến xuất thủ khó lường. Nhưng làm sâu sắc ngươi Đồ Nhi Lăng Xương cảm ngộ đối kiếm đạo. Phiền phức giao cho hắn tu luyện. Kiếm chủ phong trưởng lão một mặt nghiêm cẩn nói. Dạng này a ta sẽ giao cho hắn. Tô Phạm tiếp nhận kiếm tuyệt. Ít nhiều có chút không biết. Một vị cái này hảo hảo đưa đỉnh cấp kiếm quyết tới làm gì. Cũng không lâu lắm. Tô Phạm bắt một chút chim thịt tới. Kiếm chủ phong trưởng lão hài lòng rời đi. Ngay tại Tô Phạm coi là có thể thời điểm nằm một hồi. Cái khác Sơn Phong trưởng lão dựa theo trình tự từng cái nói tới. Đưa lên rất nhiều pháp quyết cùng linh đan diệu dược. Cái này bộ dáng nhiệt tình. Trực tiếp đem Tô Phạm làm phiền muộn. Lúc trước thời điểm chỉ có một mình ta ở. Các ngươi làm sao không đụng lên đến náo nhiệt một chút. Những người này ý tứ hắn đại khái hiểu. Thái thượng lão tổ sáng tạo cấm chế tháp mới bắt đầu. Chính là nghĩ có người đạt được cấm chế tháp tán thành. Mà Lăng Xương lại. Rời trống đứng im tháp. Cái này cho thấy cái gì? Cho thấy Lăng Xương nhận lấy thái thượng lão tổ tán thành. Dạng này có đề nghị thiên phú thiên tài. Xây tông thế tất tận tâm tận lực bồi dưỡng. Tăng thêm Thiến Thiến càng là như vậy. Nếu như đoán không sai. Bọn hắn càng muốn cho hơn Thiến Thiến cùng Lăng Xương đi bọn hắn Sơn Phong. Tiếp nhận bồi dưỡng tốt hơn. Chỉ là bọn hắn đại khái giải hai người tính tình cố chấp. Không phải đợi tại Tô Phạm bên người không thể. Tùy tiện cướp người sẽ chỉ làm cho người ta phản cảm. Vì để tránh cho loại tình huống này phát sinh. Bọn hắn đành phải sàng chọn một chút pháp quyết đưa ra. Để bọn hắn tự hành nghiên tập. Mặc dù không thể tự mình dạy bảo biểu thị tiếc nuối. Nhưng lấy hai vị thiên phú. Hẳn là có thể tự hành lĩnh ngộ lý giải a. Thời gian đi vào trong đêm. Trăng sáng nhô lên cao. Chậm chậm thanh phong quét mà đến. Làm cho người cảm giác rất là thoải mái dễ chịu. Tô Phạm như thường lệ đốt tốt đồ ăn. Thiến Thiến cùng Lăng Xương nghe được mùi thơm. Liền từ trong phòng đi ra. Tô Phạm đem các trưởng lão tặng công pháp và tài nguyên. Bày ra trên bàn. Đây đều là tông chủ và các trưởng lão đưa tới. Lựa chút thích hợp dùng đến A. Đưa tới đồ vật không dùng thì phí. Huống chi. Bọn hắn xác thực cần một chút thân pháp cùng pháp quyết bằng thân. Tự thân nông cạn có thể chỉ điểm. Nhưng không có khiến cho đạo công pháp Thiến Thiến. Trên người có càng thích hợp công pháp của mình. Cũng là không cần những này. Lăng Xương thì chọn lấy một bản tên là kiếm ảnh bước pháp quyết. Tăng lên một chút thân pháp của mình. Chọn xong thân pháp sau. Lăng Xương đi vào trước mặt Tô Phạm. Thần sắc mang theo một chút do dự. Nói đi sư đồ ở giữa không cần khách khí. Lăng Xương gật đầu ta nghĩ về nhà một chuyến. Trước đó ma môn tứ ngược. Đệ tử hốt hoảng thoát đi ở đây. Cũng không cho người trong nhà lập mộ phần. Bây giờ nửa năm trôi qua. Ta muốn đi vì bọn họ lập cái phần mộ. Tô Phạm bưng chén trà. Ngẫm lại cũng là. Lăng Xương vì phàm nhân xuất sinh. Phụ mẫu dưỡng dục tri ân không thể chặt đứt. Cho dù hiện tại không ít từ thế gian mà đến tu sĩ. Cách ly phàm trần. Tại sau khi cha mẹ mất đều sẽ tiến đến nghĩa địa giữ đạo hiếu. Tận bên trên cuối cùng một phần hiếu nghĩa. Ý của ngươi là muốn để vi sư cùng ngươi cùng một chỗ. Lăng Xương nhẹ an một tiếng. Hắn không biết nơi đó phải chăng có dấu ma môn. Nếu có vẻn vẹn hắn một người sợ là sẽ phải nhịn không được. Sẽ chủ động bốc lên chiến đấu. Như Tô Phạm ở bên người. Hắn liền sẽ an tâm không ít.
Tô Phạm phóng hạ chén trà. Lại có 3 tháng chính là hàng ma đại điển. Lúc này ra ngoài khó tránh khỏi sẽ trêu chọc ma môn chú ý. Ngừng tạm, Tô Phạm lại nói bất quá. Ngươi nếu có thể trong vòng 1 tháng thuần thục vận dụng đạo nghĩa, vi sư sẽ đáp ứng ngươi yêu cầu. Lăng Xương hai con ngươi vui mừng. Tạ ơn sư tôn. Lập tức hắn liền chạy về gian phòng. Tu luyện đạo nghĩa đi. Sau đó trong 1 tháng, Lăng Xương bế quan suy nghĩ đề nghị. Trên người linh khí cũng là càng thêm nồng hậu dày đặc. Rốt cục tại ngày cuối cùng, hắn linh khí mở rộng hoãn lại đến cả ngọn núi. Cảnh giới rốt cục có thể đột phá. Lập tức leo lên đến Thà Đan đỉnh phong. Xem ra Tĩnh Chí Tháp đề nghị đối với hắn tăng lên rất lớn. Tô Phạm hài lòng nhẹ gật đầu. Cái này tương đương với tăng lên một cái đại cảnh giới. Hắn từ trong phòng đi ra. Bên người kiếm ý mờ mịt. Quần áo cũng theo kiếm ý ba động nổi lên nếp uốn. Phối hợp hắn bộ kia dung nhan tuyệt thế. Dị thường mỹ lệ, chúng ta đi thôi. Tô Phạm nói. Người tu tiên một thân nhẹ nhàng. Không cần giống phàm nhân như vậy. Đi cái nào đều muốn trên lưng một chút bao phục. Kiếm nơi tay liền có thể xông xáo thiên hạ. Về phần Thiến Thiến bên kia, hắn là hoàn toàn không cần thông chi. Nha đầu này cũng biết hai người trong khoảng thời gian này sau đó núi. Sớm bế quan đi. Cái này dẫn đến chờ những ngày này. Tô Phạm cảm thấy nhàm chán. Lăng Xương gật đầu. Đi theo tại Tô Phạm sau lưng. Khoảng cách hàng ma đại điển có gần 2 tháng. Hắn thân là kiếm tông chúa tể một phương. Nhất định phải trở lại đón đợi các đại tông chủ đến mới được. Cái này không quan hệ thực lực. Đây là lễ nghi. Đại biểu cho kiếm tông đối những tông môn khác tôn trọng. Bất quá hẳn là đủ. Tô Phạm trong lòng suy nghĩ. Hành tẩu lộ trình đại khái 7 ngày. Phải tính cả Lăng Xương lễ đốt thủ hiếu thời gian. Trong 2 tháng cũng có thể nhẹ nhõm đi về tới. Về thời gian phi thường dư dả. Hai người cũng không gặp phải. Một đường đi bộ. Rốt cục tại sau 7 ngày. Đã từng tới thành trấn Mặt Mày Trấn. Lúc này Mặt Mày Trấn có thể nói là hoàn toàn thay đổi. Lại không tình cảnh ngày xưa náo nhiệt. Lưu lại chỉ có phá hư đốt cháy kiến trúc. Thậm chí một chút trên trấn hải cốt cư dân. Tràng diện kinh dị lại dẫn từng tia thê lương. Lăng Xương mang theo bi phẫn tâm tình trở lại gia đình ngày xưa. Quỳ trên mặt đất đập 3 khấu đầu. Mặc dù chưa hề nói thứ gì, nhưng có thể cảm giác được chính là hắn tâm tình 10 phần khó chịu. Tô Phạm lặng lặng ở tại bên cạnh hắn. Trầm mặc không nói. Không biết qua bao lâu, quỳ trên mặt đất Lăng Xương rốt cục đứng lên. Dạo bước đi đến ngoài thành. Rút kiếm cắt ra bia đá. Vì người nhà dựng lên phần mộ. Đem chuẩn bị xong hương hỏa nhóm lửa. Quỳ gối trước mộ phần giữ đạo hiếu. Tô Phạm xếp bằng ở cách đó không xa. Trong đầu hồi tưởng lại tràng cảnh Mặt Mày Trấn. Tựa hồ minh bạch thứ gì. Mở ra đại địa thiên tân. Lật đến thiên tân quyển. Y nguyên chỉ có câu nói kia, ngươi đối phàm nhân có gì kiến giải. Tô Phạm nhắm mắt trầm tư hồi lâu. Rốt cục mở miệng. Phàm nhân một thế vì phàm. Phàm nhân có mệnh. Chúng đích có tin mừng. Chúng đích gặp nạn. Đây là thiên định. Thiên mệnh ở đây. Không thể vượt qua. Hơi cùn một hồi. Nhưng là nếu như một tia cơ hội vượt qua thiên mệnh. Chúng ta phàm nhân thế tất dùng hết toàn bộ thực lực. Hóa giải thiên mệnh. Phá vỡ mệnh số. Trên đời đều là phàm. Ta đảo hướng phàm. Phàm cũng vì đạo. Thình thịch ở giữa. Từng đợt kéo dài vù vù vang vọng toàn bộ não hải. Thiên tân vòng đồng ý Tô Phạm kiến giải. Ở trong đầu hắn hóa thành một đạo kéo dài cầu thang. Tô Phạm thuận cầu thang chậm rãi đi lên. Từng bước một leo lên. Vĩnh viễn gặp không đến đỉnh cầu thang. Hắn có dự cảm. Chỉ cần leo lên đỉnh. Chính là cơ duyên hắn triệt để nhập thánh. Bất chi bất giác lại là 7 ngày qua đi. Giữ đạo hiếu tỉnh lại Lăng Xương gặp Tô Phạm ngồi. Tại nguyên chỗ đốn ngộ. Không làm quấy rầy. Ở bên cạnh hắn chờ đối phương tỉnh lại. Thời gian một ngày đi qua. 1 tháng sau. Tô Phạm vẫn không có dấu hiệu tỉnh lại. Lăng Xương ngồi xổm ở trước mặt Tô Phạm. Hai tay nâng cầm lên. Nhìn xem tấm mặt kia anh tuấn. Hơi có vẻ nhập thần. Sư tôn còn bao lâu nữa mới có thể tỉnh lại? Lại đến chút thời gian. Chính là hàng ma đại điển. Như lại đốn ngộ xuống dưới. Sợ là sẽ phải không kịp. Nhưng hắn cũng không dám đi quấy giày. Ngộ hiểu cơ hội hiếm có. Lần này lãng phí. Nói không chính xác liền không có lần sau. Hắn đứng lên phủi phủi quần áo. 1 tháng này hắn cũng không có lười biếng. Đều đang cố gắng học tập. Kiếm ảnh bước mặc dù không tới tình trạng đại thành. Nhưng cũng có thể thuần thục vận dụng. Phối hợp tự thân đạo nghĩa. Có thể trong nháy mắt sử xuất không dưới 100 đạo kiếm ảnh. Hắn lấy ra tụ kiếm. Chân đạp ảnh bước. Từng bước kinh người. Đang muốn ở nhà thuần thục. Bỗng nhiên cả đám từ nơi không xa rừng cây thoát ra. Hết thảy 10 người. Người mặc vải thô áo gai. Toàn thân vết thương chồng chất. Lăng Xương thân thể dừng lại.
dự định tiến lên hỏi cho ra nhẽ. Đột nhiên một đạo ma dực từ thạch nhân sau lưng đánh tới. Tất cả mọi người quỳ trên mặt đất, thống khổ kêu thảm. Lăng Xương thoáng giật mình cấp tốc lấy lại tinh thần. Chân đạp kiếm ảnh bước hóa thành chậm chậm tàn ảnh. Một nháy mắt liền xuất hiện ở thạch nhân trước mặt. Vươn tay các ngươi không đợi hắn nói hết lời. Cái này 10 người giống như là như bị điên. Khuôn mặt thân thể bắt đầu vặn vẹo. Mở ra răng lợi. Điên cuồng hướng Lăng Xương táp tới. Nhập ma Lăng Xương lui lại nửa bước. Hồi tưởng lại trước đó. Ma môn tàn sát mặt mày trấn kia đoạn thời kỳ. Trên trấn cư dân dáng vẻ không phải liền là như vậy sao? Ma môn Lăng Xương cắn răng. Hai con ngươi nhan sắc không khỏi xuất hiện một tia biến hóa. Hắn mặt hướng điên cuồng đánh tới thạch nhân. Khóe miệng khẽ run. Thật có lỗi chợt. Tay hắn nắm tụ kiếm. Trong nháy mắt đem bọn hắn chém giết. Những người này không giống hắn. Cái kia lúc cũng không nhập ma. Tô Phạm có thể cứu chữa. Mà bộ dáng của bọn hắn. Đã triệt để nhập ma chỉ có chết. Mới có thể triệt để giải phóng thân tâm của bọn họ nha. Chuyện tốt tuấn tiếu cô nương. Đúng lúc này một đạo sắc nhọn. Bất nam bất nữ tiếng nói từ trong rừng cây truyền đến. Lập tức liền gặp một người mặc áo bào đen. Sắc mặt trắng bệch nam nhân đi ra. Đương nam nhân thấy rõ Lăng Xương hình dạng. Thoáng sững sờ. Lập tức cười to không chỉ. Ngươi thế mà trở về, ngươi thế mà còn dám trở về. Là ngươi nhìn thấy người tới. Lăng Xương trên người lệ khí không khỏi tăng thêm mấy phần. Người này hắn chết cũng sẽ không quên. Lúc trước Ma Uyên vào thành cầu y thời điểm. Bên người đi theo chính là cái này bị Thiến cung thái giám. Ngươi còn nhớ rõ. Ta Triệu Chấn chỉ mình. Bất âm bất dương mà cười cười. Đương nhiên nhớ kỹ. Trong tay kiếm của ta. Chính là vì giết các ngươi mà dùng. Nghiêm bá Lăng Xương thân pháp như ảnh. Kiếm y như hồng. Đột ngột ở giữa xuất hiện tại sau lưng Triệu Chấn. Một kiếm đâm tới kiếm của đuôi hắn. Hai người, một vị vì chính mình kính yêu Tô Phạm. Một vị là vì mình. Một kiếm này là vì mình. Triệu Trinh dừng một hồi. Mặc cho Lăng Xương kiếm đâm nhập thân thể của mình, hắn quay đầu. Kiệt kiệt cười lạnh, không sai không sai. Bại sư môn học được 2 môn công phu. Như đem ngươi bắt về. Ma chủ nhất định sẽ càng thêm thưởng thức ngươi. Nói xong. Triệu Chấn thân thủ trùng thiên ma dực từ quanh người hắn hiển hiện. Nhất cử đem Lăng Xương đánh bay mấy chục mét. Thật mạnh. Lăng Xương khó khăn từ dưới đất đứng lên. Thân thể hơi run rẩy. Hắn mắt nhìn Tô Phạm. Cắn răng. Quay người hướng rừng cây chạy tới. Muốn chạy Triệu Chấn cũng không có chú ý tới Tô Phạm. Hắn tâm tư đều tại trên thân Lăng Xương. Thân hình lóe lên. Hiện thân tại rừng song phía trước. Chợt giang hai tay ra một cỗ ma dực khổng lồ. Ở giữa không trung hình thành to lớn hắc thủ. Thuận động tác tay của hắn chấn áp xuống. Doãn bước chỉ nghe Lăng Xương trong miệng niệm từ. Linh lực hội tụ ở bắp chân trên người tàn kiếm đạo cánh. Thình lình bắn ra. Đưa cho hắn tốc độ cực nhanh. Hắn chấp lên tụ kiếm. Mũi kiếm hướng phía trước. Lại lần nữa niệm từ kiếm sĩ. Đối với chuyên trách kiếm tu người mà nói. Công kích tức là phòng ngự. Hoặc là ngươi chết. Hoặc là ta thí. Mặc dù nói là như thế. Nhưng hắn giờ phút này gặp phải đối thủ là mạnh hơn cô vô số lần. Cho dù thân chúng tín niệm mạnh hơn. Trước thực lực tuyệt đối cũng là không hề có tác dụng. Chỉ gặp Triệu Chấn trên người ma dực bành trướng. Cảnh giới thực lực nhảy lên tới Lăng Xương xa tình trạng không thể chạm. Một chưởng ma khí đem hắn đánh lui. Lập tức điều khiển giữa không trung to lớn hắc thủ hung hăng đè xuống. Lăng Xương không có biện pháp. Chỉ có thể hai tay kình thiên. Chọi cứng lấy chấn áp hắn to lớn hắc thủ. Triệu Chấn cái mũi phát ra một trận cười ngớ ngẩn. Đi vào trước mặt Lăng Xương. Trầm lặng nói, nghĩ không ra thời gian liền nửa năm này. Thực lực của ngươi thế mà tăng lên tới tình trạng như thế. Xem ra cũng là một vị thiên chi kiêu tử. Thì trách lúc trước ta nhìn lầm. Không bằng theo ta cùng nhau phụng dưỡng ma chủ. Trợ hắn trọng trấn ma môn vừa vặn rất tốt. Hắn cái dạng này rất có một bộ, ta không chỉ có không giết ngươi. Còn ban thưởng ngươi một phần cơ duyên. Ngươi hẳn là hảo hảo cảm tạ ta mới đúng. Lăng Xương mặt hàn băng xuyên. Trên người tàn kiếm đao cũng nhanh chóng bay co lại. Tại Triệu Chấn trên mặt vạch ra một đầu thật dài vết rách. Hừ, Lăng Xương cười lạnh một tiếng. Triệu Chấn sửng sốt hồi lâu. Không thể tin sờ về phía gương mặt. Xóa ra một chút máu tươi. Mặt của ta, mặt của ta. Hắn la hét. Đây chính là hắn chân quý nhất gương mặt. Nha đầu này thế mà. Nha đầu này lại dám tổn thương hắn. Muốn chết lời nói vừa ra. Triệu Chấn đưa tay dùng sức đem to lớn hắc thủ đè xuống. Hắn muốn sống sống đem Lăng Xương ép thành bánh thịt. Hừ, Lăng Xương kêu lên một tiếng đau đớn. Một tia máu tươi từ khóe miệng tràn ra. Thần sắc thân thể dần dần mất đi ý thức. Trong đầu của hắn bỗng nhiên hồi tưởng lại trên núi đoạn thời gian kia. Xem ra sau này không có cơ hội phụng dưỡng sư tôn. Thù lớn chưa trả thì ân chưa báo.
Hắn không cam tâm đúng lúc này. Thân thể của hắn bỗng nhiên dễ dàng hơn. Một cỗ quen thuộc lại dễ ngửi mùi từ bên cạnh hắn truyền đến. Lăng Xương trong lòng vui mừng chuyển. Đầu nhìn lại liền gặp Tô Phạm ngồi xổm ở trước người hắn. Vì hắn bắt cự thủ. Thế Tôn Lăng Xương đưa tay muốn sờ một chút Tô Phạm. Nhưng thương thế trên người đã không cho phép hắn làm như vậy. Trực tiếp ngã xuống. Nha đầu ngốc Tô Phạm đưa tay đem Lăng Xương kéo vào trong ngực. Một cái tay khác nhẹ nhõm chống đỡ cự thủ. Chậm rãi đứng lên. Thái giám chết bẩm ngươi thật to gan. Tô Phạm trên người đại địa đạo nghĩa trong sáng rộng mở. Trong vòng phương viên trăm dặm nhân loại yêu thú run lẩy bẩy. Không nhịn được nằm dạp trên chìm nổi mặt đất. Triệu Chấn mở to hai mắt. Thể xác tinh thần thể nội ma dực kịch liệt run rẩy. Ý thức đang điên cuồng nói cho hắn biết tranh thủ thời gian chạy. Ngươi không phải là đối thủ của hắn. Vừa ý biết dù sao cũng là ý thức. Hắn chỉ có thể làm được truyền tác dụng. Thân thể muốn động làm thế nào cũng không động được. Không, ta không thể chết ở chỗ này. Triệu Chấn đột nhiên vừa hô. Trần Hải thất cảnh giới đột nhiên khuếch tán. Thấm vào khổng lồ ma dực. Hắn giờ phút này có thể so với thông quan 7 cường giả. Tô Phạm thấy thế. Trong miệng tụng niệm không biết tên kinh văn. Từng đoạn kỳ dị kim sắc điêu văn ở bên cạnh hắn nhảy lên. Xâm tán trong rừng cây ma dực. Chấn ép thần hồn Triệu Chấn. Kinh văn kim sắc. Ngươi là thánh nhân. Triệu Chấn há to mồm. Thần sắc sợ hãi. Không có khả năng. Nho nhỏ nước Khiến Châu bên trong sao có thể xuất hiện thánh nhân. Làm sao có thể? Tô Phạm không có lại cho hắn cơ hội nói nhiều. Điều khiển kinh văn đem Triệu Chấn trấn áp. Tan rã thể xác tinh thần. Hồn không còn tồn lưu tại thế gian. Nhất niệm thành thánh. Tô Phạm thanh âm giống như cảnh cáo. Gõ toàn bộ Đông Hoang Đế. Không ít dốc lòng tu luyện cường giả vì đó rung chuyển. Hằng cổ trong thánh địa. Một vị diện mục tang thương mù lòa khàn giọng mở miệng. 1.000 năm. 1.000 năm. Rốt cục có thánh nhân tại lĩnh Đông Hoang Đế ta. Lão hạt tử vừa nói. Một bên nhấc lên khuỷu tay kích cỡ tương đương bút lông. Nhiễm phải mực. Bút tẩu long xà. Vượt qua vạn năm. Thánh nhân chi uy lại lần nữa giáng lâm Đông Hoang chi địa. Lúc này thiên hạ đều là chi thần phục. Hắn chắc chắn dẫn đầu chúng ta xông nhập một vùng trời mới. Một chương to lớn. Đồ đằng trôi nổi tại giữa không trung. Tỏa ra nhàn nhạt tinh mang. Tinh mang vẽ ra trăm người đồ đằng. Một người cầm đầu nhắm mắt lại. Giống như tại niệm tụng khẩu quyết. Đầu bên trên có vô số kiếm sĩ. Người này chính là khoáng đạt Đông Hoang hoàn cảnh thành lập thánh địa. Hằng cổ đến nay vị thánh nhân thứ nhất. Tề Thiên Mệnh một bên khác. Tô Phạm ôm Lăng Xương đi vào một bên chữa thương cho hắn. Hắn lúc này lại không thánh nhân uy nghiêm. Giống như là cái trầm mê sắc đẹp. Không ôm chí lớn. Dáng dấp hơi bị đẹp trai tiểu tu sĩ. Hắn lúng túng sờ soạng một cái mồ hôi. Hỏng bét không cẩn thận xử qua đầu. Trải qua hơn 1 tháng trèo lên bậc thang. Hắn rốt cục leo lên đỉnh. Thành công nhập thánh. Đại đế Thiên Tân. Thiên Tân quyến đến tiếp sau trang cũng từ từ xuất hiện văn tự. Những văn tự này chính là Tô Phạm vừa rồi dùng đến đại đế kinh văn. Nó mạnh mẽ chỗ. Đủ để trấn áp thế gian hết thảy tà ma ngoại đạo. Kỳ thật cái này cũng không trách hắn. Mới vừa vặn đi vào thánh nhân cảnh giới. Tại thực lực điều khiển phương diện tất nhiên không bằng dĩ vãng thuần thục. Lại trùng hợp phát giác được Lăng Xương có đại nguy nan. Trong đầu xung quanh giận dữ. Nhịn không được dùng thánh nhân chi lực đem Triệu Chấn nghiền ép. Tính toán liền truyền cái thanh âm mà thôi. Bọn hắn không biết ta ở chỗ này. Câu này cảnh cáo vẻn vẹn chỉ có truyền đạt tác dụng. Nói cho thế nhân có đại năng thành tựu thánh đạo. Mà sẽ không bại lộ cái vị trí hắn ở đâu. Nghĩ tới đây. Tô Phạm cười lắc đầu. Giống ta như thế chó thánh nhân hẳn là chỉ có một cái A. Không có cách nào so sánh nhận hết thế nhân cúng bái. Hắn càng ưa thích thanh tịnh. Ít đi trêu chọc những cái kia phiền toái không cần thiết. An an ổn ổn cùng hai cái đồ nhi sinh hoạt. Trong tông môn lão đầu liền đã đủ phiền toái. Nếu để cho bọn họ cũng đều biết mình thành thánh nhân. Vậy còn không vỡ tổ. Nói không chừng sẽ đem hắn bắt lại ném vào tổ tiên từ đường. Cách mấy phút tới tê bái một phen. Chỉ là ngẫm lại liền lên cả người nổi da gà. Những lão đầu này tuyệt đối làm ra loại chuyện đó. Một lát sau Tô Phạm kiểm tra xong Lăng Xương. Thân thể xem ra ta gieo xuống ngược lại cũng lên đại tác dụng. Vẻn vẹn nhận nội thương. Mà không có thương tới yếu hại. Lần trước Thiến Thiến từ bí cảnh sau khi trở về. Hắn liền không thế nào yên tâm. Sợ hai cái đồ nhi này ngày nào đột nhiên đi ra ngoài. Mình lại không ở bên người che chở. Dẫn đến gặp gỡ cường địch lúc không cái gì sức hoàn thủ. Thế là hắn liền lén lén lút lút chạy tới gian phòng hai người. Tại y phục của hai người trên dưới trộm ấn. Có thể tạo được tác dụng nhất định phòng ngự. Về phần tại sao không quang minh chính đại cùng bọn hắn nói. Mà là lén lút. Nguyên nhân rất đơn giản. Hắn muốn tìm cầu một chút kích thích. Người mà chính là già mồm.
Không có điểm kích thích thể nghiệm một chút. Luôn cảm giác thiếu thốn một chút cái gì. Lại thêm hắn đối hai người quần áo biểu thị rất hiếu kỳ. Vụng trộm chạy tới gian phòng hai người. Thậm chí có thể nhìn thấy quý giá thánh khiết chi vật. Những này thánh khiết chi vật ở kiếp trước ngược lại là trách móc chớ trách. Nhìn cũng liền như thế. Trong lòng không có điểm gợn sóng. Thậm chí có chút muốn cười. Nhưng nơi này khác biệt. Nơi này nữ tính phong cách bảo thủ. Không kết hôn cái gì cũng đừng nghĩ. Nhìn chân cũng không được. Cái này dẫn đến Tô Phạm sinh lòng mâu thuẫn. Ngươi không cho ta nhìn. Ta lại muốn xem. Kiếm tông ngự kiếm trên núi. Thiến Thiến từ trên giường đi xuống. Mở ra tủ quần áo của mình. Lông mày có chút đám lấy. Phi thật không biết xấu hổ. Rất hiển nhiên. Hắn đã nhận ra tự thân trên quần áo trộm ấn. Tồn tại mặc dù không rõ ràng. Nhưng không có đoán sai. Nhất định là tên hỗn đản kia sư tôn hạ thủ. Hắn cầm lấy tự thân thiếp thân quần áo. Cẩn thận cảm giác một chút. Quả nhiên cũng có hỗn đản sư tôn. Ngươi thật sự là có đủ biến thái đâu. Hắn nhéo một cái quần áo. Nghĩ như thế nào làm sao khó chịu. Không được ta cũng muốn tại y phục của ngươi trên dưới đạo nghĩa. Nói xong Thiến Thiến mở cửa phòng. Đi vào gian phòng Tô Phạm. Thời gian trôi qua rất nhanh. Mặt trăng mông lung dâng lên. Trong rừng cây toát ra chậm chậm khói đen. Thỉnh thoảng truyền đến lốp bốp tiếng vang. Lăng Sương mở ra hai con ngươi. Nhìn về phía bên cạnh cách đó không xa. Tô Phạm ngữ khí hơi có vẻ đến yếu ớt. Sư tôn tỉnh. Tô Phiến chuyển đến bên cạnh hắn tọa hạ. Đem trong tay thịt nướng đưa tới. Ăn một chút gì a? Khôi phục một chút thân thể. Lăng Sương yên lặng gật đầu. Tiếp nhận thịt nướng. Nhàn nhạt cắn một cái. Lập tức mùi thịt bốn phía lan tràn đến toàn bộ khoang miệng. Thỏa mãn thể xác tinh thần cùng giàu có cảm giác. Tốt nửa ngày Lăng Sương mới hồi phục tinh thần lại. Quay đầu nhìn Tô Phạm. Ngươi không mắng ta. Hắn hôm nay thế nhưng là kém chút chết. Mặc kệ là ra ngoài nguyên nhân gì. Hắn đều cảm thấy Tô Phạm sẽ mắng hắn. Tô Phạm tựa ở sau lưng. Đại thụ lộ ra tiếu dung. Vì sao mắng ngươi? Lăng Sương cúi đầu. Nhẹ nhàng nhếch môi dưới. Tô Phạm đạo vi sư trước đó cũng đã nói. Thế gian có đạo ngàn ngàn vạn. Ngươi có thể lựa chọn bất luận một cái nào sự tình ngộ thành đạo. Đã lựa chọn con đường này. Vậy liền thủ vững xuống dưới. Do dự sẽ chỉ khiến cho ngươi đạo tâm tan rã. Dần dần tiêu vong. Thiến Thiến đạo vì nữ đế chi đạo. Hắn mục đích là vì chính đạo đại địa. Mở thế giới mới. Mà hắn đạo vì đại địa chi đạo. Cũng có thể xưng là phàm nhân chi đạo. Hắn mục đích đồng dạng vì chính đạo đại địa. Nhưng cùng khác biệt Thiến Thiến chính là. Hắn không phải là vì mở thế giới mới mà chính đạo. Hắn chỉ là muốn dùng phần thực lực này. Bảo hộ người bên cạnh mà chính đạo. Cho nên hắn càng thấy tự thân đạo thuộc về phàm nhân chi đạo. Lăng Sương đạo vì thi ân chi đạo. Vì chính mình chi đạo. Với hắn mà nói. Tô Phạm là cứu hắn tại thủy hỏa nguy nan. Là cho hắn một mảnh tâm dẫn thiên địa. Hắn là vì Tô Phạm mà mạnh lên. Vì mình mà mạnh lên. Trong lời nói có lẽ trộn lẫn lấy hoặc nhiều hoặc ít mâu thuẫn. Nhưng cái này là đạo. Không ai có thể triệt để lý giải rõ ràng. Đến tột cùng là vật gì. Hắn chỉ là dùng để kiên định tín nhiệm một người. Vật hư vô mờ mịt. Bởi vậy tại đối mặt thời điểm nguy nan. Hắn lựa chọn thứ nhất không phải đánh thức ngộ hiểu Tô Phạm. Mà là đem đối thủ dẫn tới một bên khác. Phòng ngừa quấy rầy đến Tô Phạm. Dù là biết mình sẽ đưa vào chỗ chết. Lăng Sương nhắm mắt lại. Từ nơi sâu xa. Hắn từ Tô Phạm trong giọng nói cảm ngộ đến cái gì? Trên người đạo ức chế không ngừng điên cuồng loạn động. Giống như là đang hoan hô nhảy cẫng. Tô Phạm nhìn thấy loại tình huống này sững sờ. Tràng diện này ta gặp qua. Ta gặp qua lúc trước Thiến Thiến chính là như vậy. Hắn tùy tiện nói hai câu nói. Đối phương tựa như là lĩnh ngộ đột phá cái gì. Đạo ngay từ đầu xuất hiện biến hóa. Người rốt cục cũng muốn lột xác thành dạng này thiên tài sao? Tô Phạm một mặt phiền muộn. Cũng không phải không vui. Chính là cảm giác phi thường phiền muộn. Di hạ đệ tử đều là thiên tài. Tùy tiện 2 lần liền có thể lĩnh ngộ được cái gì. Hắn mỗi ngày có hệ thống cho ngộ tính gia trì. Hiểu lâu như vậy. Cũng liền hiểu cái thiên tân quyển mà thôi. Không bao lâu. Lăng Sương tỉnh lại. Gặp Tô Phạm cầm thịt nướng ở nơi đó gặm. Theo bản năng nhìn xuống hai tay. Sư tôn thịt của ta đâu? Hắn mới vừa vặn ăn một miếng. Làm sao lại không thấy? Tô Phạm ra hiệu một chút thịt nướng trong tay. Ở chỗ này. Cái này thỏ rừng thế nhưng là hắn tìm rất lâu mới tìm được. Lớn như vậy trong rừng cây. Cây cối tươi tốt. Thổ địa tưới nhuần. Lại không có dã thú sinh tồn. Thật sự là hoang phế địa phương tốt đẹp. Nghe được câu này. Lăng Sương gương mặt nổi lên nhàn nhạt ửng đỏ. Khối này thịt nướng thế nhưng là hắn cắn qua nha. Sư tôn lại không có chút nào khúc mắc nuốt vào. Không biết hắn là vô tình hay là cố ý.
Tô Phạm gặp Lăng Sương nhìn chằm chằm vào mình, nghĩ lầm hắn cũng muốn ăn, thế là liền đưa tới. Cho ngươi. Ngay tại thẹn thùng, Lăng Sương luống cuống tay chân tiếp nhận thịt nướng. Sắc mặt không khỏi trở nên càng thêm đỏ nhuận. Chung đụng nửa năm qua này, hắn ít nhiều biết Tô Phạm một chút nước tiểu tính. Già thích từ trên người bọn họ chiếm một chút lợi lộc. Mặc dù chưa từng vượt qua giới hạn, nhưng tiếp xúc trên thân thể cũng không có ít qua. Sư tỷ cũng nhiều lần nói cho hắn biết, bình thường đừng quá mức tin tưởng Tô Phạm chuyện ma quỷ. Hắn nhưng hiểu rất rõ Tô Phạm, nhưng hắn luôn luôn có thể tìm tới một chút rất lý do thích hợp, đến làm sâu sắc bọn hắn sư đổ tình cảm. Tỷ như này lại. Lăng Sương nhìn xem đã bị ăn nửa khối thịt nướng,